Tôi rõ ràng có tướng mạo hiền hậu, lòng dạ lương thiện, vậy mà chẳng ai dám lại gần tôi dù chỉ nửa bước. Chỉ cần một ánh mắt đã khiến đám đại ca xã hội sợ tới mức tại chỗ, tè ra cả quần. Đến cả ruồi muối cũng chẳng dám bén mảng đến bên tôi. Trong phạm vi 3 mét chỉ vì tôi cao 1m96, mặt mày hung tợn giống hệt như ác quỷ. Mà tôi lại vừa hay nhận được hệ thống hòa thiện, chỉ cần khiến mọi người xung quanh sợ hãi thì sẽ nhận được điểm sợ hãi và kỹ năng đặc biệt. Lúc này tôi đang đến tiệm tạp hóa mua đồ. Cậu em này, cho hỏi ở đây có hàng gọt vỏ không? Bán hết rồi, chỉ còn cái đó thôi. Mẹ ơi, tướng mạo này không lẽ là kẻ đồ tể đêm khuya sao? Lý Đại Mãnh nhìn theo hướng ngón tay của nhân viên. Đó là một cây hàng gọt dưa. Anh đưa ngón tay cái đầy vết chai ra, khẽ quẹt quẹt lên lưỡi hàng, muốn thử độ sắc bén của nó. Nhưng trong mắt cậu nhân viên nhỏ, cảnh tượng này giống hệt một kẻ biến thái đang kiểm tra hung khí. Tay của cậu ta đã đặt lên nút báo động rồi. Nước mắt cứ thế trực trào ra. Đại Mãnh chơi hàng thấy rất ưng ý. Lấy cái này đi. Anh ngẩng đầu lên, nở một nụ cười mà anh tự cho là rất hiền từ. Ngay lúc đó, cửa tiệm tạp hóa đột ngột bị ai đó đá văng ra. Cướp đây, đừng im hết cho tao. Mau đưa tiền ra đây, nhanh lên, nếu không tao cho mày bay màu. Hôm nay sao mà đen đủi thế không biết, hết gặp kẻ đồ tể, giờ lại gặp bọn cướp cạn. Lý Đại Mãnh thì sững người ra, thời buổi này vẫn còn kẻ đi cướp tiệm tạp hóa sao? Anh vốn là quân nhân giải ngũ, tuy chỉ là lính nuôi quân chuyên cho lợn ăn và nấu cơm, nhưng lòng chính nghĩa trong xương tủy vẫn chưa hề tắt. Anh chậm rãi bước tới. Hai tên cướp đang định nhảy vào quầy thu ngân, bỗng cảm thấy sống lưng lạnh toát. Đại ca. Trong nháy mắt, não bộ hai tên đó hiện ra vô số hình ảnh kẻ xử đẹp biến thái trong phim, tay đấm xã hội đen, tội phạm truy nã đang lẩn trốn. Lý Đại Mãnh nhìn hai đứa không nói lời nào, trong lòng đang tính xem khuyên tụi nó quay đầu là bờ thế nào. Anh cầm cây hàng, cố gắng hạ giọng thật nhẹ nhàng, đừng sợ. Đừng sợ cái gì chứ, sợ ra đi hay sợ bị đau à? Những lời này lộ ra, trước khi xử chúng ta còn muốn chơi đùa tâm lý sao? Biến thái quá rồi. Đại ca, em sai rồi, đại ca tha mạng. Tụi em có mắt không thấy Thái Sơn, tụi em cút ngay đây ạ. Chiếc xe này quý giá lắm, thanh niên thời nay tâm lý kém thế không biết. Hai tên cướp tưởng anh chưa hài lòng, lồng ngồng móc hết đồ trong túi ra. Tiền lẻ nhăn nhúm, điện thoại, thậm chí còn có nửa bao thuốc. Đại ca, tất cả ở đây hết rồi ạ, tụi em mới cướp được thôi, mượn không được 200 tệ, đều đưa hết cho ngài đấy, đều kính dâng ngài ạ. Đại Mãnh càng hoang mang hơn, anh chỉ muốn mua cây hàng gọt táo thôi mà. Sao tự dưng lại thành kẻ đi thu phí bảo kê thế này? Phát hiện cảm xúc sợ hãi, hệ thống hòa thiện đang kích hoạt tốc độ liên kết. Lý Đại Mãnh không hề dùng bạo lực. Điểm sợ hãi hiện tại đạt được là 400. Phát thưởng tân thủ, quyền kích nhập môn. Anh còn chưa kịp nhìn rõ thì từ xa đã vang lên tiếng còi cảnh sát. Lý Đại Mãnh thở phào nhẹ nhõm. Cảnh sát đến là tốt rồi, hai thằng nhóc này không chạy thoát được đâu. Đừng im, bỏ hàng xuống. Góc nhìn của cảnh sát lúc này, một gã khổng lồ hung tợn cao gần 2 mét, tay cầm cây hàng gọt dưa bản rộng, ánh mắt lạnh lùng nhìn xuống hai kẻ đang khóc lóc thảm thiết. Hai kẻ tội nghiệp đang quỳ dưới đất dâng nộp tài sản. Lý Đại Mãnh nhìn cảnh sát đang chĩa đồ chơi vào mình, lại nhìn cây hàng trong tay mình, rồi nhìn hai người đang quỳ dưới đất. Cảnh quan à, nếu tôi nói tôi chỉ đến mua cây dao để gọt táo thôi, anh có tin không? Phòng thẩm vấn số 1, Cục Công an thành phố Hải Tân, đội trưởng đội hình cảnh Trương Chính Nghĩa, ngồi đối diện với Lý Đại Mãnh. Họ tên, Lý Đại Mãnh. Giới tính, nam ơi, nghề nghiệp ở. Đại Mãnh hơi do dự một chút. Anh vừa mới xuất ngũ, vẫn chưa tìm được việc làm, sợ bị hiểu lầm là kẻ lang thang ngoài đường. Thế là anh quyết định nói thật. Trước đây tôi phụ trách quản lý ăn uống. Quản lý ăn uống? Hắc hóa, tuyệt đối là hắc hóa rồi. Nhìn tướng mạo của gã này xem, khả năng cao là phụ trách xử lý nội bộ băng đảng. Trên sự đẹp phản đồ, Trương Chính Nghĩa hít sâu một hơi, ánh mắt sắc lẹm như dao. Bí danh, Đại Mãnh ngẩn người ra, anh nhớ lại biệt danh của mình ở trong quân đội. Lúc đó anh em chiến hữu toàn gọi anh là Lý Thịt Lợn, hoặc là Mãnh Tử. Lý Thịt Lợn, tốt lắm, Lý Thịt Lợn hãy khai báo thành khẩn đi. Rốt cuộc anh thuộc băng đảng nào? Hai tên cướp đó tại sao lại quỳ lại anh? Có phải anh đang thu phí bảo kê ở khu vực đó không? Lý Đại Mãnh thấy rất oan ức. Anh rụt cổ lại một chút, cố gắng làm cho mình trông có vẻ vô hại hơn. Cảnh quan, tôi thực sự là người tốt mà. Tôi chỉ muốn mua cái hàng gọt vỏ để gọt táo thôi, là bọn họ cứ nhất quyết đưa tiền cho tôi, còn cứ nhất quyết lại lục tôi nữa. Tôi cũng có cản được đâu ạ. Người tốt mà có thể khiến hai tên cướp sợ đến mức chấn thương tâm lý à? Vừa nãy phòng thẩm vấn bên cạnh có tin báo sang, hai tên cướp đó bị suy sụp tinh thần rồi. Đừng thả hắn ra. Làm ơn đừng thả hắn ra mà, hắn ta là một tên đồ tể đấy. Vừa nãy hắn nhìn chằm chằm vào động mạch cổ của tôi, chắc chắn hắn đang tính xem sự sao cho đẹp, cho chảy bao nhiêu xi dâu. Tên cướp gầy gò thậm chí còn tè ra quần, cứ khăng khăng nói trên người Lý Đại Mãnh có mùi của sự ra đi. Trương Chính Nghĩa nhìn chằm chằm vào mắt Lý Đại Mãnh, đôi mắt đó phẳng lặng như nước hồ thu, thậm chí còn mang theo một chút chất phác không? Đây chắc chắn là sự ngụy trang cao cấp nhất rồi. Loại nhân cách phản xã hội này thường ngụy trang bản thân vô cùng hoàn hảo. Ngay lúc đó, một nữ cảnh sát cầm một tập hồ sơ bước vào, vẻ mặt rất kỳ quái. Trương đội, tra ra rồi ạ. Nữ cảnh sát đưa tập hồ sơ cho Trương Chính Nghĩa, hạ thấp giọng, thực sự rất trong sạch ạ. Trương Chính Nghĩa nghi ngờ nhận lấy tập hồ sơ. Lý Đại Mãnh, nam.
24 tuổi, từng phục vụ tại tiểu đội nuôi quân của một quân khu nọ, liên tục 3 năm đạt danh hiệu nhân viên chăn nuôi ưu tú, tỷ lệ xuất chuồng lợn nuôi đứng đầu toàn trung đoàn. Lý do xuất ngũ, hết thời hạn phục vụ. Tay cầm tập hồ sơ của Trương Chính Nghĩa run rẩy. Anh lật đi lật lại xem tới 3 lần. Ngoài nuôi lợn ra thì là thái rau, kỷ lục bạo lực nhất cũng chỉ là vì thái rau quá nhanh nên đã làm hỏng 3 cái thớt. Anh ngẩng đầu nhìn Lý Đại Mãnh, anh ta đang nhìn chằm chằm vào không trung một cách vô vị. Thực ra là anh đang xem bảng điều khiển hệ thống. Cái hệ thống hoàn thiện gì đó đang phát. Nhiệm vụ mới, nhiệm vụ tân thủ đã được công bố. Hòa nhập xã hội. Mục tiêu, tìm được một công việc ổn định. Phần thưởng, 1000 điểm sợ hãi, quyền cấp cách đấu thuật nhập môn. Lý Đại Mãnh á, Trương Chính Nghĩa đặt tập hồ sơ xuống. Xoa xoa huyệt thái dương đang căng tức. Anh có thể đi rồi. Lý Đại Mãnh đi trên phố. Anh thấy đói bụng rồi. Nhưng lúc này trên người lại chẳng có bao nhiêu tiền. Thế là anh mở cửa hàng hệ thống ra, muốn xem điểm sợ hãi có tác dụng gì. Một điểm sợ hãi đổi được 1 tệ. Chỉ mới loàng gài đã kiếm được hơn 600 tệ rồi. Chỉ cần khiến người ta sợ hãi là có tiền sao? Không được, mình phải làm người tốt mà. Vẫn nên tìm việc trước đã. Anh đi dọc theo con phố. Đột nhiên nhìn thấy một màu quảng cáo tuyển dụng trên cây. Trường mầm non Hướng Dương tuyển bảo vệ. Yêu cầu sức khỏe tốt, tướng mạo đoan trang, có tinh thần trách nhiệm, ưu tiên quân nhân giải ngũ, đãi ngộ, lương tháng bố nữ, 500 tệ, bao ăn bao ở, bao ăn bao ở. 4 chữ này tỏ ra ánh vàng chói lọi trong mắt Lý Đại Mãnh. Trường mầm non tốt đấy chứ. Hơn nữa tính tình mình lại chất phác thật thà, rất thích hợp để tiếp xúc với trẻ con. Anh đưa tay nhẹ nhàng xé tờ quảng cáo tuyển dụng đó xuống. Lý Đại Mãnh nhìn mảnh giấy trong tay, ánh mắt kiên định, chính là nó rồi. Ngày mai sẽ đi phỏng vấn ngay, nhất định phải để hiệu trưởng cảm nhận được trái tim yêu thương trẻ nhỏ của mình. Sáng sớm hôm sau, tại cổng trường mầm non Song Ngữ Hướng Dương, những người đến ứng tuyển bảo vệ xếp thành một hàng dài. Này người anh em, trước đây Lan Lộ ở đâu vậy? Tôi tập gym được 3 năm rồi đấy, nhưng thời buổi này làm ăn khó khăn quá. Trước đây tôi trông quán ở quán bar. Vị trí bảo vệ này tôi nắm chắc 9 phần 10 rồi. Đám đông đang trò chuyện rôm rả. Đột nhiên những tiếng ồn ào lúc trước im bặt ngay tức khắc. Mọi người theo bản năng lùi lại phía sau, tự động nhường ra một lối đi rộng 2 mét. Dân thành phố Hải Tân có ý thức cao thật đấy. Thấy có người đến còn chủ động nhường đường nữa. Mà lúc này, ông cụ trong phòng bảo vệ đang thong thả uống nước. Chào cụ ạ. Ông cụ bị dọa cho bay cả hàm răng giả ra ngoài. Ông run rẩy đưa tay ra, nhấn vào cái nút màu đỏ ở góc bàn, nút khẩn cấp. Nhận được tin báo, hiệu trưởng vội vàng chạy đến đây, vừa chạy vừa tính toán trong lòng, có phải phụ huynh nào lại đến gây chuyện không? Đại ca. Phí bảo kê tháng trước không phải nộp rồi sao? Sao lại là phí bảo kê nữa? Mặt mình trông giống kẻ đi thu tiền lắm mà. Tôi không thu tiền. Tôi đến để ứng tuyển. Vương hiệu trưởng ngẩn người ra. Ứng tuyển, đây là muốn làm nội gián hay muốn bắt cóc đây? Cái đó, vị tráng sĩ này. Yêu cầu tuyển bảo vệ ở đây của chúng tôi khá nghiêm ngặt. Ngài thấy đó, chúng tôi cần loại đặc biệt giỏi võ, có thể bảo vệ được lũ trẻ. Lý Đại Mãnh gật đầu, móc từ trong túi ra một cuốn sổ màu đỏ. Vương hiệu trưởng sợ đến mức ông đầu ngồi thụp xuống, tưởng đối phương định rút hàng ra. Kết quả lại là một cái thẻ xuất ngũ. Tiểu đội nuôi quân, hóa ra là một gã nấu cơm thôi à. Dọa người ta hú hồn. Nhìn hung dữ thế mà hóa ra chỉ là một gã anh nuôi. Vương hiệu trưởng đứng thẳng lưng lên, lấy lại một chút uy quyền của hiệu trưởng. Đồng chí này, mặc dù cậu là quân nhân giải ngũ, nhưng thứ chúng tôi cần là nhân viên an ninh cơ, kinh nghiệm ở tiểu đội nuôi quân, có lẽ không mấy phù hợp với yêu cầu công việc của chúng tôi. Thấy Vương hiệu trưởng định từ chối, Lý Đại Mãnh trong lòng bỗng chốc hẫng một nhịp. Không được rồi, 4.500 tệ một tháng, lại còn bao ăn bao ở. Công việc tốt thế này thì tìm ở đâu ra được nữa. Thế là anh bước lên phía trước một bước, cố gắng nặn ra một nụ cười mà anh đã luyện tập suốt cả đêm qua. Hiệu trưởng, ông cũng chẳng muốn trường mầm non xảy ra chuyện đúng không? Vốn dĩ anh định nói là ông cũng chẳng muốn trường mầm non xảy ra sự cố an toàn đúng không? Tôi có thể bảo vệ mọi người, nhưng do quá căng thẳng nên đã nói thiếu vài chữ. Nhưng trong mắt Vương hiệu trưởng, ý nghĩa lại hoàn toàn biến đổi. Cái gì mà không muốn xảy ra chuyện? Đây rõ ràng là lời cảnh cáo, là tối hậu thư mà. Tuyển dụng ngay lập tức. Lương tháng 50, không tệ không, 5.500 tệ. Cũng xin ngài, không, mong ngài hãy làm cho tốt, hoàn thành nhiệm vụ tân thủ. Quyền cấp cách đấu thuật nhập môn đã được phát. Phát hiện ký chủ đã chạm mặt. Thưởng thêm cho toàn thể cư dân 1.000 điểm sợ hãi. Danh hiệu hiện tại, đại ca tân thủ. Công việc này có vẻ còn khó hơn cả nuôi lợn nhỉ. Ngày hôm sau, Lý Đại Mãnh đã có mặt từ sớm, đứng bên cạnh cánh cổng điện tự động, đứng nghiêm trang theo tư thế quân đội, nhất định phải mỉm cười. Hiệu trưởng đã dặn rồi, đối xử với phụ huynh phải ấm áp như người thân vậy. Lý Đại Mãnh lẩm nhẩm trong lòng những lời mà tối qua anh đã tập trước gương vô số lần. Chiếc xe đưa trẻ đầu tiên đã dừng lại bên đường. Cơ hội đến rồi. Anh không người xuống, khuôn mặt to lớn ghé sát vào cửa sổ xe, cố gắng nặn ra nụ cười mà anh cho là hiền hậu nhất, dịu dàng nhất. Tiền sợ hãi cộng 100 dấu cộng 100 dấu cộng 100 dấu cộng 100 dấu cộng 100. Chạy mau con trai ơi, có thổ phỉ. Mình bị hôi miệng sao? Lý Đại Mãnh ha hơi vào lòng bàn tay, ngửi thử, đâu có thấy gì đâu. Thơm tho lắm mà. Tối qua mình đã đánh răng 2 lần rồi đấy chứ. Điểm sợ hãi cộng 100 dấu cộng 100 dấu cộng 100. Anh có chút ngơ ngác ngẩng đầu nhìn quanh.
Trước cổng trường mầm non vốn đang nhộn nhịp, lúc này bỗng xuất hiện một vùng trống không. Các phụ huynh đưa trẻ đến trông như thấy ôn thần, chết sống cũng không dám lại gần. Có phụ huynh thậm chí còn vác thằng con lên vai, rồi chạy theo hướng ngược lại. Mình là người tốt mà. Lý Đại Mãnh tủi thân lẩm bẩm một câu ấy. Ngay lúc đó, một cô gái trẻ cầm gậy selfie đi ngang qua. Cô ấy tên là Tô Tiểu Đường, là một streamer nhỏ chẳng mấy tên tuổi. Vốn dĩ cô định livestream buổi sáng ấm áp tại cổng trường mầm non. Kết quả vừa mới đi đến đây đã nhận thấy có gì đó không ổn. Mắt Tô Tiểu Đường sáng rực lên. Tin lớn đây rồi. Cô vội vàng điều chỉnh camera, hướng thẳng vào bóng lưng của Lý Đại Mãnh. Mọi người ơi, có chuyện lớn rồi. Trường mầm non Hướng Dương hình như bị lực lượng vũ trang không rõ danh tính khống chế rồi. Tiêu đề phòng livestream lập tức đổi thành kinh dị, kinh hoàng. Trường mầm non xuất hiện gã đồ tể gác cổng. Phòng livestream vốn chỉ có vài chục người, lượt người xem bỗng chốc tăng vọt. Trời ạ, bóng lưng này là gấu xám sao? Đây mà là bảo vệ cái gì? Đây rõ ràng là kẻ hủy diệt y tá M00 mà. Chủ phòng ơi, đừng lại gần quá. Cẩn thận, xì dầu bắn đầy người đấy. Tô Tiểu Đường nhìn độ nóng đang tăng vọt, gan cũng bắt đầu lớn hơn, nhích lên phía trước vài bước, quay cận cảnh gương mặt nghiêng của Lý Đại Mãnh một cái. Vừa hay lúc này Lý Đại Mãnh quay đầu lại, vì ánh nắng chói mắt nên anh nhớ mắt lại theo thói quen. Mẹ ơi, cứu con với. Ánh mắt này muốn hạ gục người ta đây mà, sát khí đầy mình luôn. Chủ phòng chạy mau đi, hắn ta đang nhìn vào quả thận của bạn kia. Lý Đại Mãnh thấy có người dùng điện thoại chĩa vào mình, anh lại cố gắng cử động cơ mặt một lần nữa, đối diện với ống kính rồi chậm rãi rời đi. Chào mọi người nhé, anh ấy cười với tôi rồi. Tôi cảm thấy đây chính là lời trăng trối của mình luôn. Điểm sợ hãi từ phòng livestream cộng 100 dấu cộng 200 dấu cộng 500. Ngay lúc hiện trường sắp mất kiểm soát, Vương hiệu trưởng mồ hôi nhễ nhại cầm một cái loa phóng thanh chạy ra ngoài. Các vị phụ huynh đừng hoảng loạn, đây là nhân viên an ninh mới được chúng tôi tuyển dụng, đồng chí Lý Đại Mãnh. Cậu ấy là quân nhân giải ngũ, là người tốt, mọi người đừng sợ cậu ấy. Cậu ấy chỉ là có tướng mạo hơi cá tính một chút thôi, nhưng cậu ấy thực sự rất dịu dàng. Có lời bảo đảm của hiệu trưởng. Các vị phụ huynh cuối cùng cũng bình tĩnh lại một chút. Khi đi ngang qua người Lý Đại Mãnh, mọi người đều nín thở, nhanh chóng nhét đứa trẻ vào trong cổng, rồi quay đầu chạy biến. Cứ như thể đang thực hiện một nghi thức bàn giao nguy hiểm nào đó vậy. Mà lúc này trong đám đông, một gã đàn ông lấm lét đang âm thầm lảng vảng xung quanh. Trong tay hắn cầm một cây kẹo mút rực rỡ sắc màu, tên này gọi là Lão Tam, chuyên lảng vảng trước cổng các trường mầm non lớn, dùng kẹo bánh và đồ chơi để dụ dỗ những đứa trẻ đi một mình, sau đó bắt cóc đem vào tận vùng sâu vùng xa. Hắn vừa ngân nga một giai điệu nhỏ, ánh mắt vừa đảo qua những đứa trẻ đang đứng một mình. Đột nhiên hắn cảm thấy sống lưng lạnh toát. Ngay trong ngày đầu tiên tôi làm bảo vệ, không chỉ dọa cho tất cả phụ huynh khiếp sợ, mà còn dọa cho một kẻ chạy mất tiêu. Kẻ đó ở đâu nhỉ? Không ngờ bọn chúng lại là một băng nhóm đang nhắm trúng một cô bé con nhà giàu ở trường mầm non của chúng tôi. 10 giờ sáng, lũ trẻ đều đang ở trong lớp học. Đại Mãnh không ngồi yên được nên bắt đầu đi tuần tra quanh khuôn viên. Tô Tiểu Đường cầm điện thoại lén lút đi theo sau, còn Đại Mãnh thì nhìn chằm chằm vào một cái cây suốt cả buổi. Cành cây đó vừa hay vươn ra ngoài tường. Nếu là lợn không, nếu là lũ trẻ leo lên cây thì có thể theo cành cây mà nhảy ra ngoài, phải cưa bỏ nó đi thôi. Mọi người ơi, anh ấy hình như đang đối đầu với cái cây đó. Ánh mắt đó, cảm giác giây tiếp theo là anh ấy sẽ nhổ bật rễ cái cây đó lên luôn vậy. Anh ấy đang tính toán tốc độ gió và sức cản sao. Đây tuyệt đối là một tên sử đẹp chuyên nghiệp rồi. Đến cả yếu tố môi trường cũng cân nhắc chu đáo như vậy. Đại Mãnh lúc này trong lòng đã có quyết định. Anh chậm rãi nhấc tay phải lên, ướm thử một chút lên thân cây. Chính là chỗ này, lát nữa tìm cái cửa đến đây. Vài phút là giải quyết xong thôi. Sitoji mau chạy đi thôi. Chỗ này nguy hiểm quá rồi. Cú chặt tay đó làm tôi thấy cổ mình lạnh toát đây này. Điểm sợ hãi cộng 100 dấu cộng 100 dấu cộng 100. Sao lại tăng lên nữa rồi? Chẳng lẽ là con chim nhỏ vừa bị dọa cho bay đi, giờ lại bay quay lại rồi sao? 12 giờ trưa. Lý Đại Mãnh đang ở nhà ăn. Tô Tiểu Đường lúc này cũng lèn được vào nhà ăn, lấy hết can đảm sáp lại ngồi đối diện với Đại Mãnh. Điện thoại lén lút dựng sau hộp đựng khăn giấy. Cái đó, anh bảo vệ ơi, có chút việc ạ. Chỉ là muốn hỏi thăm một chút. Trước đây anh làm công việc gì vậy à? Nhìn thân thủ của anh chẳng giống người bình thường chút nào. Đây chính là câu hỏi mà hàng vạn khán giả trong phòng livestream chỉ muốn biết nhất. Động tác của Đại Mãnh khựng lại một chút. Anh cũng lời giải thích nhiều nên đáp lại một câu rất tùy tiện, cầm hàng. Bầu không khí bỗng trở nên im lặng lạ thường. Đại Mãnh nhìn biểu cảm kinh hãi của Tô Tiểu Đường, tưởng là cô ấy không nghe hiểu, nên anh bồi thêm một câu, ngày nào cũng chạm vào xì dâu, một ngày không xử vài con là ngửa tay. Đây thực ra là lời nói thật. Hồi đó ở trong quân đội, nếu ngày nào không mổ lợn, không thái thịt thì đúng là ngửa tay thật. Sắc mặt Tô Tiểu Đường trắng bệch, gật đầu lia lịa, hiểu, em hiểu rồi đại ca, anh cứ tiếp tục ăn đi ạ, em không làm phiền nữa. Con gái thành phố sao mà cứ hốt hoảng thế nhỉ? Vừa nãy còn đang yên đang lành, sao mới nói được vài câu đã chạy mất rồi. Món thịt kho tàu này ngon đấy, béo mà không ngấy. 4 giờ rưỡi chiều, tại cổng trường mầm non, do người đón trẻ làm cổng trường tắc nghẽn không lối thoát. Đại Mãnh đứng bên cạnh cánh cổng điện tự động, đứng thẳng tắp, mà trong phạm vi 3 mét xung quanh vẫn là một vùng trống không. Đại Mãnh thấy thế cũng tốt, tầm nhìn thông thoáng, thuận tiện quan sát tình hình kẻ địch. Đôi mắt đó của anh như radar vậy, quét qua quét lại trong đám đông. Ngay lúc đó, cảnh báo, phát hiện xung quanh có nồng độ cảm xúc ác ý cực cao, vui lòng chú ý đề phòng. Đại Mãnh ngẩn người ra một chút,
Hệ thống này còn có thể dùng như giày đan nữa sao? Đại Mãnh nheo mắt lại. Đột nhiên trên võng mạc như có thêm một lớp kính lọc. Những phụ huynh đang trò chuyện kia, trên đầu đều hiện lên những vệt trắng nhạt, chỉ có ở vòng ngoài cùng của đám đông có một luồng sáng đỏ rực đến mức đen kịt đang nhấp nháy. Đó là Lão Tam, đang lén lút quan sát một cô bé vừa mới từ trong cổng đi ra, là gã đánh rơi kẹo mút hồi sáng. Lúc này Lão Tam đang nấp sau đám đông, ánh mắt hạ gục người khác hồi sáng, làm bắp chân hắn đến giờ vẫn còn run lẩy bẩy. Vốn dĩ hắn chẳng muốn bị ăn đòn chút nào, nhưng đại ca của hắn đã nói rồi, phi vụ này mà không thành thì sẽ đánh gãy chân hắn. Cô bé đó nhà rất có điều kiện, có người đã bỏ ra một số tiền lớn để bắt về. Không sao đâu, đó chỉ là một tên bảo vệ thôi mà, chỉ là trông hung dữ một chút thôi. Chẳng lẽ hắn có thể nuốt tươi mình sao? Mình là dân chuyên nghiệp mà. Hành động nhanh gọn vào, bế đứa bé lên rồi chạy ngay. Xe bánh mì đang đỗ ở góc qua rồi. Hắn hít sâu một hơi, vừa chuẩn bị ra tay thì cảm giác đó lại ập đến một lần nữa, cách một đám đông xa hơn 20 mét. Đôi mắt của Đại Mãnh đang nhìn chằm chằm vào hắn. Tim Lão Tam bỗng lỡ mất một nhịp, bắp chân bắt đầu run bần bật. Hắn nhìn thấy mình rồi sao? Không thể nào, hàng trăm người lộn xộn thế này, sao có thể liếc mắt một cái đã thấy mình được? Hắn muốn chạy, nhưng chân hắn như bị đổ trì, không nhấc lên nổi. Đại Mãnh hành động rồi, là hắn ta. Hắn chính là kẻ có ý đồ xấu, sải bước đi về phía hắn từng bước một. Đám phụ huynh đứng chắn trước mặt hắn vốn đang buôn chuyện, thấy Đại Mãnh đi tới liền nhanh chóng giạt ra hai bên, cố nhường ra một con đường. Xung quanh bỗng chốc yên tĩnh hẳn đi. Lão Tam nhìn người đàn ông tựa như tháp sắt kia, càng lúc càng tiến lại gần. Hắn cảm thấy khó thở. Định làm gì thế này? Định trút giận lên mình sao? Không thể nào, mình ngụy trang tốt như vậy mà. Đó chính là đen ăn đen. Đại Mãnh dừng lại, bốn phía tĩnh lặng như tờ. Ngay cả ông chủ bán xúc xích nướng cũng không dám lật mặt bánh nữa, cứ để mặc xúc xích trên giá tỏa ra mùi khét lẹt. Đại Mãnh không nói lời nào, anh chỉ nhìn chằm chằm vào người này. Anh đang nghĩ ngợi nhỡ hệ thống nhầm thì ngại chết. Nhưng vẻ mặt im lặng này của anh, trong mắt Lão Tam chính là lời phán xét cuối cùng, là đang phá hủy phòng tuyến tâm lý của hắn. Đại Mãnh khe cúi người xuống, cuối cùng anh cũng mở miệng, này chú em. Đại ca, em không dám nữa. Kèo này em không nhận nữa đâu, cầu xin anh đừng cho em hẹo. Đại Mãnh hơi bị mạnh đấy. Anh định đưa tay đỡ người dậy, tay vừa đưa ra được một nửa, Lão Tam bỗng rụt mạnh người về phía sau, đầu đập xuống đất kêu công cốc. Anh ơi, em sai rồi, em không nên đến địa bàn của anh để tranh ăn. Người này là kẻ ăn xin sao? Trông không giống lắm, ăn mặc khá chỉnh tề, còn đeo một chiếc túi vải bạt màu đen căng phồng. Phát hiện mục tiêu hàng vi phạm ở túi vải đen bên phải. Phân tích vật phẩm, thuốc y thư cực mạnh, thuốc gây ảo giác, dây thừng ngực. Ánh mắt Đại Mãnh đanh lại. Y thư? Mang loại hàng nguy hiểm này đến cổng trường mầm non làm gì? Nhỡ đâu bị đổ làm lũ trẻ ngất xỉu thì sao? Phải tịch thu thôi, để không kích động người trông có vẻ tâm thần không bình thường đang đi xin ăn này. Đại Mãnh quyết định thể hiện mặt dịu dàng nhất của mình. Này chú em, trong túi kia đựng gì thế? Trông nặng đấy nhỉ, mở ra cho anh xem chút nào. Mấy câu này phối hợp với nụ cười kia lọt vào tai Lão Tam chẳng khác nào lời phán quyết của tử thần, toàn là tiếng lóng của giới xã hội. Đặc biệt là nụ cười này, quá tàn nhẫn, gã này quá đáng sợ rồi. Một bảo vệ trường mầm non mà cũng ở đẳng cấp này sao? Sát thần, tôi có tội, tôi khai hết. Lão Tam run lẩy bẩy lấy chiếc túi vải đen trong lòng ra, ném xuống chân Đại Mãnh. Túi rơi xuống đất, những vật phẩm nguy hiểm bên trong đều lăn ra ngoài. Á, trời đất, đó là thuốc mê, đó là thuốc ảo giác. Kẻ này là kẻ buôn người. Tôi đã bảo Mãnh ca là cao thủ rồi mà, nhìn một cái là ra ngay. Đây đâu phải bảo vệ bình thường, đây là thần thám mà. Đúng lúc này, phía ngoài đám đông, một gã đầu trọc đang bế một cô bé. Đó là đồng bọn của Lão Tam. Nhị ma tử phụ trách ứng cứu vốn dĩ đã ra tay thành công, đột nhiên nhìn thấy cảnh này, đầu óc kêu lên một tiếng ông. Bị lộ rồi, gã to con kia chắc chắn là cảnh sát. Lão Tam nhát gan kia thế mà lại khai hết hàng ra rồi, nếu bị bắt thì chắc chắn rũ tù. Nhị ma tử là một kẻ liều mạng, trên người gánh mấy vụ án rồi. Ánh mắt hắn lóe lên một tia hung quang, phải giải quyết hắn trước. Hắn ném cô bé đã hôn mê trong tay vào bụi cỏ bên cạnh, trở tay rút từ thắt lưng ra một món đồ chơi. Một trong những kẻ liều mạng cầm đồ chơi lao về phía tôi. Á, có người bị xử đẹp kìa, có đồ chơi kìa, chạy mau. Đám đông lập tức hỗn loạn. Đại Mãnh đột nhiên nghe thấy tiếng bước chân phía sau. Dựa vào ký ức cơ bắp của thần cấp cách đấu thuật được hệ thống cường hóa, Đại Mãnh khẽ nghiêng người, né được món đồ chơi sắc lẹm đó. Một bàn tay lớn khóa chặt cổ tay nhị ma tử. Đại Mãnh thuận thế mượn lực thực hiện một cú quật vai chuẩn sách giáo khoa. Cú ngã này khiến nhị ma tử ngay cả tiếng hét thảm cũng nghẹn trong cổ họng không thốt ra được. Đại Mãnh quỳ một gối xuống đất, bàn tay đang giữ cánh tay nhị ma tử tát mạnh một cái. Tiếng gào thét như chọc tiết lợn vang vọng khắp nơi, át đi tất cả những tiếng ồn xung quanh. Toàn trường im phăng phắc, ngoại trừ tiếng hét thảm thiết của nhị ma tử. Đại Mãnh ghét tiếng động ồn ào này, đưa tay vỗ một cái vào sau gáy hắn. Gào cái gì, làm lũ trẻ sợ bây giờ. Lão Tam run dậy như cầy sấy. Hắn tận mắt nhìn thấy một kẻ có nghề như nhị ma tử, ở trong tay gã khổng lồ này còn không trụ nổi một giây. Một luồng nước ấm chảy dọc theo ống quần hắn xuống dưới. Đừng cho em đăng xuất đại ca, em sai rồi. Em không nên tranh ăn ở địa bàn của anh. Em không nhịn được nữa rồi. Em tự thú. Bây giờ em đi tự thú ngay đây. Đại Mãnh nhìn vũng nước dưới đất, nhíu mày chặt hơn, bẩn quá. Thanh niên bây giờ tố chất thân thể kém thì thôi đi, sao còn không biết giữ vệ sinh thế này? Còn tranh ăn cái gì mà tranh ăn? Anh lại nhìn những vật phẩm rơi vãi dưới đất, cuối cùng cũng phản ứng lại được.
Không đúng, đây là bắt cóc trẻ con. Một luồng sát khí nồng đậm gần như thực thể, tức thì bùng nổ từ trên người Đại Mãnh. Phong tuyến tâm lý của mục tiêu hoàn toàn tan vỡ. Nhận được điểm sợ hãi cộng 500. Phát hiện hành vi chính nghĩa mạnh mẽ. Thưởng thêm điểm chính nghĩa cộng 100. Lão Tam toàn thân co giật, cũng không dập đầu nữa, môi run bần bật như đang tụng kinh. Tôi nói, tôi khai hết. Đầu lĩnh là lão Mã ở trạm phế liệu phía tây thành phố, cấp dưới còn 3 đứa nữa ở nhà ga. Chúng tôi tổng cộng bắt cóc 3 đứa, 2 đứa khác đang ở nhà nghỉ lậu phía tây thành phố. Tôi khai hết rồi, đại ca tha mạng, đừng cho em đăng xuất mà. Tô Tiểu Đường nuốt nước bọt. Mạnh ca còn chưa thèm động vào hắn cái nào, mà kẻ buôn người này đã tự khai sạch sành xanh ổ nhóm rồi. Trước đây mình thấy Mạnh ca thật đáng sợ, bây giờ mình thấy Mạnh ca thật ngầu. Đại Mãnh đưa tay ra, xách lão Tam lên như xách một con gà nhét, nhấc hắn từ dưới đất lên. Im lặng chút, đợi cảnh sát tới, đừng có mà lộn xộn. Không lộn xộn, không lộn xộn, em không dám động đậy đâu. Chẳng mấy chốc, tiếng còi cảnh sát từ xa lại gần. Đội trưởng hình sự Trương Chính Nghĩa là người đầu tiên lao xuống xe. Anh liếc mắt một cái đã thấy giữa đám đông bóng hình sừng sững như tháp sắt kia. Dưới chân là một kẻ bị thương không rõ sống chết, trên tay còn xách một người sống mềm nhũn như bùn. Không được cử động, hai tay ôm đầu, rời xa con tin ngay. Nếu không tôi sẽ nổ súng. Lại nữa rồi, mình chỉ muốn làm người tốt thôi mà, sao mà khó thế không biết. Đại Mãnh buông tay, lão Tam rơi xuống đất giống như hồi quang phản chiếu, dùng cả tay lẫn chân bò điên cuồng về phía cảnh sát. Chú cảnh sát ơi cứu mạng với, cháu là kẻ buôn người đây, bắt cháu đi, mau bắt cháu đi, cầu xin các chú đấy, khóa cháu trên xe, nhốt cháu vào lồng sắt cũng được, nơi này đáng sợ quá, cháu muốn đi tù, cháu muốn chịu sự trừng phạt của pháp luật. Đại Mãnh rất tự giác, anh từ từ giơ hai tay lên, động tác thuần thục đến mức khiến người ta xót xa. Trương đội, là tôi, Lý Đại Mãnh đây, cái người nuôi lợn ấy, giờ tôi đang làm bảo vệ. Trương Chính Nghĩa hạ nòng súng xuống một chút, bắt vẫn chưa thu súng lại, ánh mắt vẫn đầy cảnh giác. Chuyện này là sao? Hai người này là ai? Cánh tay của người dưới đất sao lại bị thương thế kia? Đại Mãnh còn chưa kịp nói, lão Tam đã khai hết sạch. Cảnh sát ơi, tôi là kẻ buôn người, tôi là tội phạm truy nã, tôi có tội, nhưng cái gã to con kia không phải người đâu. Hắn còn định cho chúng tôi đăng xuất nữa, còn định đem chúng tôi cho lợn ăn. Trong túi tôi có thuốc mê, có thuốc ảo giác, tôi khai hết. Chỉ cầu xin chú đưa tôi đi ngay bây giờ, đi đâu cũng được, miễn là đừng để tôi nhìn thấy hắn nữa. Trương Chính Nghĩa ngơ ngác nhìn kẻ buôn người đang run rẩy bần bật, lại ngẩng đầu nhìn Đại Mãnh với vẻ mặt vô tội. Lúc này, phụ huynh của cô bé cuối cùng cũng phản ứng lại. Đồng chí cảnh sát, cậu thanh niên to con này là người tốt, may mà có cậu ấy, nếu không thì bé nữ nhà tôi mất tích rồi. Chú cảnh sát ơi, cháu quay lại hết rồi. Mạnh ca thực sự là đang bắt người xấu, cái gã cầm đồ chơi kia định đâm anh ấy, kết quả bị Mạnh ca quật ngã một cái là khuất phục luôn. Siêu ngầu luôn ạ. Trương Chính Nghĩa nghe lời chứng của quần chúng xung quanh, lại nhìn đống công cụ gây án dưới đất. Đại khái đã hiểu ra, anh thu súng lại, hít sâu một hơi. Cậu nhóc này đúng là người tốt thiệt, chỉ là cái thủ đoạn này. Trương Chính Nghĩa xoa xoa thái dương đang giận liên hồi. Đưa đi. Nhận được phần thưởng, thuộc tính sức mạnh cộng 5, phần thưởng đặc biệt vòng sáng đe dọa. Hiệu ứng khi xuất chiêu, sau khi mở ra, gây áp chế đáng sợ lên mục tiêu có ác ý. Không có tác dụng với các đơn vị đồng minh. Sảnh đồn cảnh sát thành phố Hải Tân, nơi vốn dĩ nghiêm trang và áp lực, giờ đây lại giống như buổi họp mặt người hâm mộ vậy. Mạnh ca, nhìn bên này đi, ánh mắt trong live sờ chìm lúc nãy ngầu quá. Lúc em xem video mà máu trong người cứ sôi sùng sục. Người thật ngoài đời nhìn còn áp lực hơn trong video nhiều. Wow, tấm ảnh này tuyệt quá, nụ cười này em phải mang về làm hình nền điện thoại để trừ tà mới được. Bộ các người rảnh rỗi quá rồi hả? Trương Chính Nghĩa đi đến trước mặt Đại Mãnh, nhét một chiếc phong bì vào lòng anh. Cầm lấy đi, trường đội đây tặng cậu giải thưởng vì hành vi dũng cảm. Đây là 3.000 tệ được phê duyệt khẩn cấp, là phần thưởng cho việc cậu bắt được 2 tên tội phạm truy nã cấp Anh. Cho tiền à? Cảm ơn Trương đội. Trương Chính Nghĩa xua xua tay, vẻ mặt đầy mệt mỏi. Thôi được rồi, đừng có khách sáo như thế. Đại Mãnh, tôi vẫn câu nói đó, về nhà rồi thì lo mà trông cổng cho tốt, đừng có gây thêm chuyện cho tôi nữa. KPI năm nay của đội hình sự chúng tôi sắp bị một mình cậu hoàn thành hết rồi đấy. Anh yên tâm, tôi chỉ là một bảo vệ thôi, tôi chỉ muốn đi làm ổn định, kiếm tiền lấy vợ. Sáng sớm ngày hôm sau, Đại Mãnh tâm trạng rất tốt, ngâm nga điệu nhạc nhỏ đi làm. Bắt vừa đi đến cửa đã thấy không khí có gì đó không ổn. Trước cổng vắng tanh vắng ngắt, tìm mãi mới thấy hiệu trưởng và một bảo vệ khác. Lão Triệu đang ngồi xổm dưới đất hút thuốc. Hiệu trưởng, chào buổi sáng. Chào ơi, hiệu trưởng Vương ấy đáp lại một câu. Ánh mắt lảng tránh không dám nhìn Đại Mãnh. Hiệu trưởng Vương đứng dậy, ngập ngừng muốn nói lại thôi. Sao thế hiệu trưởng? Có phải có việc nặng gì cần làm không? Hiệu trưởng Vương không nói gì, lôi ra một xấp giấy. Thư khiếu nại liên danh, yêu cầu nhà trường lập tức sa thải bảo vệ Lý Đại Mãnh. Lý do, diện mạo quá hung dữ, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe tâm lý của trẻ nhỏ, hành vi bạo lực, gây ra bóng đen tâm lý không thể xóa nhòa cho trẻ nhỏ, trả lại cho trẻ một tuổi thơ trong sáng, từ chối những kẻ bạo lực. Phía dưới là chỉ trích những chữ ký của phụ huynh. Mỗi nét bút đều giống như một con dao nhỏ, khắc sâu vào tim Đại Mãnh.
Mãnh tử, điện thoại của phòng giáo dục bị gọi đến cháy máy rồi. Giọng của hiệu trưởng Vương đầy vẻ hối lỗi, cũng mang theo sự bất lực. Trong nhóm phụ huynh đang loạn hết cả lên, nói rằng nếu cậu không đi, họ sẽ đồng loạt rút hồ sơ. Video hôm qua tôi cũng xem rồi. Cậu làm tốt lắm, là một anh hùng, nhưng hiệu trưởng. Tôi hiểu rồi. Rõ ràng mình có diện mạo hiền hậu, lòng dạ lương thiện, vậy mà không ai dám lại gần mình nửa bước. Chỉ cần một ánh mắt đã khiến một đám đại ca xã hội sợ đến mức mất kiểm soát vệ sinh ngay tại chỗ, đến cả ruồi bọ cũng không dám bén mảng đến gần mình trong vòng 3 mét. Vậy mà khi làm bảo vệ trường mầm non vừa mới khống chế kẻ buôn người xong, vừa mới hạ gục kẻ buôn người, lại bị phụ huynh liên danh khiếu nại yêu cầu sa thải. Lúc này Đại Mạnh đang ngồi xổm trong góc thẫn thờ, anh không dám ra cổng đứng gác nữa. Hiệu trưởng tuy không nói thẳng là cho anh đi, bắt ý tứ trong ánh mắt lúc này đã rất rõ ràng. Anh thở dài một tiếng, đứng dậy chuẩn bị cuốn gói rời đi. Đúng lúc này, cổng lớn trường mầm non bỗng nhiên xôn xao. 3 chiếc xe cảnh sát đã dừng ngay ngắn trước cổng trường. Trên đầu xe còn treo hoa đỏ rực rỡ, Trương Chính Nghĩa đi tiên phong, trên tay bưng một bức cẩm kỳ nền đỏ chữ vàng. Anh cũng hết cách rồi, hôm qua vừa thả Đại Mãnh đi, đã nghe nói rất nhiều phụ huynh yêu cầu sa thải anh ở cổng trường. Trương Chính Nghĩa quyết định làm một màn thật hoành tráng để minh oan cho Đại Mãnh, giúp anh giữ vững công việc này. Đồng chí Lý Đại Mãnh, cảm ơn cậu đã hỗ trợ cảnh sát triệt phá vụ án buôn người nghiêm trọng. Cậu là anh hùng của thành phố Hải Tân. Đèn flash nhảy liên hồi, xung quanh toàn là phóng viên nghe tin chạy đến. Còn có Tô Tiểu Đường đang giơ điện thoại livestream. Đại Mãnh hơi lúng túng đưa hai tay đón lấy bức cẩm kỳ. Để bày tỏ lòng biết ơn, Đại Mãnh cố gắng nở một nụ cười mà anh đã tập trước gương vô số lần, một nụ cười đầy chân thành. Bất lúc này anh vừa xúc động vừa hưng phấn, khiến nụ cười này trông vô cùng dữ tợn. Mẹ ơi, áp lực quá đi mất. Trương Chính Nghĩa đứng cạnh Đại Mãnh, chỉ thấy sống lưng lạnh toát, gắng gượng cười đi cố gắng làm việc cho tốt, mọi người đang nhìn cả đấy. Yên tâm đi Trương đội, tôi nhất định sẽ trông cổng thật kỹ, một con ruồi cũng không cho bay vào. Tiễn cảnh sát đi xong, Đại Mãnh mãn nguyện quay về phòng bảo vệ, tìm một vị trí nổi bật nhất, treo bức cẩm kỳ lên, thậm chí còn dùng tay cẩn thận lau chùi chỗ đó. Dù thực tế chẳng có hạt bụi nào cả, tuy nhiên ngoài cửa kính phòng bảo vệ, bầu không khí không hề náo nhiệt như Đại Mãnh dự đoán. Đám đông chia làm hai phe, tiếng cãi vã xuyên qua khe cửa kính, chói tai chui tọt vào tai Đại Mãnh. Các người rốt cuộc có còn lương tâm không hả? Nếu không có Đại Mãnh, hai tên buôn người kia biết đâu còn bắt cóc thêm mấy đứa nữa rồi. Giờ này lại chê người ta trông hung dữ sao? Đúng thế, tôi thà có một vệ sĩ trông dữ dằn ngồi đây trấn giữ, còn hơn là một kẻ chỉ biết nghịch điện thoại. Có Đại Mãnh ở đây, ai dám đến trường mầm non của mình gây chuyện chứ? Nghe thấy những lời này, Đại Mãnh thấy ấm lòng, trái tim vốn đang treo lơ lửng khẽ hạ xuống một chút. Bắt ngay sau đó, những tiếng phản đối lại càng thêm sắc lạnh và chói tai, tức khắc lấn át cả tiếng ủng hộ. Các người hôm qua không thấy sao? Hắn ta bẻ gãy tay người kia một cách thô bạo luôn đấy. Tiếng rắc một cái nghe rợn cả người. Con nhà tôi đêm qua gặp ác mộng khóc mãi không thôi. Nó bảo chú bảo vệ muốn ăn thịt người. Cho dù cậu ta là người tốt, nhưng bản thân cậu ta là một nhân tố bạo lực, không ổn định. Ai biết được ngày nào đó cậu ta sẽ mất kiểm soát cảm xúc chứ? Đáng sợ quá đi mất. Tiếng hét hôm qua đến giờ tôi nghĩ lại còn bùn rùn chân tay đây. Cháu đích tôn của tôi mà ngày nào cũng nhìn cái mặt này, sau này quan niệm thẩm mỹ bị lệch lạc thì sao? Nếu nó lớn lên mà bị mèo mó tâm lý thì sao? Các người đúng là bắt tranh bỏ vỏ mà. Người ta vừa mới cứu người xong đấy. Bà già ơi, bà đừng có đạo đức giả. Chúng tôi đại diện cho ý nguyện của đa số phụ huynh. Đây là vì tương lai của con trẻ. Chúng tôi không muốn con mình lớn lên trong một môi trường đầy dẫy sự ám thị bạo lực. Nhìn ra ngoài cửa sổ, những phụ huynh đang vì mình mà cãi nhau không dứt, thậm chí bắt đầu xô đẩy nhau. Bàn tay đang lau bức cẩm kỳ của Đại Mãnh chậm chậm thu lại. Hóa ra sự tồn tại của mình vốn dĩ đã là một sự phiền toái. Dẫu có làm việc tốt, cũng không thay đổi được sự thật mình là kẻ khác loài. Những phụ huynh ủng hộ anh vì nói giúp anh, mà đang bị những người khác công kích. Trong văn phòng, hiệu trưởng Vương nhìn sắp thư liên danh trên bàn, lại nhìn vào điện thoại với rất nhiều tin nhắn giữa người từ những phụ huynh ủng hộ Đại Mãnh gửi đến qua WeChat. Sau đến mức tóc lại sắp rụng thêm mấy sợi. Đại Mãnh đứng trước bàn làm việc, nhìn vẻ mặt khó xử của hiệu trưởng, trong lòng cũng chẳng dễ chịu gì. Nếu mình không đi, trường mầm non này sau này sẽ chẳng được yên bình nữa. Phụ huynh sẽ cãi nhau suốt ngày, công việc kinh doanh của hiệu trưởng cũng bị ảnh hưởng. Hiệu trưởng, ngài đừng sầu muộn nữa. Hiệu trưởng Vương ngẩng đầu lên, ánh mắt đầy phức tạp. Mãnh tử, thực ra cũng có không ít phụ huynh ủng hộ cậu. Cậu xem WeChat này, tôi biết. Tôi nghe thấy cả rồi. Có những lời này thì mấy ngày làm bảo vệ vừa qua không hề uổng phí. Anh không muốn những phụ huynh ủng hộ mình bị cô lập, cũng không muốn hiệu trưởng vì bảo vệ anh mà làm mất lòng quá nửa khách hàng. Là do tôi làm lũ trẻ sợ. Đây là sự thật. Đại Mãnh đưa tay lên bắt đầu cởi cúc áo bảo vệ. Bộ đồng phục được gấp lại gọn gàng, đặt lên bàn làm việc. Áo còn tốt lắm, chưa bị bẩn đâu, giặt sạch đi là có thể cho người sau mặc. Đại Mãnh nhìn bộ đồng phục đó, đưa tay vuốt ve một chút, có chút không nỡ. Tiền lương tôi không lấy đâu, dù sao cũng mới làm được 2 ngày. Hiệu trưởng Vương cuống quýt kéo ngăn kéo lấy ra một xấp tiền, chẳng thèm nhìn đã đưa cho Đại Mãnh. Cầm lấy đi, 3.000 tệ này là thứ cậu xứng đáng nhận được. Coi như là phí bồi thường thôi việc. Không cần đâu, tôi không thích chiếm hở như thế. Trước cổng trường mầm non, Tô Tiểu Đường giơ điện thoại livestream, bóng lưng Đại Mãnh rời đi, khiến cô không cầm được nước mắt. Trong phòng livestream đã nổ tung rồi. Thế đạo gì thế này? Làm việc nghĩa hiệp mà lại bị sa thải sao?
Phụ huynh bị làm sao vậy? Bảo vệ như thế này tìm đâu ra chứ? Cảm giác an toàn tràn đầy luôn mà. Mạnh ca đừng đi, tôi bỏ tiền ra thuê anh, bất ức quá đi mất. Xem mà tôi chỉ muốn đập điện thoại thôi. Bình luận điên cuồng nhảy số, hiệu ứng quà tặng bay đầy trời, bắt Đại Mạnh không nhìn thấy. Ánh nắng gay gắt khiến người ta choáng váng đầu óc. Chú ơi! Đừng có qua đây. Chú đáng sợ lắm. Chú ơi, cháu cho chú kẹo này. Chú ơi, chính chú đã đánh đuổi người xấu đi. Sau này cháu không sợ chú nữa đâu. Mẹ bảo chú là quái vật, nhưng cháu biết chỉ có những con quái vật lợi hại nhất mới có thể dọa cho kẻ xấu chạy mất dép thôi. Đại Mãnh cẩn thận nâng niu viên kẹo sữa nhỏ bé đó trong tay. Viên kẹo đang tan chảy này còn nóng hổi hơn tất cả những huân chương quân công anh từng nhận được. Cảm ơn cháu. Lúc này, Đại Mãnh vừa mất việc cầm viên kẹo sữa trong tay, đi không mục đích trên phố. Mà anh không hề hay biết rằng một chiếc xe Mercedes màu đen vẫn luôn bám theo sau anh một cách chậm rãi. Ở hàng ghế sau, có một người đàn ông mặc vest chỉnh tề đang ngồi, toàn thân tỏa ra luồng sát khí không hề kém cạnh Đại Mãnh. Khí chất này, vóc dáng này, ánh mắt này, bẩm sinh là để làm nghề này của chúng ta rồi. Đại ca, cậu nhóc này nhìn mặt lạ hoắc à. Liệu có phải từ địa bàn khác tới không? Quá Giang Long Trăng, người mặc vest cười rồi, ánh mắt đầy vẻ tán thưởng. Kệ hắn từ đâu tới, thời đại này cái gì đáng giá nhất là nhân tài, đặc biệt là kiểu mầm non tốt trông còn giống kẻ xấu hơn cả tôi thế này. Triệu Đức Trụ bước ra khỏi xe, đứng trước mặt Đại Mãnh. Hai gã to con cùng lực lưỡng, cùng có khí trường mạnh mẽ đứng đối diện nhau. Người qua đường bị cảnh tượng hai luồng khí trường va chạm này dọa cho đồng loạt quay đầu bỏ chạy. Người anh em, Triệu Đức Trụ lấy từ trong túi ra một bao Trung Hoa mềm, đưa qua, ánh mắt mang theo vài phần gió sét và tán thưởng. Làm điều thuốc chứ? Đại Mãnh không nói gì. Tôi không hút thuốc. Tay của Triệu Đức Trụ khựng lại giữa không trung. Chuyện này mà đổi lại là người khác dám không nể mặt như vậy thì hắn đã đấm cho một phát rồi. Bắt hắn nhìn thấy vẻ mặt không chút gợn sóng của Đại Mãnh, ngược lại còn cười, có cá tính. Đây mới là vẻ cao ngạo lạnh lùng mà một người làm việc lớn nên có. Đại Mãnh không nhúc nhích, anh đang nhìn dây đa kẻ ác trên bảng điều khiển hệ thống. Mục tiêu Triệu Đức Trụ hiện tại ác ý là không. Mục tiêu này đối với ký chủ tràn đầy ý đồ muốn kết thân, thậm chí còn có chút muốn kết nghĩa huynh đệ. Đại Mãnh trong lòng thở phào một cái. Tìm tôi có việc gì? Tôi đã xem video của cậu rồi. Người bảo vệ ở cổng trường mầm non đó là cậu đúng không? Bị đuổi việc rồi à? Đổi là tốt, đổi rất hay. Cái nơi đó vốn dĩ không chứa chấp nội chân long. Để một nhân tài như cậu đi dỗ trẻ con, trung cổng, đúng là phí của trời. Đó là sự lãng phí cực lớn. Đối với nguồn lực, tên này não có vấn đề à? Dỗ trẻ con thì có gì không tốt, lũ trẻ đáng yêu biết bao nhiêu. Thấy Đại Mãnh không đáp lời, Triệu Đức Trụ cũng không thấy ngại, trực tiếp đưa ra cảnh ông Liêu tự giới thiệu một chút. Bỉ nhân Triệu Đức Trụ, tổng giám đốc công ty Tân Quản lý Tài sản, Thanh Tín thành phố Hải Tân. Đại Mãnh nhận lấy danh thiếp, trên đó in 8 chữ lớn, lấy tín làm gốc, lấy đức phục người. Quản lý tài sản là làm cái gì? Nói nôm na thì là đi đòi nợ, chuyên xử lý những khoản nợ xấu, nợ khó đòi, giúp khách hàng thu hồi tổn thất, duy trì trật tự kinh tế xã hội. Đại Mãnh đưa danh thiếp ngược trở lại, ánh mắt lạnh lùng hẳn đi. Tôi không làm việc vi phạm pháp luật, tôi là một người lương thiện tay. Người anh em, cậu hiểu lầm rồi. Công ty chúng tôi đăng ký chính quy, chúng tôi cũng là công dân tuân thủ pháp luật. Cậu xem, tướng mạo này của chúng ta là được ông trời ban cơm ăn. Chúng ta chỉ cần đứng đó, có cần phải động tay động chân đâu. Chúng ta chỉ cần dùng ánh mắt chân thành nhìn người nợ tiền. Khi nói chuyện với họ thì phải giảng đạo lý, để họ cảm nhận được áp lực từ sâu trong linh hồn và sự cắn rứt của lương tâm. Logic này không có gì sai cả, chỉ cần không vi phạm pháp luật, không động tay chân thì có thể xem xét. Lương bao nhiêu? Lương cứng 1 vạn, hoa hồng tính riêng, khoản nợ thu hồi được chúng ta lấy 30%. Cậu được chia 2 phần trong số đó, cuối năm còn có tiền thưởng. Nếu làm tốt, sang năm sẽ cấp xe cho cậu. Đại Mãnh siêu lòng, đút danh thiếp vào túi. Vậy sau này nhờ anh chiếu cố nhiều hơn. Sau đó lại nở một nụ cười hòa thiện thương hiệu Go. Nụ cười này mẹ nói chứ, đúng là hàng tuyển, tuyệt đối là hàng cực phẩm. Chỉ cần người anh em này ngồi trước mặt kẻ nợ tiền, lại nở nụ cười này ra, em là người đã hẻo cũng phải bò dậy mà trả tiền. Tốt, tốt lắm người anh em. Hai bàn tay lớn siết chặt lấy nhau. Khoảnh khắc này, những kẻ quyệt nợ ở thành phố Hải Tân vẫn chưa biết mình sắp đón nhận cơn ác mộng như thế nào. Công ty Tân Quản lý Tài sản Thành Tín, cái tên khí thế này thực ra nằm trong một căn nhà tự xây ở khu dân cư ven đô.
Mấy gã đàn ông vạm vỡ trông có vẻ khó gần, đang quay quần bên nhau chơi đấu địa chủ. Từng tên một cứ oang oang miệng đầy lời thô tục. Dừng lại hết đi. Trụ ca, anh về rồi à? Vừa hay đang thiếu chân. Đây là công ty mới sao? Sao trông cứ như ổ thổ phỉ thế này? Mấy người này tuy nhìn hung dữ, nhưng ánh mắt đều rất trong sáng. Chào buổi chiều, các đồng nghiệp. Đây là ảo giác sao? Nụ cười đó, cứ như một con gấu nâu bị bỏ đói 3 ngày. Nhìn vào tổ ong mà nói chào buổi chiều vậy. Triệu Đức Trụ nhìn cảnh tượng này, trong lòng cảm thấy rất đắc ý. Nhìn đi, đây chính là khí trường. Triệu Đức Trụ hắng giọng một cái, vẫn thẳng lưng lên. Đều ngây ra đó làm gì? Vị này là Lý Đại Mãnh, Mãnh ca sau này sẽ làng ơ. Cố vấn đặc biệt của công ty chúng ta, cũng là nhân vật số 2. Chào Mãnh ca, Đại Mãnh gãi gãi đầu. Thế này thì khách sáo quá, bầu không khí công ty thật tốt. Mọi người đều rất có lễ phép. Lý huynh đệ, vào trong này chúng ta bàn về đãi ngộ cụ thể. Lý huynh đệ, chúng ta tuy là công ty nhỏ, nhưng quy củ thì rất chính quy. Đây là hợp đồng, cậu xem qua một chút đi. Đại Mãnh nhận lấy hợp đồng, đọc rất nghiêm túc. Ánh mắt anh dừng lại ở cột lương bổng. Chỗ đó đang để trống, anh cau mày lại. Lúc nãy trên đường không phải đã nói lương cứng 1 vạn sao? Sao lại để trống? Định đổi ý à? Triệu Đức Trụ vẫn luôn quan sát biểu cảm của Đại Mãnh. Thấy anh cau mày, tim ông ta xít thì ngừng đập. Chê ít, chắc chắn là chê ít rồi. Cũng phải, hạng người tàn nhẫn làm kẻ bắt cóc sợ vãi tè này. 1 vạn đồng thì đúng là đuổi ăn mày rồi. Lương cứng 1 vạn năm, cộng thêm 5% hoa hồng nữa. Lý huynh đệ, cậu xem thế này đã đủ thành ý chưa? Đủ rồi, chỉ cần đóng bảo hiểm xã hội cho tôi là được. Tôi muốn dành dụm ít tiền dưỡng già. Phải đóng mức cao nhất chứ. Ký xong hợp đồng, Đại Mãnh đứng dậy. Triệu tổng đã nhận tiền của anh, thì tôi phải làm việc thôi. Khi nào chúng ta xuất phát đi đòi nợ? Triệu Đức Trụ nhìn dáng vẻ của Đại Mãnh, cứ như thể đang nôn nóng muốn hạ gục ai đó vậy, khiến ông ta thót tim. Không vội, cái đó, Lý huynh đệ à, chúng ta vẫn phải nhấn mạnh lại một chút. Chúng ta là công ty văn minh, chủ đạo là lấy đức phục người. Tuyệt đối không được động tay động chân, đánh người, hiểu không? Tôi biết, tôi là người lương thiện mà. Nói xong ánh mắt anh tình cờ rơi xuống bàn trà. Thấy có một cái kìm bóp tay, đó là món đồ tập thể dục Triệu Đức Trụ hay dùng để làm màu thôi. Lực cản tối đa là 80 kg. Là hàng xịn sò đấy. Đại Mãnh tò mò cầm lên bóp nhẹ một cái. Cái kìm bóp tay nổ tung ngay trong tay Đại Mãnh. Lực đàn hồi khiến lò xo bay ra như đạn lạc. Bể cá của Triệu Đức Trụ ngay lập tức bị xuyên thủng một lỗ. Triệu tổng, tôi nói tôi không cố ý, anh có tin không? Đây rõ ràng là thị uy mà. Đây chính là đang bảo mình rằng không nghe lời thì sẽ có kết cục thế này đây. Cái gọi là người tốt vừa lòng này thật đáng sợ. Lý huynh đệ, cậu quả là hiểu về phong thủy. Tôi cũng cảm thấy căn phòng này có chỗ nào đó không ổn. Thì ra là cái bể cá này sát khí quá nặng, đáng lẽ phải thay từ lâu rồi. Cú này của Lý huynh đệ gọi là phá rồi mới lập được. Xem ra công ty chúng ta sắp phát tài lớn rồi. Mà tôi, trong ngày đầu tiên đi làm ở công ty đòi nợ, đã gặp ngay lúc ông chủ Triệu Đức Trụ sắp xếp nhiệm vụ mới. Triệu Phú Quý là một gã rau sồi chuyên làm thầu đất cát. Nợ khách hàng của chúng ta 200 vạn tiền hàng, khất nợ đã 3 năm rồi. 2 đợt anh em đi đòi nợ trước đó đến cửa con chẳng vào nổi. Đã bị con chó Ngao Tạng hắn nuôi cắn cho phải chạy ra rồi. Đám đại hán bên dưới nghe đến Ngao Tạng thì đầu càng rụt xuống thấp hơn. Triệu Đức Trụ nhìn cả phòng toàn lũ nhát gan này, trong lòng thầm chửi một câu, đồ phế vật. Ông ta vừa định chỉ đích danh thì một bàn tay khổng lồ giơ lên, để tôi đi. Lý huynh đệ, tên Triệu Phú Quý này không dễ chọc đâu. Biệt thự của hắn nằm ở lưng chừng núi, xung quanh toàn là camera giám sát, chỉ cần có chút động tĩnh là hắn báo cảnh sát ngay. Để tôi đi, ánh mắt Đại Mãnh rất kiên định. 200 vạn hoa hồng chính là 10 vạn đồng. Đủ để xây 3 gian nhà ngói lớn ở quê rồi. Số tiền còn lại, đủ để cái cô góa phụ có con nhỏ ở làng bên cạnh. Không đúng, đủ để làm vốn cưới vợ rồi. Việc tốt thế này mà không ai tranh giành sao? Triệu Đức Trụ nhìn ánh mắt khát khao và tham lam của Đại Mãnh, cứ như một con sói đòi thấy miếng thịt béo vậy. Xong đời rồi, thằng cháu Triệu Phú Quý đó chắc tiêu đời rồi. Cái đó, Lý huynh đệ à, chúng ta đã nói trước là lấy đức phục người, đòi nợ văn minh rồi đấy. 1000 vạn lần đừng động tay động chân, cũng 1000 vạn lần đừng để xảy ra án mạng, được không? Ông chủ, anh yên tâm đi, tôi là người biết giảng đạo lý mà. Trước căn biệt thự của Triệu Phú Quý ở lưng chừng núi, Đại Mãnh đặc biệt mang theo một cuốn dân pháp điển, vừa đọc vừa đi về phía cổng. Để có thể lấy đức phục người, anh đã học suốt dọc đường cách đòi nợ hợp pháp. Hệ thống nhận diện ký chủ đang dùng trí thức vũ trang đầu óc, nhận được kỹ năng bị động, hiệu quả đe dọa pháp luật. Khi ký chủ đọc to các điều khoản pháp luật, người nghe, áp lực tiền bạc tăng thêm 300%. Hệ thống này có phải bị hỏng rồi không? Đây là cái kỹ năng linh tinh gì thế này? Cổng biệt thự đóng chặt. Trước cửa có một con Ngao Tạng thuần chủng đang nằm. Cách xa 50 mét, con Ngao Tạng đó đã đứng dậy, phát ra những tiếng gầm gừ trầm đục. Lúc này trên ban công tầng 2 của biệt thự, Triệu Phú Quý từ trên cao nhìn xuống cổng, đang chuẩn bị thưởng thức cảnh tượng thê thảm khi Đại Mãnh bị chó cắn. Đây là con Ngao Tạng thuần chủng ta bỏ ra 10 mấy vạn để mua đấy. Bình thường ngay cả chó sói nó cũng dám cắn chết. Cái thằng to xác ngốc nghếch kia dám xông vào à? Không hẹo thì cũng phải lột một tầng da. Đại Mãnh dừng bước, cau mày một cái, dùng ánh mắt nhìn cái gì cũng như nhìn miếng thịt lợn chết đó. Chằm chằm nhìn vào, con súc vật dữ tợn vừa nãy còn sổ loạn không ngừng. Tiếng sủa bỗng nhiên nghẹn lại ở cổ họng.
Giây tiếp theo, con súc vật cục đôi trực tiếp chui tọt vào trong chuồng chó. Chồng mông ra ngoài, ngay cả nhìn cũng không dám nhìn. Nụ cười của Triệu Phú Quý đóng băng trên mặt. Một luồng khí lạnh từ lòng bàn chân xông thẳng lên đỉnh đầu. Địch, lần này là mời vị thần phương nào tới đây vậy? Chào ông Triệu. Tôi là cố vấn đặc biệt của công ty Tân Quản lý Tài sản Thành Tín, Lý Đại Mãnh. Tôi đến để xác minh với ông một chút về khoản nợ 200 vạn nhân dân tệ đó. Làm phiền mở cửa cho. Bà giúp việc Vương má mở cửa. Bình thường là gan vốn không lớn, nghe thấy có người gõ cửa thì vội vàng chạy ra cổng. Khoảnh khắc nhìn thấy Đại Mãnh, sợ đến mức dép lê cũng bay mất tiêu. Bà chị này bị làm sao vậy? Nhà bị cháy à? Cổng lớn mở toang. Đại Mãnh kẹp chặt cuốn dân phát biển dưới nách, sải bước đi vào trong. Triệu Phú Quý ngồi chính giữa ghế sofa. Hắn cố gắng gỡn thẳng lưng để bản thân trông có vẻ không quá chột dạ. Đại Mãnh không nói gì, anh đi thẳng tới ghế sofa cạnh Triệu Phú Quý rồi ngồi xuống, nở một nụ cười hòa thiện. Ông là Triệu Phú Quý tiên sinh đúng không? Triệu Phú Quý cố ra vẻ bình tĩnh, hít sâu một hơi, bớt nói nhảm đi. Tiền thì không có, mạng thì có một cái đây. Mày thuộc đường khẩu nào, khai tên ra xem. Đừng tưởng to xác là tao sợ mày nhé. Triệu Phú Quý ta trong giới này cũng là nhân vật có máu mặt đấy. Tôi không biết đường khẩu gì cả, chúng tôi là doanh nghiệp chính quy. Hôm nay tới chủ yếu là để bàn với ông về chuyện nợ nần. Triệu Phú Quý chộp lấy con dao gọt hoa quả trên bàn, đâm mạnh vào cột táo trong đĩa trái cây. Chơi với tao trò này à? Loại người như các người tao gặp nhiều rồi. Tiên lễ hậu binh đúng không? Đến đây, cứ việc ra tay đi. Hôm nay nếu tao nhíu mày một cái thì tao không mang họ Triệu nữa. Triệu Phú Quý hét đến đỏ mặt tía tai. Thực tế thì hai chân dưới gầm bàn đã run như cầy sấy rồi. Người này sao cứ không chịu nghe khuyên bảo thế nhỉ? Hơn nữa bệnh nghề nghiệp của Đại Mãnh lại tái phát rồi. Anh chằm chằm nhìn vào con dao cắm trên của táo đó, nhìn đến mức ngửa ngáy chân tay. Anh không nhịn được mà cầm của táo và con dao lên. Ánh mắt ngay lập tức thay đổi. Hồi còn ở đội nuôi quân, Đại Mãnh thích nhất là gọt vỏ thái sợi, nhưng dưới ánh đèn mờ ảo, điều cảm này trông chẳng khác gì một tên sát nhân biến thái đang xem xét con mồi sắp bị mổ xẻ. Triệu Phú Quý nhìn Đại Mãnh gọt táo thoăn thoắt, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng dọc sống lưng. Đây đâu phải là đang gọt táo, đây rõ ràng là đang phô diễn đao pháp. Đây phân minh là thủ pháp lăng chỉ mà. Theo một dải vỏ của hoàn chỉnh rơi xuống, của táo trong tay Đại Mãnh lúc này tròn trịa nhẵn nhụi. Không tệ, tay nghề không hề bị mai một. Sau đó anh hạ dao xuống, của táo được chia thành 4 miếng đều tăm tắp. Ngay sau đó, Đại Mãnh dùng mũi dao nhẹ nhàng khiêu một miếng thịt của lên, chậm chậm đưa tới bên miệng Triệu Phú Quý. Triệu lão bản, ăn miếng táo đi. Vừa gọt xong, thơm ngon lắm. Cứu mạng với, tôi không ăn, tôi không ăn. Triệu Phú Quý cuối cùng cũng sụp đổ. Một dòng chất lỏng ấm nóng không kìm chế được mà chảy xuống, mùi hôi hám lan tỏa trong không khí. Đại Mãnh ngẩn người, bàn tay cầm táo khựng lại giữa không trung. Triệu tiên sinh công, thận không tốt lắm nhỉ? Nếu ông có bệnh nan y về phương diện này thì có chứng nhận, khoản nợ của công ty chúng tôi có thể xin gia hạn hoặc là trả góp đấy. Tôi cũng là người biết đạo lý mà. Triệu Phú Quý ngã quỵ xuống đất, nhìn đôi mắt của Đại Mãnh đang chăm chăm nhìn vào phần hạ bộ của mình, lại nhìn sang anh ta, con dao gọt hoa của sáng loáng trên tay. Cuối cùng nhớ lại kỹ thuật gọt vỏ điêu luyện của Đại Mãnh lúc nãy, cứ như một cuộc phẫu thuật ngoại khoa vậy. Tại sao lại quan tâm đến thận của mình như thế? Chẳng lẽ là định lấy của thận của mình để trừ nợ sao? Nghĩ đến đây, Triệu Phú Quý dùng một tay bịt chặt phần thắt lưng sau, nước mắt nước mũi giản giụa. Đừng mà, tôi có tiền, Triệu tiên sinh, ông đừng hiểu lầm. Tôi chẳng làm gì cả, chúng tôi là công ty chính quy, mọi việc đều làm theo pháp luật. Đại Mãnh vừa nói, vừa cầm con dao gọt hoa của tiến tới một bước, muốn đỡ Triệu Phú Quý dậy. Dưới đất lạnh, lại còn ướt sũng thế này, cái bệnh đó dễ trở nặng thêm đấy. Hệ thống nhận diện phòng tuyến tiền bạc của mục tiêu hoàn toàn sụp đổ. Không khí tăng thêm 666. Đừng qua đây, tôi biết quy củ rồi. Có phải ông muốn kiểm hàng không? Chủ ca nói rồi, chỉ lấy tiền chứ không lấy mạng mà. Đại Mãnh vẻ mặt ngơ ngác lùi, quay lại ngồi trên chiếc ghế sofa ra thật. Có lẽ là do áp lực nợ nần quá lớn nên tinh thần có chút vấn đề rồi. Lúc này cần phải trấn an ông ta một chút. Đại Mãnh mở cuốn dân phát biển đó ra. Nếu Triệu tiên sinh đang xúc động quá mức thì chúng ta cùng học các điều khoản pháp luật vậy. Nghe sách thánh hiền cho tâm thanh tịnh. Theo luật xử phạt quản lý trị an điều thứ 667, kỹ năng bị động đe dọa pháp luật đang phát huy hiệu lực. Sợ hãi tăng thêm. Nghe thấy trong đầu cứ như đài radio ấy, liên tục phát ra những tiếng báo hiệu trong trẻo. Đại Mãnh càng đọc càng hăng say, những điều luật vốn dĩ khô khan lúc này trong mắt anh bỗng trở nên thật đáng yêu. Đại Mãnh được tiếp thêm động lực, quyết định đọc thêm vài đoạn nữa cho Triệu lão bản nghe, giúp ông ta tẩy rửa tâm hồn một cách triệt để. Lúc này tôi, người đang đi làm ở công ty đòi nợ, đang trấn an kẻ quỵt nợ bị kinh hãi. Ngay lúc này, bà giúp việc Vương mà đánh liều quay lại biệt thự, đã nhìn thấy một cảnh tượng khó quên nhất trong đời. Ông chủ ngày thường hống hách ngang ngược đang quỳ trên đất, đang điên cuồng dập đầu cầu xin tha mạng. Một tên hung đồ thân hình vạm vỡ như gấu, đang nâng một tấm bảng, miệng lẩm bẩm như đang tuyên án. Vương mà run rẩy bấm số gọi cảnh sát. Hello, 110 phải không? Mau đến người đi. Số 8 từ Kim Sơn Trang giết người rồi. Xã hội đen thanh toán nhau, đang hành hình kìa, máu chảy đầy đất rồi.
Công ty Tân quản lý tài sản Thành Tín. Triệu Đức Trụ đang gác chân chữ ngũ ngân nga điệu nhạc nhỏ, vừa xoay hạt hạch đào. Ông nội à, cháu trai đội của ông gọi điện cho ông này. Triệu Đức Trụ thấy là Triệu Phú Quý gọi tới. Ông ta cười khà khà một tiếng, mở loa ngoài lên, chuẩn bị nghe tiếng kẻ quỵt nợ xuống nước. Hello, Triệu tổng à, tiền đã chuẩn bị xong chưa hả? Trụ ca cứu mạng, không phải, lão Triệu ông sao thế, tôi trả tiền. 200 vạn tôi trả hết. Đừng lấy thận của tôi, hắn đang đọc bản án kìa Trụ ca. Nề tình chúng ta quen biết nhiều năm như vậy, hãy để cho tôi được toàn thây đi. Xong đời rồi, mau chuẩn bị xe, đừng có ngây ra đó nữa. Đến muộn là tất cả chúng ta đều phải vào bóc lịch đấy. Trong biệt thự, Đại Mãnh đọc đến mức khô cả cổ. Anh cầm một túi táo lên ăn. Triệu Phú Quý đã sợ đến mức không còn ra tiếng nữa. Cô rúm một góc trợn trắng mắt, trông như sắp ngất tới nơi rồi. Táo này mua được đấy, giòn và ngọt. Không được cử động, bỏ vũ khí xuống, hai tay ôm đầu. Trương Chính Nghĩa vẻ mặt mệt mỏi, nhận được tin báo có xã hội đen thanh toán nhau. Thủ đoạn cực kỳ tàn nhẫn, anh ngay cả cơm cũng chẳng kịp ăn, đã lập tức dẫn theo đội đặc nhiệm tới. Dáng người này sao trông quen thế nhỉ? Đứng dậy mau. Từ từ đã Trương đội. Là tôi, Lý Đại Mãnh đây. Khi Trương Chính Nghĩa nhìn rõ khuôn mặt của Đại Mãnh, anh đau khổ nhắm mắt lại. Lý Đại Mãnh à? Trương Chính Nghĩa cất súng đi. Dây huyệt thái dương đang sưng nhức. Cậu có thể giải thích cho tôi một chút không? Lại là cái trò gì đây nữa? Triệu Phú Quý vừa lăn vừa bò xông ra, ôm chặt lấy đùi Trương Chính Nghĩa. Cảnh quan, cứu mạng với cảnh quan. Kẻ sát nhân, hắn là sát thủ chuyên nghiệp. Anh nhìn con dao đó đi, anh nhìn ánh mắt đó kìa. Hắn vừa nãy đang đọc bản án cho tôi nghe, nói là muốn cưỡng chế thi hành, muốn cắt thận của tôi để trừ nợ. Hắn còn hỏi tôi có phải bị thận hư không. Đó lại đang kiểm hàng đấy cảnh quan. Họng súng của các đặc nhiệm lại lần nữa giơ cao nhắm vào Đại Mãnh. Bầu không khí lập tức đông cứng. Đại Mãnh có chút ủy khuất, móc ra một cái thẻ công tác. Trương đội, anh đừng nghe ông ta nói bừa, tôi là cố vấn đặc biệt của công ty Tân quản lý tài sản Thành Tín. Đây là chứng minh thư của tôi. Con dao đó rõ ràng là dao gọt hoa quả của Triệu lão bản mà. Đây cũng không phải bản án, mà là dân phát điền bản chính quy. Tôi cũng không hề nói là muốn cắt thận. Tôi thấy chức năng phương diện đó của Triệu tiên sinh dường như không được tốt lắm, chỉ là khuyên ông ta nên đi bệnh viện kiểm tra thôi. Trương Chính Nghĩa nhận lấy thẻ công tác, lại nhìn sang con dao trên bàn. Bình thường không thể bình thường hơn được nữa. Và cuốn dân pháp điển Đại Mãnh đang kẹp, hít sâu một hơi, cúi đầu xuống, nhìn Triệu Phú Quý đang ôm đùi mình run rẩy. Triệu Phú Quý đúng không? Vâng, đúng rồi cảnh quan, mau bắt hắn đi cho bay màu đi. Trương Chính Nghĩa cười lạnh một tiếng, bắt người. Bắt ai? Bắt một công dân đang làm việc bình thường sao? Người ta có dùng hàng nóng thương người không? Không người, không có ớ, nhưng người ta có đe dọa bằng lời nói không? Không người, không có ớ, nhưng người ta có tiếp xúc thân thể không? Không người, không có ớ, nhưng cái này cũng không có, cái kia cũng không. Thì báo cảnh sát cái gì? Triệu Phú Quý, tôi cảnh cáo ông, đừng tưởng những việc ông làm trước đây tôi không biết. Bây giờ ông lại báo cảnh sát già gây rối cho chúng tôi. Triệu Phú Quý ngay người ra, hắn nhìn Trương Chính Nghĩa, lại nhìn sang Đại Mãnh đang đứng bên cạnh với vẻ mặt vô tội. Trong đầu ông lên một tiếng. Xong rồi, cái tên đại hán đen đố này rốt cuộc là la lịch thế nào? Đến cả đội trưởng hình cảnh cũng nói đỡ cho hắn. Đây đâu phải là tranh chấp nợ nần bình thường, đây là nhân vật lớn có chỗ dựa thông thiên rồi. Hệ thống nhận diện mục tiêu Triệu Phú Quý nảy sinh tâm trạng cực kỳ tuyệt vọng, sợ hãi tăng thêm 2000. Thế này cũng tăng điểm được sao? Mình rõ ràng chẳng làm gì cả, chỉ là chào hỏi một người quen cũ thôi mà. Xem ra sau này phải qua lại nhiều hơn với Trương đội rồi. Đây đúng là một cái máy cày điểm hình người mà. Trương Chính Nghĩa quay người lại, các thành viên đặc nhiệm cũng lần lượt hạ súng bắt đầu rút lui. Khi đi tới cửa biệt thự, Trương Chính Nghĩa bỗng dừng bước. Anh quay đầu lại nhìn Đại Mãnh, ánh mắt phức tạp. Đại Mãnh à, có. Trương Chính Nghĩa thở dài một tiếng, chỉ tay vào vệt nước tiểu vẫn chưa khô trên sàn, nói bằng giọng tâm huyết, sau này lúc làm việc, cố gắng đừng có cười. Tại sao? Chẳng phải nói con trai hay cười thì vận may không quá kém sao? Khóe miệng Trương Chính Nghĩa giật giật. Bởi vì lúc cậu không cười thì cũng chỉ giống như một sát thủ chuyên nghiệp thôi, nhìn còn có thể giao tiếp được, nhưng hãy cậu cười một cái là trông y hệt một gã tâm thần vừa vượt ngục, một tên sát nhân liên hoàn đấy, hiểu không? Nói xong Trương Chính Nghĩa không thèm quay đầu lại mà đi thẳng. Trong biệt thự lại khôi phục lại sự im lặng như tờ. Triệu Phú Quý ngồi bệt dưới đất, cứ như bị rút hết xương cốt vậy. Hy vọng cuối cùng đã tan biến rồi, đến cả cảnh sát cũng đi rồi. Triệu Phú Quý cứng đờ quay cổ lại. Đại Mãnh ngồi xuống ghế sofa lần nữa, cầm cuốn dân pháp điển đó lên, rất có lễ phép gật đầu với Triệu Phú Quý một cái. Triệu tiên sinh, lúc nãy đồng chí cảnh sát cũng nói rồi đấy, chúng ta thế này là hợp pháp, không có ai làm phiền nữa rồi. Nào, chúng ta tiếp tục giảng đạo lý nhé. Triệu Phú Quý nhìn khuôn mặt hòa thiện đó, cảm nhận được một luồng hơi lạnh tuyệt vọng từ lòng bàn chân vọt thẳng lên đỉnh đầu. Đại ca, có phải anh là người do nhà đó phải đến không? Cầu xin anh đừng đọc nữa, tôi khai hết. Người là do tôi xử đẹp. Lúc này lão Triệu bị khí chất hiền hậu của tôi cảm hóa, bắt đầu không ngừng sám hối. Đại ca, có phải anh là người do nhà đó phải đến không? Tôi khai hết. Cầu xin anh đừng đọc nữa. Ông Triệu, ông đang nói cái gì vậy? 10 năm trước, trên quốc lộ cũ phía bắc thành phố vào một ngày mưa bão,
Lão già đi mô tô đó là do tôi đâm trúng. Tôi uống quá chén, tôi sợ ngồi tù nên tôi đã bỏ chạy. Còn thi thể ở ngay trong cái giếng cạn ở hậu viện nhà cũ của tôi. Tôi quay về để chôn cất. Cầu xin anh đừng ra tay. Hãy để cảnh sát tới bắt tôi đi. Tôi muốn ngồi tù. Bây giờ tôi muốn ngồi tù ngay lập tức. Nghe thấy những điều này, nụ cười hiền hậu trên mặt Đại Mãnh dần thu lại. Lúc này, bên ngoài biệt thự, xe của Trương Chính Nghĩa vừa đi, một chiếc Mercedes màu đen liền dừng lại trong bóng tối ven đường. Triệu Đức Trụ nhìn theo bóng Trương Chính Nghĩa rời đi, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Đội trưởng hình cảnh Hải Tân đến Trương Chính Nghĩa. Thiết diện Diêm Vương được mệnh danh là khắc tinh của tội ác, vậy mà lại dẫn theo một đội đặc cảnh rút lui. Triệu Phú Quý em là lành ít dữ nhiều rồi. Hắn nhớ lại việc mình từng đưa tiền cho Đại Mãnh, không khỏi cảm thấy sợ hãi. Nhân vật tầm cỡ này lại đến công ty nhỏ của mình làm đòi nợ thuê, rốt cuộc là muốn làm cái gì? Triệu Đức Trụ nuốt nước bọt, cảm thấy sống lưng lạnh toát. Mau đi thôi. Bên trong biệt thự, Đại Mãnh chậm rãi đứng dậy, không chút biểu cảm nhìn Triệu Phú Quý, ánh mắt thâm trầm nhưng nặng nề khiến người ta không thở nổi. Tôi biết rồi, tôi trả tiền. Giờ tôi sẽ trả tiền ngay. Nợ tiền trả tiền, đó là tranh chấp kinh tế. Còn cho người khác bay màu rồi giàu sắc, đó là việc của súc sinh. Anh không quan tâm Triệu Phú Quý, lẳng lặng lấy điện thoại ra, gọi điện cho Trương Chính Nghĩa. Lý Đại Mãnh, lại có chuyện gì nữa? Trương đội, phiền anh dẫn người quay lại đây một chút. Rất nhanh sau đó, Trương Chính Nghĩa quay lại biệt thự bắt giữ Triệu Phú Quý. Lão ta mặt đầy nước mắt, nhưng thần sắc lại vô cùng an tâm, giống như thứ vừa đeo vào không phải là còng tay, mà là kim bài miễn tử vậy. Khi đi ngang qua cạnh Đại Mãnh, Triệu Phú Quý dừng lại một chút, chỉ thấy lão cúi người thật sâu trước Đại Mãnh. Cảm ơn Mãnh gia đã ban ơn không cho tôi bay màu, sau này vào trong tôi sẽ cải tạo tốt, nhất định làm lại cuộc đời. Đại ân đại đức của ngài, kiếp sau tôi xin làm trâu làm ngựa để báo đáp. Đại cục thẩm vấn, Trương Chính Nghĩa cầm biên bản trên tay, nhìn lời khai mà Triệu Phú Quý vừa phun ra, càng nhìn càng thấy kinh hãi. Không chỉ là vụ án tông xe thế thân 10 năm trước, còn có trốn thuế, lậu thuế, hối lộ và nhận hối lộ, huy động vốn phi pháp. Triệu Phú Quý này đã đem tất cả những việc thất đức làm trong đời này khai ra sạch sành xanh, thậm chí ngay cả chuyện hồi nhỏ nhìn trộm bà góa vương nhà bên tắm cũng viết vào luôn. Chỉ sợ bỏ sót một điểm nhỏ, Đại Mãnh sẽ tìm đến tận cửa để đọc điều luật pháp lý cho lão nghe. Trương Chính Nghĩa đặt biên bản xuống. Chính là Đại Mãnh đang gặm bánh bao, đó là bánh bao nhân thịt lớn vừa mới ra lò của căng tin. Đại Mãnh ăn một miếng một cái, trông cực kỳ ngon lành. Đại Mãnh ăng ô. Trương đội, anh nói đi, cậu thành thật khai báo cho tôi, cậu thật sự chỉ đi đòi nợ thôi sao? Thật mà, công ty chúng tôi kinh doanh chính quy, mỗi khoản nợ đều có chứng cứ rõ ràng. Trương Chính Nghĩa nhìn chằm chằm vào mắt anh, trong đôi mắt đó ngoài sự khao khát đối với bánh bao thì chỉ có một sự ngay thẳng. Được rồi, cậu có thể đi, mấy ngày tới đừng đi đâu xa, có thể sẽ triệu tập cậu bất cứ lúc nào. Để bổ sung chi tiết á, Đại Mãnh đứng dậy, có chút thòm thèm nhìn những chiếc bánh bao còn lại trong đĩa. Cầm đi hết đi. Hi hi, cảm ơn Trương đội. Trước cổng cục công an thành phố, Tô Tiểu Đường ngồi xổm trên vỉa hè đến tê cả chân. Kể từ sau khi buổi live stream ở cổng trường mầm non lần trước nổi tiếng, cô nàng vẫn luôn lén lút đi theo Đại Mãnh. Tuy không dám vào trong biệt thự, nhưng ở bên ngoài thì đã quay phim được cực kỳ rõ ràng. Lúc Triệu Phú Quý lên xe cảnh sát, khóc lóc thảm thiết biết bao, mà bản tin cảnh sát vừa công bố về Triệu Phú Quý lại càng khiến khu vực bình luận nổ tung. Phá án rồi cả nhà ơi, tôi đã bảo Mãnh ca đến đó là không có chuyện gì tốt mà. Lầu trên có biết nói chuyện không hả? Cái gì mà không có chuyện tốt? Mãnh ca đây là đi quét sạch tội ác trở về đấy. Mãnh ca ra ngoài rồi. Đại Mãnh xoa xoa bụng, ăn hết 12 cái bánh bao, giờ anh thấy rất thỏa mãn. Anh vừa ở hơi vừa đi ra ngoài, nhưng biểu cảm này trong mắt Tô Tiểu Đường lại giống như sau khi vừa được một bữa no nê, một gã sát thủ đang dư vị lại cảm giác đó. Tô Tiểu Đường hít sâu một hơi. Đây là lưu lượng, đây là tiền. Cô giơ gậy tự sướng lên, lao tới như một liệt sĩ chuẩn bị hy sinh anh dũng. Anh ơi anh Lý, tôi là Tiểu Đường, có thể phỏng vấn anh vài câu được không? Là cô à? Đại Mãnh nhận ra cô nàng Sitojiman này, hay đi theo mình. Có chuyện gì sao? Các cư dân mạng đều rất quan tâm đến anh. Có phải anh là nằm vùng của cảnh sát không? Hay là chuyên gia được đặc biệt mời đến? Không phải, tôi chỉ là một người dân bình thường đi làm thuê thôi. Đây gọi là đẳng cấp đấy. Người dân bình thường, người dân nhà ai mà nói vài câu đã khiến kẻ cho bay màu phải quỳ xuống. Đây tuyệt đối là loại thỏa thuận bảo mật không thể nói ra rồi. Tô Tiểu Đường nhìn bình luận, cảm thấy mình đã đào bới được chân tướng. Vậy vụ án của Triệu Phú Quý đó, mọi người đều nói anh là đi nằm vùng, đã dùng chiến thuật tâm lý để đánh tan phòng tuyến của nghi phạm. Có đúng không? Không phức tạp thế đâu. Đại Mãnh giơ thẻ công tác trong tay lên. Tôi chỉ là đi làm việc thôi. Tô Tiểu Đường kéo ống kính lại gần, quay cận cảnh thẻ công tác. Vãi trưởng, khuê mẽ đẳng cấp cao. Thanh Tín, công ty này tên gì cơ? Tôi cũng muốn đến đó làm dịch vụ. Cái đó, tôi phải về đi làm rồi, ông chủ còn đang đợi tôi. Vừa mới đến dưới lầu công ty, Đại Mãnh phát hiện trước cửa đậu rất nhiều chiếc xe hơi lạ lẫm. Mấy người đàn ông mặc VC đang ở ngay cổng công ty, ngó nghiêng nhìn vào, còn có mấy người khác đang từ trong tòa nhà bê đồ dùng văn phòng ra ngoài. Đại Mãnh thót tim một cái, đây là có kẻ cướp mối làm ăn, hay là đồng bọn của Triệu Phú Quý đến trả thù đây? Đại Mãnh không quan tâm đến đám công nhân đang bê đồ đó, sải bước đi vào trong.
Lúc này Đại Mạnh đứng giữa căn phòng trống rỗng, cả người giống như bị chúng định thân chú vậy. Hai người bốc vác thấy tòa tháp thép này chặn ở cửa, sợ tới mức tay run lên. Chiếc tủ ình một tiếng rơi xuống đất. Đại ca, chúng tôi chỉ là người làm thuê thôi, công ty chuyển nhà không liên quan gì đến chúng tôi cả. Ánh mắt của Đại Mãnh rơi vào một tờ giấy A4 đè trên ghế. Anh cầm tờ giấy lên, chữ viết ngoạch ngoạc, rõ ràng là tâm trạng người viết lúc đó đã hoàn toàn sụp đổ. Mạnh gia, thấy chữ như thấy người. Khi ngài thấy lá thư này, tôi đã dẫn vợ và em vợ về quê nuôi lợn rồi, công ty tôi giải tán rồi, tiền kiếm đủ là được. Cái mạng quan trọng hơn, ngài quá mạnh rồi. Tôi là đức trụ, nhưng thật sự là trụ không vững nổi nữa. Giang hồ đừng xa, duyên phận của chúng ta đến đây là hết. Đừng tìm tôi, ngàn vạn lần đừng tìm tôi. Lúc này điện thoại của Đại Mãnh vang lên. Tài khoản thẻ ngân hàng số đuôi 9527 của quý khách vừa nhận được 88.000 nhân dân tệ. Tiền lương và phí bồi thường giải thể là 88.000. Nếu là 2 ngày trước, có lẽ anh đã vui mừng đến mức nhảy cẫng lên rồi. Bắt bây giờ nhìn dãy số này, Đại Mãnh lại cảm thấy trong lòng trống trải. Tôi chỉ muốn tìm một công việc ổn định để làm thôi, sao mà khó thế cơ chứ? 达成成就公司终结者，宿主凭借一己之力，在2天内让一家经营状况良好的公司主動解散，老板連夜跑路。 Cái hệ thống rác rưởi này không thể nói bớt vài câu được sao? Mãnh ca. Tô Tiểu Đường nhìn bóng dáng cô độc của Đại Mãnh, rón rén tiến lại gần. Mãnh ca, chuyện này là sao? Đại Mãnh đưa tờ giấy A4 trong tay qua. Công ty sập rồi. Tô Tiểu Đường nhận lấy tờ giấy rồi đọc to trước ống kính một lần. Đại Mãnh không quan tâm đến phản ứng của Tô Tiểu Đường và phòng livestream, chuẩn bị dọn dẹp đồ đạc ra về. Anh đi luôn bây giờ sao? Tô Tiểu Đường nhìn vẻ mặt buồn bã của Đại Mãnh, trong lòng thấy hơi xót xa. Dù anh chàng tỏ sắc này trông rất đáng sợ, nhưng qua mấy ngày tiếp xúc cô đã biết đây chỉ là một người hiền lành, chất phác. Dù sao thì ở đây cũng không còn việc làm nữa rồi. Triệu đức trụ, cái đồ trời đánh nhà ông, nợ 1 tháng tiền nhà rồi bỏ trốn hả? Lúc này chủ nhà hùng hổ xông vào, nhìn thấy cảnh tượng bừa bãi dưới đất, cơn giận tức thì bốc lên tận đỉnh đầu. Vừa định mở miệng mắng thì ánh mắt của ông ta chạm ngay phải Đại Mãnh đang có biểu cảm nghiêm nghị vì tâm trạng sa sút. Chẳng trách Triệu đức trụ lại chạy nhanh như vậy, thì ra là bị tổ chức sát thủ truy sát đến nơi rồi, lại còn là sát thủ đỉnh cao như thế này nữa. Rốt cuộc là đã gây ra họa gì vậy? Đại gia, Đại Mãnh tiến lên một bước, định hỏi xem Triệu đức trụ nợ bao nhiêu tiền thuê nhà. Tôi không thu nữa, tiền thuê nhà tôi không cần nữa. Đại ca anh đừng qua đây, tôi và Triệu đức trụ thật sự không quen biết gì đâu. Tôi cũng không biết lao ta ở đâu cả. Căn nhà này nếu anh thích thì cứ ở đi, ngàn vạn lần đừng ra tay. Không phải, tôi chỉ muốn hỏi lại, nếu ông bảo không cần trả nữa thì thôi. Lao ấy có phải là hiểu lầm gì rồi không? Hi hi hi, 10 giờ tối. Đại Mãnh ngồi bên lề đường lặng lẽ ngẩn người. 88.000 đang nằm trong thẻ, nhưng anh không dám tiêu. Mái nhà dưới quê cần phải sửa, chân của chú hai cần phải trị, còn phải để dành ít tiền để lấy vợ nữa. Vẫn phải tìm một công việc mới được. Đang mải suy nghĩ thì điện thoại vang lên. Là Đại Ngưu đến đồng đội ở đội nuôi quân của anh. Người đã giải ngũ được một thời gian. Hello, Đại Ngưu à? Mãnh tử, tôi nghe tiểu đội trưởng nói ông giải ngũ rồi. Giờ đang phát tài ở đâu thế? Phát tài gì chứ? Đang thất nghiệp đây. Thất nghiệp à? Vậy thì đúng lúc quá. Mãnh tử, ông đến Hoành Điếm đi, tìm tôi là đúng rồi. Hoành Điếm là để làm gì? Đóng phim đó, làm diễn viên. Tôi ở đây đang phất lắm. Đã làm diễn viên còn trúng đặc biệt rồi, một ngày được mấy trăm tệ lận. Đại Ngưu, ông đừng lấy tôi ra làm trò cười nữa. Với ngoại hình này của tôi thì làm diễn viên đóng vai gì được? Đóng King Kong chắc gây ra, sao ông cứng nhắc thế nhỉ? Bây giờ ở đây đang thiếu người có ngoại hình như ông đấy. Ông có biết mấy cái vai đại tá Nhật trong phim kháng chiến, hay là mấy vai sát thủ máu mặt trong phim xã hội đen, khó tìm lắm không? Diễn viên quần chúng bây giờ ai nấy đều mặt hoa da phấn, dàn râu giả và cũng chẳng giống người xấu. Đâu có như ông, chẳng cần trang điểm gì, cứ đứng đó một cái là y hệt một tên cướp hung hãn luôn. Câu này nghe như ông đang khen tôi vậy. Hơn nữa ở đây còn bao cơm, cơm hộp có đùi gà, ăn bao no. Đại Ngưu tung ra đòn quyết định. Thật sự bao cơ mà, lựa ông tôi làm cháu, mau đến đây đi. Đúng lúc đoàn phim đang thiếu một người đóng vai biến thái cho người khác bay màu, diễn viên đặc biệt một ngày trả 500 đấy. Gác điện thoại, Đại Mãnh đứng dậy, trong mắt lại bùng lên một tia hy vọng. Hoành Điếm, tôi tới đây. Anh tra bản đồ một chút. Hơn 400 cây số, đi xe khách đường dài mất 180 tệ. Đắt quá. Sau đó, Đại Mãnh chuyển hướng nhìn sang chiếc xe đạp công cộng dựng bên cạnh. Cùng lúc đó, tại phim trường Hoành Điếm cách đó từ trăm cây số, phó đạo diễn đang nổi trận lôi đình với Đại Ngưu. Cái tôi còn là loại sát thủ mà khiến người ta nhìn một cái là phải tè ra quần luôn ấy. Mấy đứa ông tìm cho tôi là cái thứ gì thế này? Đứa nào đứa này trông như mấy cậu ấm thần tượng, cầm hàng nóng mà cứ như đang cắt bánh kem vậy. Đạo diễn, anh đừng vội, tôi vừa mới gọi một người rồi. Người anh em đó của tôi trước đây là người có sát khí nặng nhất tiểu đội chúng tôi. Chỉ cần cậu ấy đến, đảm bảo bộ phim này của anh sẽ đoạt giải chắc luôn. Phó đạo diễn nghi hoặc nhìn hắn. Thật sự lợi hại vậy sao? Đại Ngưu cười đắc ý, trong đầu hiện ra ánh mắt của Đại Mãnh khi nhìn vào trong chuồng lợn lúc trước. Đạo diễn, đợi cậu ấy đến là anh biết ngay. Đó đúng là diễn bằng bản năng luôn. Mà vì ngoại hình mà lại thất nghiệp một lần nữa là tôi quyết định đi đến Hoành Điếm cách đó 400 cây số để làm diễn viên. Để tiết kiệm tiền xe, tôi đã gồng mình đạp xe đạp công cộng trên quốc lộ suốt 2 ngày một đêm. Xác đâu rồi? Cái đứa đóng vai xác chết lúc nãy chạy đâu rồi?
Vương Đạo, cậu thanh niên đó bảo dưới đất lạnh quá, đi tìm miếng dán giữ nhiệt rồi. Sinh viên bây giờ đứa nào cũng óng ẹo như công chúa vậy. Vương Đạo, anh bớt giận, tôi tìm cho anh một người cực kỳ cứng cựa rồi đây, đảm bảo rất chuyên nghiệp. Ông tìm bao nhiêu người rồi? Chẳng có ai ra hồn cả. Ông ta trợn tròn mắt, nhìn chằm chằm Đại Mãnh đang đứng sau lưng Đại Ngưu, tay đã âm thầm thọc vào túi quần sờ lấy điện thoại, sẵn sàng nhấn số 113 bất cứ lúc nào. Đại Ngưu, ông dẫn người đến thử vai, hay là dẫn người đến tự thủ đấy? Đại Mãnh bước lên một bước, theo thói quen định nở một nụ cười thân thiện. Đại ca, phòng tài vụ vẫn chưa làm việc, thật sự không có tiền mặt đâu. Đại Mãnh sực nhớ ra liền thu lại nụ cười. Tôi đến để tìm việc, nghe nói ở đây có bao cơm. À, đóng vai xác chết 100 một ngày, làm thêm giờ thêm tiền, được chứ? Đại Mãnh gật đầu. Vương Đạo thở phào nhẹ nhõm, chỉ tay vào vũng bùn lầy lội bên cạnh. Nằm xuống đó, nhắm mắt lại, trừ khi đạo diễn hồ cắt. Nếu không thì trời sập cũng không được cử động. Đại Mãnh không nói hai lời, trực tiếp nằm xuống hố bùn. Anh nín thở, toàn bộ cơ bắp hoàn toàn thả lỏng. Máy quay chuẩn bị, cảnh này bắt lấy một góc quay cận cảnh, cần cái loại cảm giác nghẹt thở do cái chết mang lại. Người nói là Lý Đạo, một đạo diễn phim hành động nổi tiếng. Ông vừa định bưng bình giữ nhiệt lên uống hớp nước, nhưng động tác bỗng nhiên dừng khựng lại. Ông tiến lại gần màn hình giám sát, ánh mắt rơi vào người Đại Mãnh ở chính giữa khung hình. Ông nhíu mày, ra hiệu cho thợ quay phim kéo ống kính lại gần. Loại khí trường này chỉ có người từng bò ra từ núi xác biển Si Dâu mới có được. Lý Đạo đi đến trước mặt Đại Mãnh, đưa hai ngón tay thăm dò động mạch cổ của anh. Đại Mãnh cảm thấy có người chạm vào cổ mình, nhưng anh nhớ lời phó đạo diễn, trời sập cũng không được cử động. Dậy đi thôi. Lý Đạo nhìn Đại Mãnh, ánh mắt đầy vẻ kinh ngạc. Cậu tên là gì? Lý Đại Mãnh. Vào trong đó mấy năm rồi? Vào đâu cơ? Chẳng lẽ không đúng sao? Tôi ở đó 5 năm. Đừng giả vờ nữa, tôi đang nói là ở sau song sắt ấy. Cái khí chất này của cậu, nếu không gánh vài mạng người trên lưng thì không thể nào luyện ra được đâu. Báo cáo đạo diễn, tôi là người của đội nuôi quân, chuyên phụ trách xử đẹp lợn. Số lợn bị xử đẹp dưới tay tôi đúng là có đến vài trăm con, nhưng cái này đâu có phạm pháp phải không? Lý Đạo sững người. Ông đã thấy vô số diễn viên đóng vai kẻ xấu, nhưng người trước mắt này chỉ cần đứng đó thôi thì cái cảm giác xem thường mạng sống đã trực trào ra ngoài rồi. Phó đạo diễn, lấy kịch bản của vai sát thủ số 1 qua đây, cho người anh em này thử xem. Vậy còn cảnh sát chết thì sao? Để người như cậu ấy đóng vai xác chết đúng là lãng phí tài nguyên. Tiền lương tăng lên 1.000, trả theo ngày, có làm được không? Đạo diễn, có bao no không? Mãn hán toàn tịch thì tôi không cho được, nhưng sườn thì bao ăn thỏa thích. Lúc này, trong bóng tối ở góc một con hẻm, một nhân viên hiện trường mặc đồng phục công tác đang nhìn chằm chằm vào Đại Mãnh. Hắn ta từng là lính đánh thuê ở nước ngoài, cũng là một nhân vật lẫy lừng trong giới sát thủ, biệt danh Biến Sắc Long. Hắn đang bị mấy tổ chức sát thủ truy sát. Ánh mắt này thú vị đấy. Tên sát thủ mới đến này chắc chắn là nhắm vào tên tội phạm truy nã cấp Anh, Biến Sắc Long như mình rồi. Đạo diễn, khi nào chúng ta bắt đầu quay? Trước tiên là một đoạn ngắn. Đại Mãnh, cậu nghe kỹ này. Thiết lập hiện tại là cậu vừa mới ở góc rẽ của khu phố sầm uất sửa kín một mục tiêu, sau đó từ con hẻm nhỏ này đi ra ngoài, nghe thấy tiếng mèo kêu phía sau thì cậu ngoảnh đầu lại một cái. Không cần biểu cảm, không cần động tác, chỉ cần ánh mắt đó thôi. Cái này đơn giản. Action. Theo tiếng vang giòn giã của tấm bảng Clapper, toàn trường im phăng phắc. Đại Mãnh bắt đầu chuyển động, bước chân của anh cực kỳ vững vàng, giống như một u linh đang lởn vởn. Khí trường xung quanh dường như lập tức đông cứng lại. Đại Ngưu ở phía sau rất chuyên nghiệp kêu lên một tiếng. Đại Mãnh dừng bước, mở vòng sáng trấn nhiếp trung cực. Anh chậm rãi quay đầu lại, đôi mắt toát ra sự xem thường mạng sống cực độ, phải khiến cho tất cả những người có mặt ở đây đều cảm thấy mình là những miếng thịt chờ được xử đẹp cắt. Lý Đạo cuối cùng cũng phải gồng mình hô lên. Toàn trường vẫn im phăng phắc như tờ, tất cả mọi người giống như vừa mới từ hầm băng vớt ra vậy. Đại Mãnh thu lại vòng sáng, áp lực nghẹt thở đó lập tức tan biến. Anh có chút ngại ngùng đi tới. Đạo diễn, có phải là hung dữ quá không? Hay là để tôi làm lại lần nữa? Lần này tôi sẽ dịu dàng hơn một chút. Không cần đâu. Lý Đạo hít sâu một hơi, ánh mắt rực cháy nhìn chằm chằm Đại Mãnh, giống như vừa phát hiện ra một mỏ vàng vậy. Đại Mãnh, vai sát thủ số 1 này thuộc về cậu rồi, ai đến tranh cũng không được. Mà ở trong bóng tối góc hẻm cách đó không xa, tên nhân viên hiện trường mờ nhạt Biến Sắc Long đó đang dán chặt người vào chân tường, hơi thở dồn dập, là một kẻ đào tẩu đang mang trên mình án mạng. Hắn quá quen thuộc với ánh mắt này. Là đồng nghiệp, tuyệt đối là đồng nghiệp. Hơn nữa còn là loại cao thủ đỉnh cấp từng nhúng tay và vài trăm mạng người nữa. Ánh mắt xem thường mạng sống này không thể diễn ra được đâu, chỉ có những kẻ đã xử đẹp rất nhiều người mới có được thôi. Phải lập tức ra tay mới được. Mà tôi, người đến Hoành Điếm để đóng phim, nhờ vào ngoại hình cực kỳ giống kẻ xấu, đã nhận được sự tán thưởng của đạo diễn. Lúc này, tôi đang ngồi ăn cơm hộp thì nhìn thấy Đỉnh Lưu đang hát Lâm Vũ, được đám vệ sĩ hộ tống đi vào phim trường.
Lâm thầy, cảnh này rất đơn giản. Cậu là nằm vùng bị sát thủ phát hiện. Đối phương sẽ từ phía sau siết cổ cậu, ấn cậu lên tường rồi dùng hàng nóng kề sát vào gáy cậu. Dừng lại, Lâm Vũ ngắt lời đạo diễn. Ánh mắt khinh miệt nhìn Đại Mạnh đang ngồi xổm đằng kia lau tay. Để cho phù hợp với nhân vật, hôm nay anh cố ý bôi một ít dầu máy lên người, trông bẩn thỉu nhếch nhác. Đây chính là diễn viên quần trùng diễn cùng tôi sao? Lâm Vũ chê bai bịt mũi lùi lại phía sau vài bước. Trên người mùi gì thế này? Tôi không muốn có tiếp xúc thân thể với anh ta đâu. Lâm thầy, phân đoạn này bắt buộc phải có tiếp xúc thân thể, nếu không sẽ không có sức căng. Tìm người đóng thế đi. Để anh ta diễn với người đóng thế của tôi. Đợi đến khi quay chính diện, tôi sẽ quay bổ sung một cảnh cận mặt là được rồi. Vạn nhất tay anh ta nặng quá làm tôi bị thương thì sao? Cái cổ này của tôi đã mua bảo hiểm 50 triệu tệ đấy. Nói xong, hắn còn trợn mắt lườm Đại Mãnh một cái. Diễn viên quần trùng tố chất kiểu này đừng có truyền vi khuẩn cho tôi. Đại Mạnh không để tâm đến những lời hắn nói, ánh mắt tập trung vào cái cổ của Lâm Vũ. Gây quá, chẳng khác gì mấy con gà yếu ớt trong trang trại gà cả. Dùng lực chút thôi chắc gãy luôn quá. Đại Mạnh thầm ước lượng trong lòng, đang tính toán lực đạo và góc độ ra tay lát nữa. Đang định chào hỏi tiền bối để thảo luận về kịch bản. Đại Mạnh sải bước đi tới. Định làm cái gì thế? Đứng lại. Một vệ sĩ đưa tay ra định đẩy Đại Mạnh. Đại Mạnh khó hiểu cau mày, nhìn về phía hai tên vệ sĩ kia. Đại Mạnh không thèm đếm xỉa, hai kẻ không hiểu từ đâu ra này đi thẳng đến trước mặt Lâm Vũ. Thầy Lâm, tôi là người mới tới. Lần đầu đóng vai kẻ xử đẹp nên chưa có kinh nghiệm. Cổ của ngài quý giá lắm, tôi muốn bàn bạc với ngài một chút. Lát nữa tôi bóp chỗ nào thì hợp lý hơn. Đại Mạnh nói rất chân thành. Anh sợ bóp hỏng của người ta thì không có tiền đền, nhưng trong mắt Lâm Vũ thì mọi chuyện hoàn toàn khác. Đây đâu phải là thảo luận kịch bản, đây rõ ràng là đang tìm vị trí hạ đồ chơi. Người này tuyệt đối không phải diễn viên quần chúng, đây chắc chắn là kẻ xử đẹp chuyên nghiệp do kẻ thù phái đến. Tôi, Lâm Vũ muốn lên tiếng, nhưng lại phát hiện đầu lưỡi đã liếu lại rồi. Nói đi chứ thầy Lâm. Đại Mạnh thấy anh ta không hề răng, cứ ngỡ là thái độ của mình chưa đủ đúng mực, hơi dướn người về phía trước thêm một chút nữa. Thầy Lâm, tôi thấy ngài đổ mồ hôi nhiều quá, chắc là khát nước rồi thôi. Sau đó anh lôi cột táo chưa ăn sáng ra, nở một nụ cười hiền hậu với Lâm Vũ. Dấu tay in lên của táo có kết cấu cứng giòn kia, vậy mà lại vỡ nát trong tay Đại Mãnh. Thầy Lâm, táo này giòn lắm, ngài nếm thử xem. Lâm Vũ nhìn ngón tay thô tráng như gọng kìm sắt của Đại Mãnh, lại nhìn cột táo bị bóp nát vụn kia. Anh ta rốt cuộc cũng sụp đổ hoàn toàn, vừa lăn vừa bò xông về phía đạo diễn. Đạo diễn khai máy đi, mau khai máy đi. Thầy Lâm, chuyện này của ngài. Diễn viên đóng thế vẫn chưa tới đâu, chúng ta đợi thêm chút. Không cần đóng thế, ai bảo cần đóng thế chứ. Lâm Vũ liếc nhìn Đại Mạnh đang cầm nửa của táo, với gương mặt ngơ ngác. Vị đại ca này, không, vị thầy này đã đích thân tới diễn tập với tôi rồi. Sao tôi có thể dùng diễn viên đóng thế được? Đó là sự xúc phạm đối với nghệ thuật. Đây vẫn là cái người mà ngón tay chỉ hơi sức ra cũng phải đi bệnh viện là Lâm Vũ sao? Được, nếu thầy Lâm đã có trạng thái tốt như vậy, các bộ phận chú ý, chuẩn bị quay thật ngay lập tức. Đại Mạnh nghe vậy liền bước tới, theo từng bước chân áp sát của anh, chân của Lâm Vũ run rẩy như cầy sấy. Thầy Lâm, ngài cứ yên tâm, tôi biết điểm dừng mà, cố gắng không làm ngài bay màu đâu. Tốt quá rồi. Cảm giác sợ hãi này của Lâm Vũ quá chân thực. Đây đúng là diễn xuất cấp bậc ảnh đế. Tốt, giữ nguyên như thế, đừng có giữ kẽ, chính là cảm giác này đấy. Cái sự nguy hiểm này, đây mới là đẳng cấp của kẻ xử đẹp biến thái. Theo tiếng cắt của Lý Đạo, Lâm Vũ gục xuống ghế, cổ thì không gãy, nhưng chân thì mềm nhũn không đứng lên nổi. Trợ lý đang bấm nhân trung cho anh ta. Thầy Lý, nghỉ ngơi một chút đi. Phó đạo diễn ghé sát lại, thái độ so với lúc trước còn cung kính hơn gấp 10 lần. Cảnh tiếp theo là cảnh ngài thu dọn trang bị, cần phải lắp ráp đồ chơi. Đại Mãnh gật đầu. Năm đó ở đội nuôi quân, ngoài thái rau cho lợn ăn, anh cũng có luyện các động tác chiến thuật. Dù sao khi đánh nhau kẹo đồng cũng chẳng trừ anh lính nuôi quân ra. Chẳng mấy chốc nhân viên đạo cụ đã bày xong. Thầy Lý, tuy đây là mô hình, nhưng cấu tạo thì cũng cần giống hàng thật. Chúng ta chỉ cần làm màu một chút, có ý tứ lắp ráp là được rồi. Hậu kỳ sẽ cắt ghép tua nhanh. Đại Mãnh cúi đầu nhìn một cái, những mô hình mô phỏng cao cấp trước mặt này, ngay lập tức đánh thức ký ức sâu trong cơ bắp của anh. Để tôi thử xem. Ngay khoảnh khắc đầu ngón tay Đại Mãnh chạm vào nòng đồ chơi, ánh mắt anh đã thay đổi. Chưa đợi nhân viên đạo cụ bên cạnh kịp phản ứng, ngón tay Đại Mãnh dường như hóa thành máy móc tinh vi, nhanh đến mức chỉ thấy được những tàn ảnh tàn khốc. Toàn trường im phăng phắc. Quay được chưa? Cảnh vừa rồi có quay được không thế? Cái tôi cần chính là hiệu quả này. Lý Đại Mãnh này, đúng là kho báu mà ông trời ban cho tôi mà. Phó đạo diễn bên cạnh lại không hưng phấn đến thế. Lý Đạo, người này chúng ta có nên xác minh lại thân phận không? Thủ pháp này, ánh mắt này, còn cả sự hung hãn lúc dạ Lâm Vũ vừa nãy nữa, thật sự không giống như đang diễn. Tôi sợ anh ta là tội phạm truy nã trốn ra đây lắm. Ngài nhìn vết sẹo trên mặt anh ta xem, lại nhìn độ thuần thục với đồ chơi của anh ta nữa. Người bình thường ai mà nghịch đồ chơi đạo cụ ra nông nỗi này chứ? Đoàn phim chúng ta đừng để quay đi quay lại thành tụ điểm chứa chấp tội phạm đấy nhé. Mấy năm trước chẳng phải có tin tội phạm trốn trong đoàn phim sao? Lý Đạo cau mày, liếc nhìn Đại Mãnh một cái. Lúc này Đại Mãnh đang lau chùi đồ chơi đạo cụ, cứ như thể đang xóa dấu vết trên đó vậy. Đừng nói nhảm, Lý Đạo tuy trong lòng cũng hơi đánh trống ngực, nhưng vì nghệ thuật ông chọn cách giả mù. Chẳng phải người ta có bản sao chứng minh nhân dân sao? Hơn nữa nếu có chuyện thật thì đó là việc của cảnh sát. Chúng ta chỉ còn việc đóng phim thôi.
Lúc này biến sắc long đẩy xe thức ăn đi tới. Cảnh tượng vừa rồi hắn cũng đã nhìn thấy. Đến giờ lòng bàn tay vẫn còn đẫm mồ hôi. Ánh mắt dư quang của gã to con này cứ thỉnh thoảng lại vô tình hay hữu ý quét qua chỗ mình. Chắc chắn là do tổ chức phải tới để dọn dẹp môn hộ rồi. Đại mãnh đi tới. Biến sắc long nín thở. Cơ bắp ngay lập tức căng cứng. Cầm một chai nước suối đưa qua. Lý lão sư, 辛苦，喝口水。 Lần đầu tiếp xúc gần với đại mãnh, biến sắc long bị khí thế của anh áp chế đến mức cổ tay run rẩy không kiểm soát được. Thấy nước sắp sửa bắn tung tóe ra ngoài, đại mãnh nhanh tay lẹ mắt, bàn tay to như gọng kìm sắt, chuẩn xác chộp lấy cổ tay biến sắc long. Cầm nã thủ, đây là chiêu khóa khớp tiêu chuẩn. Chiêu thức khởi đầu, hắn muốn làm gì đây? Ra tay giữa thanh thiên bạch nhật sao? Sự hoảng sợ cực độ ngay lập tức chuyển hóa thành sự hung hãn của kẻ liều mạng. Tay kia của hắn chộp lấy món đồ chơi dầu trong túi. Cảnh báo, cảnh báo, Zeta ác cảnh báo, phát hiện mục tiêu phía trước, phát sinh ác ý và sợ hãi mãnh liệt. Lúc này tôi vẫn chưa hề hay biết. Cái kẻ đưa cơm hộp trước mắt này lại chính là nhân vật phong vân trong giới sử đẹp. Cảnh báo, cảnh báo. Zeta ác cảnh báo, phát hiện mục tiêu phía trước, phát sinh ác ý và sợ hãi mãnh liệt. Đại mãnh cúi đầu nhìn thanh niên gầy gò, lại còn có chút eo lá trước mặt này. Cái cậu này chỉ là người đưa cơm thôi mà. Sát khí ở đâu ra thế nhỉ? Chẳng lẽ là do mình vô ý làm cậu ta đau à? Đại mãnh nhìn sắc mặt trắng bệch của đối phương và những giọt mồ hôi lạnh lấm tấm trên trán, trong lòng chợt thấy mùi lòng. Mọi người ra ngoài kiếm cơm cũng chẳng dễ dàng gì, chắc là mệt quá rồi đây mà. Này cậu em, tôi thấy sắc mặt cậu không được tốt lắm. Nếu thực sự không chịu nổi thì nói xong câu đó, đại mãnh cầm chai nước rồi quay lưng đi thẳng. Nhìn cái bóng lưng không chút phòng bị của đại mãnh, hai chân biến sắc long nhũn ra, suýt chút nữa là ngồi bệt xuống đất. Đáng sợ quá. Vừa rồi thủ pháp hắn khóa mạch môn của mình chuẩn xác đến mức đáng sợ. Điều khủng khiếp nhất là hắn rõ ràng đã nhận ra con đồ chơi trong túi mình, vậy mà vẫn thản nhiên quay lưng lại với mình. Không được, không thể ngồi chờ bay màu thế này. Nếu đã bị phát hiện thì phải thiên hạ thủ 6 cường thôi. Mệnh ca, Tô Tiểu Đường giống như một chú chim sẻ vui vẻ, ghé sát lại bên cạnh đại mãnh. Cả nhà ơi, xem chúng ta đang ở đâu nè. Tôi lại gặp được Mãnh ca rồi. Nghe nói anh ấy đã đổi nghề sang làm diễn viên rồi đấy. Chúng ta cùng xem có phải thật không nhé. Màn hình livestream vừa chuyển sang người đại mãnh. Bình luận ngay lập tức tràn ngập màn hình. Thế này mà là diễn viên á? Đây là vừa đi gây án về thì có. Công dân tốt thành phố Hải Tân, anh Lý. Sao lại trà trộn vào đoàn phim giang hồ thế kia? Đừng đùa nữa, rõ ràng là diễn như không diễn mà. Đề nghị kiểm tra xem cái món đồ chơi kia có phải hàng thật không. Mãnh ca, chào hỏi cả nhà một tiếng đi nào. Đại mãnh vẫy vẫy bàn tay to như cái quạt nan về phía ống kính. Chào mọi người nha. Tôi là Lý Đại Mãnh, hiện tại đang đóng phim ở phim trường. Ai có nhu cầu chuyển nhà, đòi nợ hay việc xử lợn mổ dê đều có thể tìm tôi nhé. Giá cả công đạo, không lừa già dối trẻ. Tô Tiểu Đường. Nhìn số tiền ủng hộ không ngừng tăng lên ở hậu đài, trái tim nhỏ bé đập thình thịch liên hồi. Cái đó, Mãnh ca, cảnh hành động vẫn chưa quay mà. Sát khí này của anh có nên thu lại một chút không? Cả nhà đều bảo là cách cái màn hình mà vẫn thấy lạnh đây này. Cô em này, cô nói thế là sao? Đây là tố chất nghề nghiệp của tôi đấy. Đạo diễn bảo phải diễn ra được cái cảm giác của kẻ liều mạng. Tôi bây giờ đang tìm trạng thái đây. Cái này gọi là phải diễn xuất trải nghiệm. Nói xong anh liền bắt đầu biểu diễn luôn. Ánh mắt đột ngột đánh lại. Tầm mắt giống như một lưỡi dao băng giá quét ra xung quanh, mà trong bóng tối cách đó không xa, biến sắc long lúc này đang chăm chăm nhìn vào đại mãnh và Tô Tiểu Đường. Hắn vừa rồi đã thấy rõ mồn một. Tầm mắt đại mãnh như dao sắc quét qua xung quanh, quá quỷ dị rồi. Một thợ săn đỉnh cao đầy sát khí, bên cạnh lại đi theo một streamer mạng xã hội. Đây tuyệt đối không phải là livestream bình thường. Cái cô gái kia chắc chắn là liên lạc viên của tổ chức, chuyên trách việc ghi chép và là giám sát viên tình hình hoàn thành nhiệm vụ. Thậm chí đây có thể là một kiểu hành hình công khai đối với mình. Quá kiêu ngạo rồi. Biến sắc long nghiến răng trần trật, mồ hôi lạnh theo thái dương chảy vào trong mắt. Họ căn bản không hề coi mình ra gì cả. Đây chính là trò mèo vờn chuột trước khi ra tay thôi. Hắn chạm vào món đồ chơi bắn đạn hoa cải cưa nòng ở thắt lưng, chờ bay màu đi. Sau bữa trưa, đại mãnh tìm một nơi thanh tịnh để học lời thoại, vừa học vừa luyện tập ánh mắt của kẻ xử đẹp. Ở phía sau chiếc xe thiết bị đằng sau anh, biến sắc long đang chằm chằm nhìn vào cái lưng rộng của đại mãnh, mồ hôi lạnh dọc theo xương sống biến sắc long chảy xuống. Lý đại mãnh này căn bản không phải đang học lời thoại, hắn là đang dùng môi trường hiện trường để mô phỏng về phương án vây bắt. Thậm chí có lẽ là đang cười nhạo sự ngụy trang của mình, vụng về đến nhường nào. Lúc này đại mãnh thấy chỗ này hơi nắng, muốn tìm một chỗ nào mát mẻ hơn. Thế là anh đi về phía chiếc xe thiết bị. Biến sắc long nhìn thấy đại mãnh đang đi về phía mình, trái tim ngay lập tức vọt lên tận cổ họng. Hắn tới rồi, chẳng lẽ hắn phát hiện ra mình rồi sao? Từ khe hở chất đầy tạp vật trên xe thiết bị, một nòng đồ chơi đen ngòm âm thầm thò ra ngoài, ngón tay biến sắc long đặt lên cò súng, hơi thở hoàn toàn ngưng bặt. Hắn đang đợi đại mãnh đi tới thêm 2 bước nữa, tới vị trí bắn tốt nhất. Cuối cùng đại mãnh đã dừng lại. Anh đứng đúng vị trí cách biến sắc long khoảng 5 mét. Từ trong túi lôi ra một quả táo, bay màu đi. Ánh mắt biến sắc long lóe lên tia tàn nhẫn, ngón tay từ từ siết lại. Đại mãnh vào vị trí. Chúng ta chuẩn bị quay đây. Đại mãnh bị dọa cho giật thoát mình, anh theo bản năng quay đầu lại. Cái quay đầu này, đôi mắt vừa rồi còn đang ấp ủ diễn xuất sắc khí kia đã nhắm thẳng về hướng chiếc xe đạo cụ, ánh mắt sắc lẹm như điện. Ngón tay bóp cò của biến sắc long ngay lập tức cứng đờ, hắn thấy toàn thân lạnh toát, giống như tượng băng bất động tại chỗ, đành để lát nữa mới xử đẹp cậu vậy.
Sau đó Đại Mãnh cất cổ táo đi, sải bước đi về phía đoàn phim, cho đến khi tiếng bước chân của Đại Mãnh hoàn toàn biến mất. Biến Sắc Long vẫn đứng chôn chân tại chỗ không thể nhúc nhích. Lát nữa sửa đẹp mình, hắn vậy mà lại bảo lát nữa mới sửa đẹp mình. Hắn vẫn luôn biết mình ở đây, bị mình dùng đồ chơi chĩa vào, vậy mà vẫn dám quay lưng lại với mình. Đây đúng là sự coi thường trắng trợn mà. Biến Sắc Long quạt sạch mồ hôi trên mặt, trong ánh mắt tràn ngập sự điên cuồng sau cơn tuyệt vọng. Các bộ phận chú ý. Cảnh này là cảnh trọng tâm đấy. Đại Mãnh, cậu phải thể hiện được khí chất của một con sói đơn độc. Cái vẻ hung hãn gặp ai xử đẹp người đó ấy. Cứ yên tâm đi đạo diễn. Đây là một cảnh phim bị vây khốn. Kẻ xử đẹp do Đại Mãnh thủ vai bị một nhóm đồng nghiệp tấn công. Biến Sắc Long thừa cơ trà trộn vào đội ngũ diễn viên quần chúng. Trong tay hắn cầm một món hàng thật. Đại Mãnh đứng giữa phim trường. Xung quanh là các điểm nổ và máy tạo khói đã được bố trí sẵn. Biến Sắc Long hít sâu một hơi. Ngón cái âm thầm mở ra. Khóa an toàn, đây là cơ hội cuối cùng rồi. Action. Theo hiệu lệnh vang lên, các diễn viên quần chúng giơ đồ chơi đạo cụ bắt đầu hò hét. Đại Mãnh dựa theo động tác mà đạo diễn võ thuật thiết kế, chuẩn bị nấp vào sau cái cột bên trái. Cảnh báo, cực kỳ nguy hiểm. Hướng 6 giờ, khoảng cách 8 mét. Cái dây đa hỏng này hôm nay lại lên con gì nữa đây? Chỉ đóng phim thôi mà. Lấy đâu ra nguy hiểm chứ? Chưa đợi anh kịp nghĩ thông suốt, bản năng của một cựu chiến binh và tiềm thức được hệ thống cường hóa, khiến cơ bắp toàn thân anh ngay lập tức căng cứng. Đại Mãnh bất thình lình thực hiện một cú lộn nhào chiến thuật. Một viên kẹo đồng giam mạnh vào cột bê tông chịu lực phía sau anh, đá vụn bắn tung tóe. Quay, đoàn phim này giàu thật đấy. Kỹ xảo làm nhìn y như thật luôn. Đến cả vụn 11 măng cũng nổ bay ra ngoài được. Cái này mà bắn trúng người thì đau biết mấy. Đại Mãnh lồm cồm bò dậy phủi bụi trên người, chạy về phía nguồn nguy hiểm mà hệ thống báo động. Trong làn khói mờ mịt, Biến Sắc Long trợn tròn mắt, tránh thoát được rồi sao? Chuyện này sao có thể chứ? Cái kiểu độ nhào không chút báo trước đó, cứ như là quái vật mọc mắt đằng sau lưng vậy. Đúng là quái vật rồi. Tâm lý của Biến Sắc Long hoàn toàn sụp đổ, sự sợ hãi chuyển hóa thành sự điên cuồng hít đến SCD đến gì. Điều ám sát không được. Khi xử đẹp công khai luôn, dù sao hôm nay không phải người bay màu thì là ta đăng xuất. Bay màu hết đi cho ta. Biến Sắc Long không thèm ẩn nấp nữa, từ trong đám người xông ra, hai tay hắn cầm đồ chơi, liên tục nã đạn điên cuồng vào bóng hình đang di chuyển của Đại Mãnh. Tuy nhiên hắn đã bị vòng sáng khắc tinh tội ác của tôi áp chế. Kẹo đồng không trúng phát nào. Tổng đạo diễn lại hưng phấn tóm lấy vai phó đạo diễn mà lắc mạnh. Thấy chưa? Đây chính là sự chân thực mà tôi cần. Cái cậu diễn viên quần chúng kia là ai tìm tới thế? Biểu cảm này, cái vẻ dữ tợn này, còn giống biến thái hơn cả diễn viên chuyên nghiệp nữa. Thêm tiền, thêm đùi gà cho cậu ta ngay. Đạo diễn, tính đồ chơi đó nghe có vẻ hơi đanh quá không? Đanh thì mới gọi là chất lượng chứ. Cậu nhìn động tác né tránh kia của Đại Mãnh kia, đúng là tuyệt phẩm. Lúc này Đại Mãnh đang ôm đầu chạy thục mạng, làm anh đau hết cả đầu. Mấy cái ông chuyên gia kỹ xảo này có bệnh à? Sao cứ đuổi theo mình mà nổ, hết phát này đến phát khác thế? Tuy là không trúng, nhưng nghe cũng đáng sợ lắm chứ bộ. Anh thò nửa cái đầu ra ngoài, vừa vặn chạm mặt với vẻ mặt đầy sát khí của Biến Sắc Long. Biến Sắc Long thần sắc điên cuồng, dáng vẻ đó còn vặn vẹo, gấp trăm lần cái vai phản diện của Đại Mãnh. Đại Mãnh sững sờ, cậu em này bộc phát diễn xuất rồi sao? Vừa rồi còn là một người đưa cơm khép nép, giờ vậy mà có thể diễn điên cuồng đến thế này. Đại Mãnh này sinh lòng kính trọng. Được rồi người anh em, nếu cậu đã nhập vai như thế thì tôi cũng chơi tới bền với cậu luôn. Đại Mãnh hít sâu một hơi, ánh mắt ngay lập tức thay đổi, như một con báo săn lao ra từ sau vật che chắn. Một viên kẹo đồng sượt qua da đầu anh bay đi. Đại Mãnh đến mí mắt cũng không thèm chớp. Viên kẹo đồng bắn nổ tung một chiếc đèn. Điều phối cảnh quay quá hoàn hảo rồi, đừng dừng lại. Tiếp tục đi, cái tên quái vật này không sợ bay màu sao? Đó là kẹo đồng thật đấy. Vậy mà đến né cũng chẳng thèm né, cứ thế lù lù xông thẳng tới. Sự sợ hãi cực độ khiến Biến Sắc Long mất đi lý trí. Vây tiếng kim loại va chạm đầy tuyệt vọng vang lên. Hết kẹo đồng rồi, sắc mặt Biến Sắc Long trắng bệch. Xem ra trang bị mà tổ đạo cụ đưa cho cậu cũng không ra gì nhỉ? Giọng nói của Đại Mãnh đột ngột vang lên bên tai. Biến Sắc Long bỗng ngẩng đầu lên. Một khuôn mặt đầy thịt bắp gần như đã dán sát vào chóp mũi hắn. Cậu diễn viên quần chúng này đỉnh quá đi mất. Sự tuyệt vọng trong ánh mắt diễn y như thật vậy, phải cho đánh giá tốt mới được. Người anh em, diễn xuất khá lắm nha. Đại Mãnh nói lớn. Nhưng dưới sự hỗ trợ của vòng sáng khắc tinh tội ác, câu này tự động được dịch thành chuột nhất. Trò chơi kết thúc rồi. Quỷ các quỷ. Phong tuyến tâm lý của Biến Sắc Long hoàn toàn tan vỡ. Hắn cũng là một kẻ hung hãn tay đã từng nhuốm mấy mạng người rồi chứ chẳng chơi. Nhưng đời này hắn chưa từng thấy đồng nghiệp nào đáng sợ thế này. Tôi không chơi nữa, tôi không chơi nữa đâu. Biến Sắc Long hét lên một tiếng, xoay người bỏ chạy. Đại Mãnh là người tại chỗ, chuyện gì thế này? Chạy cái gì chứ? Không được, mình phải diễn tiếp cái cảnh này cho xong. Nếu đối thủ đã chạy rồi thì mình phải đuổi theo thôi. Đừng chạy mà người anh em. Hey, giày cậu rơi rồi kìa. Hai người một trước một sau, như một cơn gió lao ra khỏi phân xưởng quay phim. Trong kịch bản có cảnh rượt đuổi này sao? Không có mà, kịch bản viết là Đại Mãnh xử đẹp tên cầm đầu nhóm tay sai là kết thúc rồi mà. Thế bọn họ chạy cái gì chứ? Ồ, thiên tài, đây chính là sự tùy ứng xuất thần của thiên tài đấy. Cái ham muốn sống sót của kẻ liều mạng này. Cái cảm giác mèo vần chuột truy sát này quá chân thực luôn. Mau bảo tổ hai bám theo mà quay, đừng có để lọt mất khung hình nào đấy. Khoảng đất trống sau cửa hậu của nhà máy.
Biến sắc long chạy đến sắp đứt hơi rồi, bị dồn vào đường cùng. Hắn tuyệt vọng quay người lại, mà Đại Mãnh thì đến thở dốc cũng không thèm. Chạy cái gì thế cậu em? Đạo diễn chưa hô cắt thì cậu phải diễn tiếp chứ, đừng có giả vờ nữa. Nếu ngươi đã không cho ta con đường sống, thì chúng ta cùng cái chết lưới rách. Ánh thép lóe lên, một con đồ chơi quân dụng xuất hiện trong tay hắn. Đây chính là át chủ bài giữ mạng của hắn, là hung khí thật sự đã từng dính xi dâu. Đại Mãnh nhìn con đồ chơi kia, khẽ cau mày. Hóa ra cậu còn kiêm luôn cả diễn viên võ thuật à? Cậu em chú ý an toàn chút nha. Biến sắc long hừ một tiếng, cả người giống như một quả đạn pháo bắn vọt ra ngoài. Dù sao cũng là một cao thủ dày dạn kinh nghiệm, tốc độ cực nhanh. Cầm đồ chơi kèm theo tiếng gió rít lao thẳng đến tim Đại Mãnh. Tốc độ này, đường nét này của Nhiên là có nghề rồi. Đại Mãnh ra tay rồi. Anh khẽ nhấc tay trái lên, một tay tóm gọn lấy mặt của biến sắc long. Nếu đối phương đã là dân võ thuật lão luyện, thì mình dùng lực thêm chút chắc cũng không sao đâu nhỉ. Đi này, Đại Mãnh dồn lực vào eo và bụng, thực hiện một cú quật qua vai tiêu chuẩn. Biến sắc long phát ra tiếng la như bị chọc tiết. Đại Mãnh ngẩn người một lát, cuộc thế mà đã gãy rồi sao? Không lẽ nào? Đại Mãnh nhìn biến sắc long, cái biểu cảm dữ tợn và bọt xi dâu phun ra kia, diễn giống thế này sao? Đúng lúc này, Lý Đạo dẫn theo một nhóm người vừa thở vừa chạy tới. Có quay lại được không? Cái cú quật vừa rồi có quay lại được không? Lý Đạo nhìn thấy biến sắc long nằm bệt không dậy nổi, đôi mắt sáng rực lên. Thật quá đi mất, cái biểu cảm đau đớn này, cái ngôn ngữ cơ thể vặn vẹo này nữa. Đây mới chính là bạo lực mỹ học chứ. Đại Mãnh liếc thấy ống kính đã tới gần, nỗi lo lắng vừa rồi ngay lập tức tan biến. Đạo diễn tới rồi. Lúc này tuyệt đối không được thoát vai, chỉ cần đạo diễn chưa hô ngừng thì cảnh này vẫn phải diễn tiếp. Anh điều chỉnh nhịp thở, gương mặt khôi phục lại vẻ lạnh lùng đặc trưng kia. Anh chậm rãi bước lên phía trước, một chân dẫm lên ngực biến sắc long. Đại Mãnh từ trên cao nhìn xuống biến sắc long dưới đất, giống như đang nhìn một con gia súc chờ bị xử. Phục không? Biến sắc long há miệng ra, một ngụm xi dâu phun ra ngoài. Ánh mắt hắn hoàn toàn rã rời, toàn trường im phăng phắc. Tất cả mọi người đều bị hình ảnh đầy tính xung kích này trấn áp hoàn toàn. Hoàn hảo, đây đúng là nghệ thuật mà. Đại Mãnh nghe tiếng liền rời bàn chân Sashi 49 ra, nỗ lực nặn ra một nụ cười hòa thiện mà anh đã luyện tới 800 lần. Cười nói, cậu em không nhận ra đấy nha, cũng là dân có nghề đấy. Anh cúi người xuống, một bàn tay lớn vươn về phía biến sắc long trên mặt đất, muốn kéo đối phương dậy. Còn định ra tay sao? Còn muốn hành hạ tôi nữa à? Tôi đã nằm im chịu trận rồi mà anh vẫn muốn đuổi cùng diệt tận. Một dòng chất lỏng ấm nóng tức khắc làm ướt sũng đũng quần, mùi vị lan tỏa trong không khí. Bàn tay đang vươn ra của Đại Mãnh khựng lại, mũi chun chú lại. Sao lại là cái mùi quen thuộc này nữa vậy? Người anh em quá rồi đấy, thật sự không cần thiết đâu. Đạo diễn hô cắt rồi, không cần nhập tâm quá vậy đâu. Cảnh này đảm bảo qua mà. Biến sắc long đột nhiên phát ra một tiếng hét chói tai không giống tiếng người. Tôi khai hết có được không? 3 năm trước vụ thảm sát cả nhà ở phía tây thành phố là do tôi làm. Thi thể chôn dưới chân cầu thứ 3 của đường cao tốc quanh thành phố, trong cột bê tông ấy. Còn cả vụ tiệm vàng tháng trước cũng vậy. Vàng tôi nung chạy hết rồi, dầu giấy gầm trùng lợn ở quê. Trong 7 phút ấy, tôi nói hết rồi. Cho tôi kết thúc nhanh gọn đi, đừng hành hạ tôi nữa. Đại Mãnh đứng tại chỗ gãi gãi đầu, vẻ mặt ngơ ngác. Người anh em, chúng ta có phải nhầm kịch bản rồi không? Phim này tên là Vô Kiếm Phong Vân, chứ không phải Pháp Luật Hôm Nay. Nghe thấy giọng của Đại Mãnh, toàn thân biến sắc long run rẩy. Hắn đột nhiên quay phát đầu lại, nhìn về phía không xa. Đám nhân viên đoàn phim đã bị dọa trong ngay người kia. Báo cảnh sát, mau báo cảnh sát đi, cầu xin các người đấy. Thằng điên này muốn hạ gục tôi, anh ta thật sự là sát thủ. Anh ta đến để dọn dẹp môn hộ đấy. Lúc này phó đạo diễn run rẩy đi tới. Đạo diễn, khẩu đồ chơi lúc nãy là hàng thật đấy. Phát đồ chơi bắn nổ đèn pha đó cũng là thật. Một luồng khí lạnh từ lòng bàn chân của mọi người xông thẳng lên tận đỉnh đầu, lạnh thấu tim gan. Tiếng còi cảnh sát vang lên dồn dập tại phim trường Hoành Điếm. Tên tội phạm truy nã cấp 1 lần trốn giang hồ nhiều năm, vốn nổi tiếng tâm địa độc ác này, lúc này nhìn chiếc còng tay còn vui mừng hơn cả nhìn thấy vòng vàng. Cảm ơn các đồng chí cảnh sát, mau đưa tôi đi đi, tôi không ở lại chỗ này nữa đâu. Anh ta không phải người, anh ta là ác quỷ. Xe cảnh sát đâu rồi? Tôi muốn lên xe, tôi muốn về trại tạm giam. Theo tiếng xe cảnh sát rời đi, cảm giác áp bách nghẹt thở tại hiện trường mới dần tan bớt. Mãnh Tử, đoạn tùy hứng phát huy vừa rồi của cậu đúng là chuẩn mực thẩm mỹ bạo lực trong sách giáo khoa luôn. Ánh mắt đó, động tác đó, đặc biệt là khi thể bá đạo của cú dẫm chân cuối cùng. Có là ảnh đế đến cũng chỉ đến thế thôi. Tôi phải thêm cảnh diễn cho cậu. Khi đạo diễn, tôi làm tất cả vì nghệ thuật, chỉ thêm cảnh thôi sao? Phải thêm tiền, tuyệt đối phải thêm tiền. Khi đạo diễn, tôi vì nghệ thuật thế này thì được thêm bao nhiêu ạ? 5.000 tệ, thêm hẳn 5.000 tệ. Lát nữa tôi sẽ bảo kế toán lì xì cho cậu một phong bao thật lớn. Đại Mãnh chỉ cảm thấy tim đập thình thịch mấy cái. Cảm ơn đạo diễn, Lý Đạo, ngài đúng là người tốt. Đại Mãnh kích động khôn cùng. Ngay lúc mọi người đang vui vẻ hân hoan, một âm thanh sắc nhọn, chói tai đột nhiên truyền đến từ khu vực nghỉ ngơi gần đó. Đạo diễn, đoàn phim của các người làm ăn kiểu gì thế hả? Hoa tỷ, người quản lý của Lâm Vũ, dẫn theo 2 vệ sĩ lao tới. Lâm Vũ vừa nãy bị Đại Mãnh quật một phát dọa cho ngất xỉu, lúc này mới vừa được trợ lý bấm nhân trung cho tỉnh, sắc mặt trắng bệch như tờ giấy. Hoa tỷ thấy cây dụng tiền nhà mình thảm hại thế này, lập tức tức giận bừng bừng, chỉ vào mũi Đại Mãnh bắt đầu mắng.
Mèo mả gà đồng gì cũng tuyển vào đoàn phim, lại còn để một tên tội phạm truy nã lọt vào, suýt chút nữa làm bị thương Lâm Vũ nhà chúng tôi rồi. Lão Trương, chuyện này là ngoài ý muốn thôi, hơn nữa cũng nhờ có Đại Mãnh, nhờ vào cái rắm. Nếu không phải tại cái tên trông như kẻ đi cải tạo này kéo tên tội phạm truy nã đến, thì có xảy ra chuyện này không? Nhìn bộ dạng hung tợn của hắn xem, ai biết được có phải hắn gây thù chuốc oán bên ngoài, rồi làm liên lụy đến đoàn phim của chúng tôi không? Chính là ngươi, cái đồ chạy cờ chết tiệt, khiến tinh thần cậu ấy bị tổn thương nghiêm trọng. Ngươi có biết cậu ấy đáng giá thế nào không? Chảy ra một chút cũng phải đi cấp cứu đấy. Ngươi có biết cậu ấy có giá trị thế nào không? Chậm trễ một ngày quay là tổn thất mấy triệu tệ đấy. Tiền công hôm nay ngươi đừng hòng nhận được. Không chỉ vậy đâu, ngươi còn phải bồi thường phí tổn thất tinh thần cho Lâm Vũ, tiền thuốc men nữa. Không đưa ra được 10 vạn tệ thì chuyện này không xong. Không bỏ ra được 10 vạn tệ thì chuyện này chưa yên đâu. Bà chủ, chúng ta hãy nói lý lẽ đi. Đại Mãnh tiến lên một bước. Anh trong lòng sốt ruột, muốn hỏi xem có thể bồi thường ít đi chút không, nhưng vẻ mặt nôn nóng của anh trong mắt người quản lý lại là một cảnh tượng khác. Ngươi muốn làm gì hả? Ngọn lửa kiêu ngạo của Hoa Tỷ lập tức dập tắt. Mộ Ta liên tục lùi bước. Vệ sĩ đâu? Mau lên đi. Hắn định hành hung kìa. Hắn định cho bay màu diệt khẩu kìa. Còn hai tên vệ sĩ đối mặt với Đại Mãnh, càng là đến thở mạnh cũng không dám, sợ đến mức đứng hình. Các diễn viên quần chúng xung quanh và nhân viên thấy Đại Mãnh có vẻ nổi giận thật sự, đồng loạt lùi về phía sau, sợ xi dâu bắn lên người mình. Tôi chỉ muốn lấy lại tiền công của mình thôi mà. Các người không được bắt nạt người hiền lành nhờ. Ngươi đừng qua đây. Giọng người quản lý sợ hãi đến mức lạc đi, nước mắt trực trào trong hốc mắt. Và ngay lúc không khí rơi vào trạng thái căng thẳng khó xử, một giọng nói vang dội có lực, xuyên thấu bầu không khí đang đóng băng. Đồng chí Lý Đại Mãnh. Đội trưởng hình sự Trương Chính Nghĩa quay trở lại, dẫn theo hai cảnh sát đặc nhiệm trang bị đầy đủ, bước nhanh tới trước mặt Đại Mãnh. Đồng chí Lý Đại Mãnh vừa nhận được chỉ thị khẩn cấp từ lãnh đạo thành phố. Xét thấy anh trong quá trình vây bắt lần này có biểu hiện lập công lớn và toàn bộ quá trình đều tuân thủ nghiêm ngặt pháp luật, phía cảnh sát đã nộp đơn xin cho anh danh hiệu công dân tốt hành động dũng cảm và cấp tiền thưởng 5 vạn tệ. Tội phạm truy nã, lập công lớn, công dân tốt, 5 vạn tiền thưởng. Tình tiết xoay chuyển quá nhanh, khiến CPU của Hoa Tỷ sắp cháy khét rồi. Ánh mắt Trương Chính Nghĩa như lưỡi dao quét qua Hoa Tỷ đang trốn phía sau. Vừa rồi ai nói đồng chí Đại Mãnh là phần tử nguy hiểm? Ai bảo bắt anh ấy bồi thường? Trương Chính Nghĩa tiến lên một bước, khí chất chính trực uy nghiêm toát ra từ bên trong, còn khiến người ta không dám làm cản hơn cả sự hung tợn của Đại Mãnh. Đồng chí Đại Mãnh là điển hình cho sự hợp tác giữa cảnh sát và nhân dân, là tấm gương cho công dân tuân thủ pháp luật. Hành vi vừa rồi thuộc về phòng vệ chính đáng và hỗ trợ vây bắt, không những không có lỗi mà còn có công. Ai mà dám gây khó dễ cho anh hùng vào lúc này thì chính là đối đầu với cục cảnh sát thành phố chúng tôi, đối đầu với pháp luật. Hiểu lầm, toàn là hiểu lầm thôi. Trương đội trưởng, Mãnh tiên sinh, là do tôi có mắt không tròng. Cái miệng này của tôi thật đáng vả. Mãnh tiên sinh là anh hùng, là đại anh hùng. Lý Đạo đứng bên cạnh cũng là một cáo già. Đây chính là thời cơ tốt nhất để kéo nhiệt. Bộ phim mà có tin tức về công dân tốt thế này, lại thêm yếu tố tội phạm truy nã, doanh thu phòng vé chắc chắn sẽ nổ tung. Kế toán mau lấy 2 vạn tệ quỹ dự phòng ra đưa cho Đại Mãnh. Đúng rồi, còn cả 5.000 tệ tiền công hôm nay nữa. Đại Mãnh ôm 2 sấp tiền dày cộp trong lòng. Cả người cảm thấy lâng lâng. Hôm nay là ngày gì vậy nhỉ? Thần tài hạ phàm sao? Trên mặt anh nở nụ cười hiền lành. Lịch sự hỏi, Lý Đạo, hôm nay tôi còn cảnh quay nào không ạ? Nếu không có việc gì, tôi muốn đi gửi tiền vào ngân hàng trước. Mang theo nhiều tiền mặt thế này trên người không yên tâm lắm. Lý Đạo nhìn người đàn ông cao lớn vạm vỡ trước mắt, trong mắt đầy vẻ tán thưởng. Hết rồi, hôm nay cậu vất vả rồi, biểu hiện rất tuyệt vời. Cậu về nghỉ ngơi vài ngày cho khỏe đi. Chưa có cảnh quay quan trọng nào phù hợp, tôi sẽ bảo phó đạo diễn liên lạc với cậu ngay. Được ạ, cảm ơn Lý Đạo, tôi đảm bảo gọi là có mặt ngay. Sau đó dưới ánh mắt kính sợ của toàn bộ đoàn phim, Đại Mãnh đạp chiếc xe đạp vàng nhỏ cực kỳ không tương xứng với thân hình của mình, biến mất trong ánh hoàng hôn. Mà nó, đúng là một vị đại hiệp mà. Gần đến giờ tan tầm, trong sảnh ngân hàng đang xử lý những giao dịch cuối cùng, không khí có chút nôn nóng. Đại Mãnh vội vàng đi gửi tiền, chưa kịp tẩy trang, vác nguyên bộ dạng sát thủ này xuất hiện trong sảnh ngân hàng. Những khách hàng vốn đang sốt ruột ngồi chờ, vừa thấy vị sát thần này, lập tức giải tán sạch sành xanh. Đại Mãnh cũng không nghĩ nhiều, đi tới trước quầy số 2. Anh không để ý đến biểu cảm kinh hãi của đối phương, lôi ra 25.000 tệ tiền mặt dính đầy dầu mỡ. Cô em ơi, giúp tôi gửi hết chỗ này vào tài khoản nhé. Tôi đang vội, xe bên ngoài còn chưa khóa. Đây chắc là vừa cướp cửa hàng tiện lợi xong rồi đến rửa tiền chứ gì. Xe không khóa, bên ngoài còn đồng bọn ứng cứu, luôn sẵn sàng bỏ chạy sao? Tiên sinh, ngài chờ một chút. Hệ thống hơi lắc. Mày đếm tiền hỏng rồi. Tôi phải đếm bằng tay. Đại Mãnh cau mày. Ngân hàng lớn thế này mà mày đếm tiền cũng hỏng được sao? Anh quay đầu nhìn ra ngoài cửa đại sảnh, sợ có người đạp mất chiếc xe vàng nhỏ. Cái quay đầu này khiến mấy vị khách ở cửa tưởng anh đang xác nhận lộ trình tẩu thoát, sợ đến mức chui tọt ra sau ghế. Thế cô cứ đếm đi, nhưng số tiền này là tôi vừa mới đổi mạng mới có được đấy. Mỗi một đồng đều không dễ dàng gì, cô đừng có làm mất của tôi nhé. Đổi mạng mới có được. Cô nhân viên giao dịch lập tức tưởng tượng ra một trận chiến si dâu chảy thành sông. Cùng lúc đó, quản lý sảnh đang co rúm lại một góc, thấy Đại Mãnh đứng trước quầy nhìn đông ngó tây, miệng còn kêu là đổi mạng mới có. Đừng có làm mất. Lão ta run rẩy lôi điện thoại ra, ngón tay run như bị Parkinson, khó khăn lắm mới bấm được số 113.
Elo 113 phải không? Mau đến người đi. Ngân hàng Hoành Điếm, xảy ra đại án chấn động rồi, không phải cướp thông thường đâu. Đối phương cao 3m5, mặt đầy thịt ngang, toàn thân đầy xi dâu, trông như vừa từ lò mổ bước ra vậy. Tại cục cảnh sát Hoành Điếm, không khí vui tươi như đang ăn Tết. Các đồng chí nghe cho kỹ đây, vừa rồi cục trưởng đã trực tiếp gọi điện cho tôi, vì chúng ta đã ở phim trường Hoành Điếm bắt giữ thành công tội phạm truy nã cấp anh biến sắc long. Cấp trên vô cùng hài lòng, công chọn tập thể hạng nhì chắc chắn là nằm trong tầm tay rồi. Đây là danh dự lớn nhất của chi đội chúng ta trong mấy năm qua. Trong lòng Trương Chính Nghĩa sướng rơn, người dân nhiệt tình tên Lý Đại Mãnh đó. Đúng là phúc tinh của tôi mà, bắt được một tên tội phạm truy nã mà không tốn chút sức nào. Vận may này đến thì có cản cũng không được. Đúng lúc này, một viên cảnh sát trực ban lao tới trước mặt Trương Chính Nghĩa, giọng nói run rẩy, "Trương đội, xảy ra chuyện rồi." "Chuyện gì thế? Lại là mèo nhà ai leo lên cây à?" Phía ngân hàng, Đại Mãnh vẫn đang chờ cô em đếm tiền. Đột nhiên bên ngoài vang lên tiếng còi cảnh sát chói tai. "Đậu xanh, không lẽ gặp phải cướp thật à?" Không được cử động, lập tức đầu hàng. Quản lý sảnh vừa lăn vừa bò lao ra, chỉ vào Đại Mãnh hét lớn, "Đồng chí cảnh sát, chính là hắn đến đây để rửa tiền đen đấy." Trương Chính Nghĩa cầm đồ chơi, dần dần nhìn rõ khuôn mặt của gã đại hán đen nhèm này. Đồng chí Lý Đại Mãnh, anh đến đây làm gì thế?" Đại Mãnh thấy người quen, cơ bắp đang căng cứng lập tức thả lỏng. "Trương đội, ngân hàng này đang diễn tập ạ." "Dọa chết tôi rồi, tôi còn tưởng gặp cướp thật chứ. Tôi chỉ đến gửi tiền lương thôi mà." Trương Chính Nghĩa liếc nhìn sắp tiền trong quầy, rồi lại nhìn bộ dạng Đại Mãnh, trong bộ đồ thảo khấu hung hãn chưa kịp tẩy trang, lập tức hiểu rõ ngọn ngành. Ngay sau đó liền sải bước tiến lên, dưới sự chứng kiến của mười mấy cặp mắt kinh hoàng trong ngân hàng. Trương Chính Nghĩa nắm lấy bàn tay to lớn đầy bụi bặm của Đại Mãnh, lắc mạnh mấy cái. "Hiểu lầm, đều là hiểu lầm thôi." Trương Chính Nghĩa vẫy vẫy tay với các thành viên đặc nhiệm, ra hiệu giải trừ cảnh giới. "Giới thiệu với mọi người một chút, đây là đồng chí Lý Đại Mãnh, diễn viên đóng vai đặc biệt của Hoành Điếm. Anh hùng vừa hỗ trợ chúng tôi phá vụ án truy nã đặc biệt, ngay cả hóa trang cũng chưa kịp tẩy." "Diễn viên, chưa nghe nói Hoành Điếm dạo này có đóng phim kinh dị mà." Bộ não của quản lý sảnh xoay chuyển cực nhanh, lão lăn la đến bên cạnh Đại Mãnh, "Ái cha, hóa ra là Mạnh anh hùng, đúng là có mắt mà không thấy Thái Sơn." Khuôn mặt quản lý vừa nãy còn đầy vẻ sợ hãi, lúc này lại cười tươi như một đóa hoa cúc nở rộ. "Hiểu lầm thôi, đây hoàn toàn là sai sót trong công việc của chúng tôi. Khí chất này của ngài quá mạnh mẽ rồi, cái miếu nhỏ này của chúng tôi chưa từng thấy qua, nên thật sự bị dọa cho khiếp vía." "Còn nghe ra đó làm gì? Không nghe thấy Trương đội trưởng nói gì sao? Đây là tiền thưởng của anh hùng, còn không mau mở phòng VIP ra, phát loại trà đại hồng bào ngon nhất đi." "Cái đó có thể làm nhanh chút không? Xe của tôi ở bên ngoài nửa tiếng rồi, không đi ngay là bị trừ thêm tiền đấy." "Trừ tiền gì cơ? Đó là xe của nhà ai? Tôi mua luôn tặng ngài đạp về nhé. Hay để tôi lái xe đưa ngài về, đưa cả người lẫn xe về luôn. Xe đạp công cộng ấy mà." Đại Mãnh đạp chiếc xe vàng nhỏ đó, dừng chân dưới một khu nhà trọ giá rẻ ở phía ngoài phim trường Hoành Điếm, rồi dừng bước. "Mãnh tử, cậu cuối cùng cũng về rồi." Vừa nghe trong nhóm nói bên phía ngân hàng xảy ra chuyện lớn, cảnh sát đặc nhiệm cũng xuất động rồi. "Tôi còn tưởng cậu đi gửi tiền mà xảy ra chuyện gì rồi chứ." "Có chuyện gì được cơ chứ, chỉ là người bên ngân hàng quá lịch sự thôi. Đi thôi, đòi dán cả bụng vào lưng rồi. Hôm nay với được món hời, nhất định phải mời cậu một bữa thật ngon." Chợ đêm Hoành Điếm, nơi đậm chất giang hồ nhất. Đại Mãnh và Đại Ngưu chọn một quán nướng vỉa hè ngoài trời. Hai người vừa mới ngồi xuống, nhưng tiếng hoàn tù tì ồn ào vốn có và tiếng chửi bới lập tức im bặt. Rượu qua 3 tuần, Đại Mãnh vừa gặm thận nướng, vừa móc từ trong túi ra 3.000 tệ, đập xuống trước mặt Đại Ngưu. "Đưa cái này làm gì thế?" Tôi cũng có giúp được gì đâu. Hồi tôi mới đến Hoành Điếm là cậu giới thiệu tôi làm quen với đạo diễn. 2 ngày nay ăn của cậu ở của cậu, tôi đều nhớ cả. Linh Trang chúng ta không chiếm hời của anh em. Số tiền này cậu cứ cầm lấy, chỗ còn lại tôi cũng tính kỹ rồi." Đại Ngưu nhìn vào đôi mắt nghiêm túc của Đại Mãnh, biết tính khí con lừa bướng bỉnh này nên đành nhận lấy, nhưng trong lòng lại thấy ấm áp vô cùng. "Số tiền còn lại định làm gì? Đây tận hơn 7 vạn tệ đấy." Trong ánh mắt của Đại Mãnh toát ra một vẻ dịu dàng và mong đợi, cực kỳ không phù hợp với vẻ ngoài của anh. 2 vạn gửi về quê, mua cho nhị thúc cái xe lăn điện xịn một chút. Đường trong thôn mình khó đi, có cái chạy điện rồi, thúc ấy có thể ra đầu thôn sưởi nắng. 3 vạn để dành sửa lại nhà. Lần trước gọi điện, nhị thẩm nói ra nhà chính bị dột rồi, cứ hay mưa là phải mang chậu ra hứng. Hơn 2 vạn còn lại để dành làm vốn liếng. Tôi tính rồi, nếu ai cũng sợ khuôn mặt này của tôi thì tôi sẽ chuyên tâm đóng vai người xấu. Chỉ cần kiếm được tiền gửi về nhà, bảo đóng vai biến thái tôi cũng cam lòng." Đại Ngưu nghe xong mà hốc mắt có chút cay cay. "Được. Mãnh tử, cậu có quyết tâm thế này chắc chắn sẽ thành công. Bắt chỉ dựa vào tự bơi thì không được đâu. Bây giờ Lý đạo coi trọng cậu, đó là may mắn. Muốn lăn lộn lâu dài ở Hoành Điếm, để nhận được nhiều vai lớn có lời thoại hơn, cậu cần phải có một thân phận. Thân phận gì? Thẻ diễn viên à? Sáng mai tôi đưa cậu đến hiệp hội diễn viên để đăng ký. Có cái thẻ đó rồi, cậu chính là diễn viên chính quy rồi. Sau này nhận vai cũng tự tin hơn, lại còn có bảo hiểm nữa." Đại Mãnh nghe mà mắt sáng rực. "Thẻ diễn viên à? Làm chứ, mai đi làm luôn. Tôi cũng muốn làm đại minh tinh." Sáng sớm hôm sau, sảnh hiệp hội diễn viên Hoành Điếm đã sớm đông nghịt người.
Đại ngư vừa dẫn Đại Mãnh đi xếp hàng, vừa hạ thấp giọng dặn dò, Mãnh tử, nhớ kỹ nhé, tí nữa đến quầy tuyệt đối đừng trợn mắt cũng đừng nhíu mày. Khí trầm đan điền, thu lại cái sát khí của cậu đi. Người trực quầy làm thẻ hôm nay là Lưu Nhất Đao đấy. Mụ đàn bà đó đang thổi tiền mãn kinh, nhìn ai cũng thể ngứa mắt. Chúng ta mà cho vào mụ ta, thì cái thẻ này mụ có thể ngâm cho cậu nửa tháng đấy. Yên tâm, tôi đến để làm việc mà, chắc chắn sẽ giữ lịch sự. Bên trong quầy làm việc, Lưu Nhất Đao đang hướng ra ngoài cửa sổ, mắng mỏ một cô gái nhỏ xa xả. Không mang theo nào à, ngày sinh mà điền thành ngày hôm nay. Cô vừa mới đẻ ra mà đã lớn thế này rồi sao? Cút, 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 đi điền lại đi. Đừng có làm mất thời gian của bà đây. Cô gái nhỏ bị mắng đến mức đỏ hoe cả mắt, giận mà không dám nói. Sau khi cô gái rời đi, Lưu Nhất Đao cứ thế nằm mườn trên ghế nghịch điện thoại, mặc kệ những người đang xếp hàng sốt ruột đứng nhìn. Một bóng đen khổng lồ bao trùm lấy quầy làm việc. Lưu Nhất Đao đầu cũng không ngẩng lên mà mắng, cút ra xa chút, không thấy bà đây đang bận à? Cút ra xa, không thấy tôi đang bận sao? Chị ơi, làm việc chính sự đi à? Lưu Nhất Đao đột nhiên ngẩng đầu, đập vào mắt mụ ta là một khuôn mặt dường như đã trải qua vô số lần sinh tử chiến đấu. Tiếng mắng chửi trong cổ họng mụ lập tức bị nghẹn lại, biến thành một tiếng nấc kinh hãi. Phải. Thầy ơi, ngài à, ngài cứ đưa tờ khai cho tôi là được. Chị ơi, phiền chị làm nhanh chút, tôi đang vội, hiểu chứ? Có ngay, đảm bảo ngài sẽ hài lòng. Lưu Nhất Đao nhận lấy tờ khai như nhận thánh chỉ. Quy trình vốn dĩ cần gây khó dễ nửa tiếng đồng hồ, lại được hoàn tất toàn bộ chỉ trong 58 giây. Thầy ơi, xong xuôi hết rồi ạ. Cảm ơn chị tốt bụng quá. Quay về phòng trọ, Đại Mãnh buồn chán mở hệ thống ra. 系统升级成功，轮盘抽奖功能已开启，宿主可消耗空气级抽取高价值物品，甚至还有黑科技。 Khi Đại Mãnh nhìn thấy bạn xem trước giải thưởng, nhịp thở lập tức trở nên dồn dập. Dịch cải thiện gen, xóa bỏ tổn thương lao động tích tụ nhiều năm, khoáng y tế, cá nhân cầm tay, giúp cơ thể khôi phục về trạng thái tốt nhất. Chủy thủ hợp kim tương lai, chém sắt như bùn, vĩnh viễn không mẻ. Nếu mà rút được cái khoáng y tế đó, hay là dịch phục hồi gì đó, thì nhị thúc có phải sẽ vứt được nặng đi không nhỉ? Cứ nghĩ đến cảnh nhị thúc vào ngày tuyết rơi đại phong, đau đến mức mồ hôi lạnh chảy ròng ròng, Đại Mãnh liền hạ quyết tâm, chỉ một lần này thôi, tôi coi như số tiền này bị mất vậy. Rút 10 lần liên tiếp tỷ lệ trúng thưởng cực cao. Mã giải thưởng cực xịn, điện thoại, tiền mặt, Mercedes, vàng thỏi còn có cả đồng hồ Rolex. Dừng, nhất định phải là khoáng y tế hoặc là thỏi vàng lớn nhé. Theo vài tiếng động vang lên, trên sàn nhà bỗng dưng xuất hiện thêm 2 bao gạo loại 25 kg. Ngay sau đó là 2 can dầu ăn hỗn hợp không biến đổi gen loại 5 lít, một thùng xúc xích Vương Trung Vương, 2 bịch giấy vệ sinh, cuối cùng là một cuốn sách cổ xưa tỏa ra ánh sáng mờ nhạt, nhẹ nhàng rơi lên trên một bao gạo. Đại Mãnh nhìn đống nhu yếu phẩm đầy đất này, cả người ngơ ngác, thế này là hết rồi á? Lỗ rồi, lỗ to rồi, biết thế đổi trực tiếp ra tiền cho xong. Cái vòng quay rách nát gì thế này, Đại Mãnh ôm ngực đau lòng khôn xiết. Cuối cùng, anh cầm cuốn tinh thông kỹ năng diễn xuất sơ cấp lên. Diễn xuất ư? Tôi cần cái thứ đó làm gì chứ? Lý Đào cũng đã khen tôi diễn tốt rồi mà. Chẳng thà đổi cho tôi 2 cân thịt lợn còn thực tế hơn. 正在学习初级演技精通。 Một luồng thanh lưu tràn vào não bộ, vô số kỹ năng kiểm soát cơ mặt và phương pháp phát âm lập tức khắc sâu vào ký ức. Cũng tạm tạm, hình như có chút tác dụng đấy. Lúc này trong nhóm diễn viên quần chúng có tin nhắn WeChat gửi đến, có một đoàn phim kháng Nhật dã sử đang thiếu một người đóng vai sĩ quan giặc lùn, vai đặc biệt 500 một ngày. Đạo diễn chỉ đích danh cần loại người trông cực kỳ hung dữ. Đến ngay, mắt Đại Mãnh sáng lên, anh sờ vào chiếc thẻ diễn viên vừa mới nhận được, lại cảm nhận một chút về kỹ năng ánh mắt mới học được trong đầu, vừa hay có thể dùng lũ quân Nhật để luyện tay nghề. Lúc này trong nhóm có mấy trăm diễn viên quần chúng, vì vai diễn sĩ quan quân Nhật mà tranh giành đến sứt đầu mẻ chán. Toàn màn hình đều là ảnh nghệ thuật chỉnh sửa quá đà. Đại Mãnh khẽ lướt ngón tay, chọn một tấm ảnh thẻ rồi gửi đi. Tiện thể kèm theo một dòng chữ: Lý Đại Mãnh cao 1m96, từng đi lính, từng sửa đẹp lợn. Khoảnh khắc bức ảnh được gửi đi, nhóm chat vốn dị tin nhắn nhảy như thác đổ, lập tức im phăng phắc. Suốt 1 phút đồng hồ, nhóm lớn mấy trăm người mà không một ai dám lên tiếng. Cuối cùng, trưởng nhóm kiêm quản lý Triệu Đại Cường đã phá vỡ sự im lặng, gửi một tin nhắn thoại, giọng điệu cứng rắn: Người anh em thuộc đường dây nào thế? Đây là nhóm diễn viên đàng hoàng, đừng gửi lệnh truy nã, đừng có tới đây gây chuyện vào buổi chiều nhé. Tôi rất thân với cảnh sát khu vực này đấy. Đại Mãnh nghe xong, đôi mày cau lại, anh từ từ trả lời: Anh chịu hiểu lầm rồi. Tôi là người lương thiện, vừa mới làm xong sổ. Tôi là người luôn làm tốt việc, không kén chọn. Chỉ cần trả tiền thì bảo làm gì cũng được. Việc này tôi làm được. Tin nhắn thoại gửi đi, Đại Mãnh cảm thấy bản thân thể hiện rất tốt. Tuy nhiên, khi tin nhắn đó phát ra trên điện thoại của anh Triệu và mấy trăm diễn viên quần chúng khác, hiệu quả lại hoàn toàn khác biệt. Chấm thấp khàn khàn, không có một chút dao động cảm xúc nào, giống như lời thì thầm đến từ địa ngục. Đậu xanh, mọi người có nhớ không? 2 ngày trước ở đoàn phim Ly Đào có tên tội phạm truy nã, cấp 4A biến sắc long đó, chẳng phải hắn giả làm diễn viên quần chúng trà trộn đó sao? Đúng thế, lúc đó cảnh sát đặc nhiệm đều tới, làm cho mọi người hoang mang tột độ. Chẳng lẽ cậu nhìn câu tiền trao cháo múc, bảo làm gì cũng được kia sao? Đây phân minh là sự hắc hóa của một kẻ liều mạng.
xong đời rồi, vừa mới bắt được một tên, sao lại lòi ra một tên hung tợn hơn thế này? Anh Triệu vừa rồi còn hét vào mặt hắn nữa, có khi nào anh Triệu sắp bay màu rồi không? Đại Mãnh nhìn chằm chằm điện thoại, thấy anh Triệu mãi không trả lời, trong lòng hơi sốt ruột, xem ra phải để đối phương thấy được khí chất của mình, khiến đối phương công nhận mình mới được. Đại Mãnh không thèm suy nghĩ, trực tiếp gửi yêu cầu gọi video cho anh Triệu. Không lẽ trùng hợp vậy chứ? Vừa bắt một tên lại đến một tên đòi lấy mạng tôi. Tôi vừa rồi còn hét vào mặt hắn nữa, nếu thật sự đụng phải một kẻ liều mạng thì phải làm sao? Ngay lúc anh ta đang ngồi đứng không yên, trên màn hình đột ngột nhảy ra lời mời video của Đại Mãnh. Có nên nhận không đây? Nếu không nhận, lỡ như hắn thật sự tìm tới tận cửa thì biết làm thế nào? Anh Triệu nghiến răng ken két, run rẩy nhấn nút nghe. Màn hình lóe lên, một khuôn mặt to lớn u ám lập tức choán hết màn hình. Bởi vì để quá gần, cộng thêm ánh đèn điện thoại hắt từ dưới lên, hình ảnh trong điện thoại hiện ra vô cùng kinh dị. Triệu Đại Cường chưa đợi Đại Mãnh lên tiếng, anh ta đã hướng về màn hình gập người 90 độ, cúi chào, đại ca, tôi có mắt như mù. Lúc nãy tôi không nên hét vào mặt ngài đừng để bụng nhé. Tôi trên có già rồi có trẻ ư? Quản lý này cũng khách sáo thật đấy, vừa gặp mặt đã hành đại lễ thế này. Đại Mãnh nhớ lại kỹ năng diễn xuất tinh thông vừa học được, nặn ra một ánh mắt mà anh tự cho là chân thành. Anh Triệu, anh xem ngoại hình này của tôi đóng vai quân Nhật được không? Nếu không được thì tôi diễn sát thủ cũng được. Tôi là người dễ nói chuyện mà, được không? Quá được luôn đại ca ơi. Vai diễn này chính là Donnie đóng giày cho ngài rồi. Không cần phỏng vấn nữa đâu, ngày mai đến trực tiếp luôn nhé. Việc này thuộc về ngài rồi. Đại Mãnh nghe vậy thì mừng rỡ. Cuốn sách kỹ năng này của Nhiên không hưởng công học, chỉ cần thể hiện một chút diễn xuất ánh mắt là chốt đơn ngay. Sáng sớm ngày hôm sau, tại điểm tập kết, anh Triệu với hai quầng thâm mắt to đùng, toát ra một vẻ tiều tụy như vừa say rượu xong. Đó là kết quả của việc bị cuộc gọi video của Đại Mãnh làm cho mất ngủ cả đêm qua. Trong lòng anh ta cứ thấp thỏm, ánh mắt đảo liên hồi. Bình tĩnh, phải bình tĩnh. Đây chỉ là một vị đại lão đến để trải nghiệm cuộc sống thôi, thậm chí có thể là một kẻ tàn nhẫn đến để tẩy trắng thân phận. Chỉ cần mình không vạch trần, phối hợp diễn kịch với hắn, nhanh chóng tiễn vị đại Phật này đi là được. Lúc này một người đàn ông từ trong đám đông lách ra. Hắn tên là Lưu Tam, được mệnh danh là chuyên gia đóng vai Thái Quân. Trong giới diễn viên quần chúng cũng có chút máu mặt. Anh Cường, cái vai đặc biệt Thái Quân kia, sao vẫn chưa bắt đầu làm vậy? Tối qua tôi đợi tin anh tới nửa đêm đấy. Giao cho người khác rồi, cậu cũng đừng hỏi thăm làm gì. Ngoại hình người đó cực kỳ phù hợp, không cần diễn cũng ra đúng cái chất đó. Đạo diễn bên kia chắc chắn sẽ hài lòng. Ngoại hình phù hợp, không cần diễn. Lưu Tam vừa nghe đã không vui, bĩu môi một cái, vẻ mặt đầy khinh miệt. Anh Triệu, có phải anh bị tấm ảnh trong nhóm tối qua làm cho lù lẫn rồi không? Cái thân hình cơ bắp đó, cái vết sẹo đó chắc chắn là dùng APP chỉnh rồi. Hơn nữa 2 ngày trước tên tội phạm truy nã biến sắc long vừa mới bị đặc nhiệm bắt đi, giờ đang lúc lùng sục gắt gao. Diễn cái gì chứ? Làm gì có kẻ tàn nhẫn thật sự nào dám nó mặt ra lúc này? Tôi thấy thằng nhóc đó chỉ là một kẻ chỉnh ảnh thôi, muốn đi theo con đường tai tiếng để gây chú ý ấy mà. Lưu Tam càng nói càng hăng, giọng nói cũng vô thức to dần lên, khiến mấy diễn viên quần chúng tự do xung quanh đều ngoái nhìn. Tối qua lúc đó tôi ngủ quên không xem nhóm. Nếu có tôi ở đó thì đã vạch trần hắn ngay tại chỗ rồi. Một lính mới lông chưa mọc đủ mà cũng dám đăng lại ảnh đó dọa người. Được rồi Lưu Tam, nếu cái miệng của cậu cứ không có chốt thế kia, sớm muộn gì cũng tự làm mình bay màu thôi. Người ta là người thế nào cậu có rõ không? Mà dám ở đây ăn nói hàm hồ để lấy lại thể diện trước mặt đám diễn viên quần chúng nhỏ lẻ xung quanh. Lưu Tam ưỡn ngực, vẻ mặt coi trời bằng vung. Chẳng phải chỉ là một lính mới thôi sao? Cho dù hắn có chút bối cảnh, đến đây là rồng thì phải cuộn, là hổ thì phải nằm. Cái thằng nhóc tên Lý Đại Mạnh đó nếu dám đến, tôi sẽ cho hắn thấy thế nào mới gọi là Thái Quân thực thụ. Tôi chỉ cần đứng đó thôi, không cần nói năng gì cũng có thể áp chế được hắn. Sau đó tôi nhất định sẽ khiến hắn tâm phục khẩu phục, ngoan ngoãn nhả vai diễn lại cho tôi. Còn phải chào tôi một tiếng rồi gọi Tam gia. Đúng thế, lính mới không hiểu quy tắc thì phải dạy bảo một chút. Tam ca là diễn viên gạo cội, khi khí thế đó tỏa ra, lính mới chẳng phải sợ đến mức tè ra quần sao. Lưu Tam nghe những lời tầng bốc thì càng bay bổng, giống như đã nhìn thấy cảnh tên lính mới kia khùng núm trước mặt mình vậy. Ha ha ha. Tôi chỉ cần đứng đó thôi, không cần nói năng gì cũng có thể áp chế được hắn. Sau đó tôi nhất định sẽ khiến hắn tâm phục khẩu phục, ngoan ngoãn nhả vai diễn lại cho tôi. Còn phải chào tôi một tiếng rồi gọi Tam gia. Ngay lúc này, một tiếng ma sát kim loại chói tai cắt ngang lời Lưu Tam. Chào buổi sáng mọi người. Điểm tập kết lập tức rơi vào sự im lặng chết chóc. Mấy diễn viên quần chúng vừa rồi còn hùa theo, cổ họng giống như bị bóp nghẹt vậy, không thể phát ra nổi nửa lời. Lý, thầy Lý phải không? Tôi là Triệu Đại Cường. Tối qua chúng ta có liên lạc với nhau rồi. Chào anh Triệu, cứ gọi tôi là Mãnh Tử là được. Mà lúc này kẻ đang trốn trong đám đông, Lưu Tam trông thảm hại chẳng khác gì một con chim cút. Tam ca, lúc nãy chẳng phải nói một lính mới chào sao? Cơ hội đến rồi, sao anh còn trốn ra sau thế? Đúng đấy, Tam gia lên đi, thiết lập quy tắc cho lính mới đi chứ. Đi, biết cái gì mà nói. Tôi đây là đang cho lính mới cơ hội. Thanh niên bây giờ mặt mũi mỏng lắm. Nếu bây giờ tôi mà lên, tỏa khí chất ra làm hắn sợ chạy mất, thì cảnh quay hôm nay của anh Cường phải làm sao? Tôi là loại người không mang đại cục vậy sao? Lúc này Đại Mãnh chú ý tới động tĩnh bên này. Vị tiền bối này nhìn một cái là biết diễn viên gạo cội rồi. Anh sải bước đi về phía Lưu Tam.
Vị tiền bối này, vừa rồi thấy anh trò chuyện rất rôm rả, có kinh nghiệm gì, muốn truyền thụ cho lính mới như tôi không? Tôi mới vào nghề, còn phải dựa vào anh chỉ bảo nhiều. Nói xong Đại Mãnh đưa bàn tay hộ pháp ra, định vỗ vỗ vai Lưu Tam. Đừng động tay động chân, đại ca, vừa rồi là hiểu lầm thôi. Vừa rồi tôi đang học thuộc lời thoại đấy, đang tìm cảm giác đóng vai tên Việt gian liều lĩnh, không ngờ lại mạo phạm tới anh. Anh Triệu kia, tiền bối ở chỗ chúng ta đều khách sáo vậy sao? Tụi bay đều là khúc gỗ hết rồi à? Quân Nhật vào làng rồi, đó là ác quỷ ra tay không ghê tay đấy. Vẻ mặt này của các người là sao? Trên mặt không có một chút sợ hãi nào cả. Các người đang đi chợ mua rau chắc. Đám diễn viên quần chúng không dám thở mạnh. Giữa trời nắng nóng thế này còn phải giả vờ kinh hãi. Đúng là làm khó cho hội những người làm việc qua ngày này rồi. Cảnh này không quay nổi nữa, toàn là rác rưởi. Chất lượng diễn viên quần chúng bây giờ đúng là thảm họa. Triệu Đại Cường cút đâu rồi? Đạo diễn Hồ, ngài bớt giận cái con khỉ. Ông tìm được cái lũ người gì thế này? Đạo diễn Hồ, vai phản diện đặc biệt vừa mới thay đồ xong, hay là quay cảnh Quân Nhật vào làng trước để hắn dẫn dắt nhịp độ, tạo ra cái bầu không khí khủng khiếp đó trước đã. Đạo diễn Hồ hít một hơi sâu, Thiếu Kiên nhận vẫy tay, được. Quay trước vai phản diện đóng tên đại tá ấy đâu? Bảo hắn mau cút qua đây vào cảnh. Đến rồi, ở ngay đằng kia. Đậu Xanh ông, lần này ông vào cái nhà tù nào để vớt người ra vậy? Cái này cũng giống quá mức rồi đấy. Đạo diễn, tôi chuẩn bị xong rồi. Tốt, không cần giảng giải diễn xuất nữa. Cứ giữ trạng thái này đi, các bộ phận chuẩn bị. Bắt đầu quay ngay. Action, theo mệnh lệnh của đạo diễn. Đôi mắt cá chết của Đại Mãnh đột nhiên tập trung. Sâu trong đồng tử như có một ngọn lửa u ám đang bùng cháy. Thanh đao lệnh xuất vỏ, ánh lạnh thấu xương, mà đám diễn viên quần chúng đóng vai dân làng lúc này hoàn toàn sụp đổ. Đại Mãnh cầm đao từng bước tiến lại gần. Mẹ ơi, có án mạng rồi. Chạy mau, sắp bị xử đẹp rồi. Hoàn toàn không cần đạo diễn điều phối, tiếng hét xé lòng vang lên. Thậm chí có người chạy rớt cả giày cũng không dám quay lại nhặt, vừa lăn vừa bò hướng về phía lối vào làng. Đạo diễn vô cùng kích động, hoàn hảo, quá sức hoàn hảo luôn. Đây mới gọi là nghệ thuật. Triệu Đại Cường, tối nay thêm đùi gà cho hắn, thêm 2 cái. Đại Mãnh thu đao vào vỏ, nhìn diễn viên quần chúng xung quanh mà có chút thắc mắc. Mình có đáng sợ đến thế không? Lúc nãy mình rõ ràng đã kiềm chế ánh mắt rồi mà, còn muốn thể hiện giống như một sĩ quan có học thức nữa chứ. Đạo diễn, thật sự thêm đùi gà chứ? Nhất định phải thêm, Đại Mãnh trạng thái của cậu rất tốt, cậu đúng là một thiên tài. Ngay lúc này, nam chính của bộ phim này, Tiểu Sinh đang hát Chu Thiếu Kiệt chậm rãi đi tới. Vốn định tận hưởng sự đón tiếp của cả đoàn phim, kết quả phát hiện ra tất cả mọi người đều vây quanh một gã to xác mặt đầy thịt bắp. Cái cảm giác bị phớt lờ đó khiến mặt Chu Thiếu Kiệt lập tức tối sầm lại. Đạo diễn Hồ quay gì vậy? Náo nhiệt thế. Thiếu Kiệt tới rồi à? Chẳng phải đang vào cảnh sao? Diễn viên đặc biệt này không tệ nha, tên là Lý Đại Mãnh. Cậu nhìn thân hình này, khí chất này xem, chắc chắn có thể đẩy sự kịch tính của cảnh quay này lên tới đỉnh điểm. Chu Thiếu Kiệt quan sát Đại Mãnh, sự đố kỵ giống như rắn độc nảy sinh trong lòng hắn. Mình là nhân vật chính, người đàn ông mạnh mẽ nhất, đẹp trai nhất cả bộ phim, vậy mà cái tên chạy cờ này chỉ cần đứng đó thôi đã cướp hết hào quang của mình rồi. Nếu quay thật sự, khán giả còn thèm nhìn mình nữa không? Không được, cảnh này không thể quay như vậy được. Đạo diễn, tôi thấy cảnh này không ổn. Tên phản diện này trông quá hung dữ. Nếu chỉ đánh gục một cách bình thường thì không thể hiện được giá trị của Long Vương tôi đây. Khán giả sẽ thấy tôi thắng quá dễ dàng, không có cảm giác sướng. Vậy ý cậu là phải cảm ơn đây là phim hài sảng, không phải phim võ thuật đâu. Tôi thấy không thể chỉ là đánh gục, mà phải dẫm hẳn dưới chân rồi sỉ nhục thật nặng nề. Hơn nữa, để theo đuổi sự chân thực và tác động thị giác, tôi đề nghị cảnh này nên đánh thật. Thiếu Kiệt, như vậy dễ bị thương lắm. Ôi dào đạo diễn, chúng ta phải kính nghiệp chứ. Tôi đã từng luyện ta quan đâu. Ra tay có chừng mực, hơn nữa tôi thấy người anh em này da dày thịt béo, chắc là khá chịu đòn đấy. Cứ coi hắn như bao cát mà đánh, cái cảm giác đấm nào ra đấm lấy khán giả mới thích xem chứ. Này tên to xác, nghe thấy gì chưa? Vì nghệ thuật, lát nữa chúng ta sẽ đánh thật. Tôi ra tay nặng lắm đấy, anh chịu khó chút nhé. Cái đó, thầy Chu, đánh thật không tốt lắm đâu, sợ rồi à? Người to xác thế này mà nhát như chuột vậy. Nếu anh sợ đau thì sớm cuốn gói biến đi. Không phải sợ đau, tôi sợ lỡ tay làm cậu bị thương, tay tôi khỏe lắm. Bình thường làm việc nặng quen rồi, nếu chẳng may đánh cậu hỏng hóc, tôi không đền nổi tiền viện phí đâu. Ha ha ha, anh nói cái gì, sợ đánh tôi hỏng hóc? Dựa vào anh sao? Được, nếu anh đã tự tin như vậy. Vậy chúng ta đánh cược một ván thì sao? Không cược. Đánh bạc không tốt, hơn nữa lỡ như làm sứt mẻ tình cảm thì ngại lắm. Bớt nói nhảm đi, là đàn ông thì đừng có lề mề. Cho mặt mũi mà không cần phải không? Nếu anh có thể ở dưới tay chân tôi mà đụng được vào một sợi lông tơ của tôi thì coi như anh thắng. Đại Mãnh thở dài định từ chối. Trong đầu đột nhiên hiện lên hình ảnh ban nãy nhà sản xuất chuẩn bị cho Chu Thiếu Kiệt. Cảnh về suất ăn đặc biệt, món giò heo kho tàu lớp da bóng loáng, cá hấp thịt mềm tươi, còn có cả đĩa trái cây nữa. Đại Mãnh nuốt nước miếng một cái, một ý nghĩ hiện ra trong đầu, cái đó
Thầy Chu, nếu đã nhất quyết muốn cược, thì chúng ta nói cho rõ ràng. Nếu tôi lỡ tay làm cậu bị thương, tiền viện phí tôi không đền đâu nhé. Hơn nữa suất ăn đặc biệt tối nay phải thuộc về tôi. Tôi thấy món giò heo kia ngon lắm, thèm chết đi được. Chu Thiếu Kiệt bị lối tư duy kỳ quặc này làm cho đứng hình. Ngay sau đó càng khinh bỉ hơn, chỉ có chút tiền đồ này thôi sao? Được, đến lúc đó đồ ăn được đưa tới đều là của anh hết. Thậm chí anh muốn liếm sạch đĩa cũng được luôn. Thật chứ, nói lời phải giữ lấy lời nha. Nói nhảm, cả đoàn phim làm chứng. Nhưng nếu anh ngay cả chạm cũng không chạm được vào tôi, thì cút xéo cho tôi. Được, chốt thế đi. Trong mắt Chu Thiếu Kiệt lóe lên một tia độc ác. Vì một bữa cơm mà cũng dám đối đầu với mình, lát nữa sẽ đánh cho anh răng rơi đầy đất, để anh ngay cả cơm cũng không nuốt nổi. Action, theo tiếng hét lớn của đạo diễn Hồ, Chu Thiếu Kiệt treo dây cáp từ trên trời rơi xuống. Để làm màu, hắn xoay đủ 3 vòng rưỡi trên không trung, mới bày ra tư thế đại bằng tung cánh hạ cánh. Hắn ngạo mạn lên tiếng, khẩu suất cuồng ngôn, Long Vương tại đây ga. Anh Thiếu Kiệt đẹp trai quá. Khí chất này, đây chính là Long Vương bản chính rồi. Người đại diện của Chu Thiếu Kiệt ở bên cạnh thốt lên, lời khen ngợi phóng đại. Hừ, cặp bài trùng ngọa long phượng sổ này thật là đủ rồi. Nếu không phải nể mặt phía đầu tư, thì tôi đã đá bay các người từ lâu rồi. Đại Mãnh ngay cả mí mắt cũng không thèm nhấc, từ từ đứng dậy. Khóe miệng Chu Thiếu Kiệt nhếch lên một nụ cười lạnh độc địa. Thật đấy, lão tử luyện taekwondo đài đen 3 năm rồi. Hôm nay nhất định sẽ đá bay phổi cái tên to xác này. Đón chiêu đi, Chu Thiếu Kiệt từ từ tích lực. Mượn lực đạo của dây cáp bay vọt lên không, tung ra một cú đá xoay vòng mà hắn tự cho là cực ngầu. Đá thẳng vào ngực Đại Mãnh. Cú đá này hắn đã dùng hết 10 phần lực. Đại Mãnh đứng yên tại chỗ, đôi mày hơi nhíu lại, tránh đi thì không được, tránh đi thì dễ bị lộ sơ hở, đạo diễn sẽ hồ cắt mất, cũng không được, đám người này da mỏng thịt mềm, lỡ đụng chúng gãy xương thì tính cho ai. Trong chớp mắt, Đại Mãnh chọn cách chịu đòn trực diện. Một tiếng động trầm đục vang lên, Chu Thiếu Kiệt cảm thấy giống như mình vừa đá vào một khối đá hoa cương vậy. Cái cảm giác tê tái đó xông thẳng lên tận đỉnh đầu, khoảnh khắc tiết đất. Chu Thiếu Kiệt suýt chút nữa vì đau quá mà đứng không vững. Vì sĩ diện, hắn cố sống cố chết nhịn xuống, gượng ép nặn ra một nụ cười lạnh lùng cô độc trên mặt. Thế này là xong rồi sao? Lực đạo này ngay cả kỳ lưng cho nhịn thúc tôi cũng không đủ. Tìm diễn viên đặc biệt này đúng là chuẩn mà. Thân thủ này đúng là cứng thật, bất động như núi, vừa hay có thể làm nổi bật lên khí thế càng mạnh càng hăng của Long Vương, cho chúng ta thấy được. Biểu cảm của Thiếu Kiệt cũng không tệ. Sự ngưng trọng khi gặp đối thủ được thể hiện rất đạt. Đại Mãnh nhớ lại trong kịch bản mình còn phải thua đối phương. Anh quyết định phối hợp một chút. Anh tiến lên phía trước một bước. Cái bóng khổng lồ lập tức bao trùm lấy Chu Thiếu Kiệt. Để phù hợp với nhân vật, Đại Mãnh nặn ra vẻ mặt độc ác của một tên quân Nhật. Ha ha, mấy chiêu mèo cào của nhóc con. Gãi ngứa cho tôi còn chưa đủ. Chu Thiếu Kiệt nén đau. Mấy chiêu thức đẹp mắt đã thiết kế sẵn từ trước, lập tức quên sạch sành xanh. Hắn hoảng loạn của chiếc quạt sét trong tay một cách loạn xạ. Tốt, chiêu linh dương treo sừng này thật tuyệt diệu. Anh Thiếu Kiệt đây là đang lùi bước chiến thuật, vân đối thủ để tìm sơ hở. Đây chính là sự thong dong của Long Vương. Thong dong cái con khỉ, Trần lão tử sắp cậy tới nơi rồi. Đã đến lúc cho ngươi thấy thực lực thực sự của Long Vương rồi. Tên xâm lược đáng vi. Chu Thiếu Kiệt một lần nữa nhảy vọt lên cao, tung một đấm về phía mặt Đại Mãnh. Nhưng dưới cái nhìn của Đại Mãnh, cú đấm này của Chu Thiếu Kiệt mềm yếu vô lực, trông giống như một người mới học múa vậy. Khi nắm đấm cách mặt anh còn khoảng 5 cm nữa, Đại Mãnh làm ra một vẻ mặt cực kỳ đau đớn. Ngay sau đó cả người bay ngược ra sau 3 mét. Đạo diễn phấn khích nhảy dựng lên, tốt, cảnh này đạt rồi, diễn xuất của Thiếu Kiệt bùng nổ quá. Đại Mãnh phối hợp cũng không tệ, cả hai bên đều bắt nhịp được cảnh quay, cảm giác hình ảnh này thật tuyệt. Chu Thiếu Kiệt đứng yên tại chỗ, giữ nguyên tư thế ra đòn. Mình mạnh đến vậy sao? Chẳng lẽ khoảnh khắc vừa rồi mình thật sự bộc phát tiềm năng? Mà lúc này Đại Mãnh đột nhiên giống như không có việc gì, đi tới trước mặt Chu Thiếu Kiệt vẫn còn chưa hoàn hồn. Thầy Chu lợi hại thật đấy. Cú đấm vừa rồi mang theo gió luôn, tôi thật sự nể phục. Quyền pháp này không còn gì để chê. Thấy vẻ mặt nghi hoặc của Chu Thiếu Kiệt, Đại Mãnh lúc này mới đi vào vấn đề chính. Cái đó, suất ăn đặc biệt chúng ta vừa thỏa thuận xong, cậu xem chuyện này vẫn còn tính chứ? Tôi không có làm cậu bị thương đâu nhé. Cậu là đại minh tinh chắc chắn không thể nuốt lời nhỉ. Thì ra cú ngã chấn động vừa rồi, toàn bộ đều là diễn. Cái tên to xác này vì miếng ăn mà cũng dốc sức thật đấy. Tính chứ, tính chứ. Được rồi, cảm ơn thầy Chu. Đạo diễn lúc này lao tới, nắm chặt bàn tay đầy vết chai của Đại Mãnh. Khá lắm nhóc, nhân tài đấy. Không chỉ ngoại hình tốt, mà thân thủ và độ phối hợp cũng không chê vào đâu được. Vai phản diện phim tới tôi vẫn tìm cậu. Nếu cậu đã thích ăn suất ăn đặc biệt, lần tới nhất định sẽ cho cậu ăn thỏa thích. Ngay lúc Đại Mãnh đang sướng rơn, điện thoại đột nhiên reo lên. Thấy là Nhị Thúc gọi đến. Anh vội vàng nhấn nút nghe. Anh lô, Nhị Thúc có chuyện gì vậy? Sao lúc này lại gọi điện cho cháu? Không có việc gì, không có việc gì. Mãnh Tử à, ăn cơm chưa? Vẫn chưa à? Đang định ăn. Nhị Thúc đoán xem chuyện gì nào. Hôm nay cháu được đóng phim ở phim trường đấy, đóng vai đại tá quân Nhật. Đạo diễn còn khen cháu diễn hay nữa. Để sau này cháu đổi cho Thúc cái xe lăn xịn hơn nhé. Chuyện tốt mà.
Giọng nói của nhị thúc có chút lơ đễnh. Im lặng vài giây sau, Mãnh Tử nào cơ? Dạo này cháu có bận không? Đại Mãnh nhạy bén nhận ra nhị thúc có gì đó không ổn trong giọng điệu. Cũng tạm tạm, không bận lắm ạ. Nhị thúc sao thế? Có phải ở nhà thiếu thốn gì không? Cũng không có gì, chỉ là lâu rồi không gặp cháu. Ta với nhị thẩm đều hơi nhớ cháu. 2 ngày tới nếu cháu xin nghỉ được thì về nhà một chuyến xem sao. Sẵn tiện có chút chuyện muốn bàn bạc với cháu. Giọng của nhị thúc nghe có vẻ hơi căng thẳng, giống như đang cố gắng che giấu điều gì đó. Vâng nhị thúc, cháu biết rồi. Cháu mua vé về ngay đây ạ. Hồ Đạo, cảnh quay hôm nay xong hết rồi đúng không? Xong hết rồi. Sao thế? Vậy thì tốt, nhà em có chút việc gấp. Nếu ở đây không còn việc của em thì em đi trước đây. Còn về bộ phim sau, đợi em lo xong việc nhà sẽ liên lạc với anh. Nói xong anh cũng chẳng đợi Hồ Đạo hỏi thêm, xoay người sải bước đi thẳng ra ngoài phim trường. Ngay cả suất cơm đặc biệt, có món giò heo kho tàu hàng áo ức cũng bị anh quăng ra sau đầu. Thế là tôi lập tức thu dọn đồ đạc, bắt tàu hỏa trở về quê nhà. Lúc này Đại Mãnh vừa về tới thị trấn ở quê, trông thấy một ông lão nhỏ nhắn đang gắng sức đẩy chiếc xe 3 bánh chất đầy cải bắp. Vương thúc đang bận ạ, mê mâng. Ô, Mãnh nhá, Mãnh Tử, thật sự là nhóc à, sao nhóc lại về đây? Đại Mãnh tiến lên một tay giữ lấy tay lái xe 3 bánh. Vương thúc nghỉ một lát đi, để cháu đẩy cho. Kìa, cái thằng này vừa về đã giành việc rồi. Đừng khách sáo mà Vương thúc, cháu lớn lên nhờ ăn rau nhà thúc mà. Vương Mãn Đôn nhìn tấm lưng rộng lớn của Đại Mãnh, trong lòng tràn đầy niềm an ủi. Ra khỏi thị trấn, bước lên con đường đất về thôn Kháo Sơn, trời dần dần tối sầm lại. Vương Mãn Đôn cứ chốc chốc lại ngước lên nhìn cái bao tải hình thù kỳ quái trên vai Đại Mãnh, do dự hồi lâu rồi mới thở dài một tiếng. Mãnh Tử, vừa nãy ở trên kia người đông mắt tạp, thúc chưa nói kỹ được, lần này về cháu phải chuẩn bị tâm lý đấy. Vương thúc có chuyện gì thế à? Thúc đừng ấp úng nữa. Có phải nhà cháu gặp khó khăn gì không? Còn có thể là gì chứ? Chính là do đám làm khu nghỉ dưỡng quấy nhiễu. Phi, cái tên chủ thầu đó chẳng phải hạng tốt lành gì. Hắn nhắm trúng cánh rừng sau núi của thôn mình, còn muốn san bằng cả núi mộ tổ của chúng ta để xây sân đánh gôn gì đó. Đây đâu phải là phát triển, đây là muốn đào tận gốc thôn Kháo Sơn chúng ta mà. Cả thôn ai cũng đồng ý rồi à? Làm sao mà đồng ý được? Nếu chỉ chiếm đất hoang thì còn bỏ qua, chứ đào mộ tổ thì ai mà chịu. Vương Mãn Đôn nói đến đây, trên mặt lộ ra một vẻ hả dạ. Tính tình nhị thúc cháu thì cháu biết rồi đấy. Ông ấy từng đi lính, từng thấy vết thương rồi. Ông ấy dẫn theo mấy lão thợ săn trong thôn, quyết định biến nhà cũ của cháu thành bộ chỉ huy. Ngay sáng hôm nay, đám lưu manh đó lái máy xúc định xông vào, nhưng nhị thúc cháu đã tính trước chúng sẽ đi con đường bùn đó. Thế là sớm dẫn người sửa lại mấy cái bẫy bắt lợn rừng hồi xưa. Đám tiểu tử đó vừa mới xuống xe liền bị nước phân múc ra từ hố phân xối đầy người. Gia trẻ lớn bé trong thôn cũng chẳng phải dạng vừa, cầm xẻng cuốc đứng đằng sau hò hét một trận, còn thả cả 2 con chó béc đến dê lớn. Nhà ông nội tôn cháu ra nữa. Đại Mãnh nghe xong ngẩn người, khóe miệng không nhịn được mà nở một nụ cười. Xem ra nhị thúc vẫn là vị tiểu đội trưởng năm nào. Lúc đó liền làm cho đám côn đồ kia choáng váng, vừa lăn vừa bò mà chạy mất dép. Ha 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 ha. Vương Mãn Đôn cười xong, sắc mặt lại trở nên nghiêm trọng. Nhưng Mãnh Tử này, đám người đó chịu thiệt, chắc chắn sẽ không bỏ qua đâu. Vừa nãy lúc thúc ra ngoài bán rau, nghe nói bọn chúng vào trấn gọi thêm người rồi, bảo là tìm cái tên Long Ca gì đó đến san phẳng thôn này. Hơn nữa chuyện này liên lụy lớn, trong thôn cũng có không ít người sợ rắc rối. Đang nói chuyện thì 2 người đã đi tới đầu thôn. Lúc này, đầu thôn vốn vắng vẻ ngày thường lại đang ồn ào náo nhiệt. Mấy gã trông như lưu manh, từng đứa một trông vô cùng chật vật. Gã vạm vỡ cầm đầu đang cầm một cây gậy bóng chày, đập mạnh vào tấm bia đá ở đầu thôn. Mẹ kiếp, đám dân đen già không ra gì này, dám dội phân lên người lão tử. Đợi đám người của Long Ca tới, lão tử nhất định phải tháo nốt cái chân còn lại của lão thọ kia ra. Cường ca bớt giận. Vừa nãy lão già đó đúng là tà môn thật, đúng là dám liều mạng đấy. Chúng ta cứ canh giữ ở lối vào này đi, đừng để bọn chúng ra ngoài báo cảnh sát hay mua nhu yếu phẩm là được. Bỏ đói chết đám già này đi. Nói bậy, lão tử không nuốt trôi cục tức này. Vừa nãy nếu không phải vì mấy con chó đó thì lão tử có thể chịu thiệt thế này sao? Dưới gốc cây hòe già không xa, Lưu Thẩm đang hạ thấp giọng bàn tán với mấy bà chị. Chao ơi, tạo nghiệp mà. Lão Lý lần này thật sự chọc giận đám ôn thần này rồi. Đường xá bị chặn hết cả rồi, sau này chúng ta ra ngoài kiểu gì đây? Đúng thế, chúng ta nên tránh xa ra một chút. Đám người đó không phải hạng lương thiện gì đâu.
Nghe Nhị Cát Tư ở thôn bên cạnh nói, tên cầm đầu tên là Đại Cường Xăm Trổ, trước đây từng ngồi bóc lịch đấy. Ở trên huyện vì tranh giành địa bàn mà đánh gãy chân cả nhà ba người nhà người ta. Hắn là kẻ hạ sát người không chớp mắt đấy. Tôi cũng nghe nói rồi. Hơn nữa ông chủ lớn Long Ca của bọn chúng còn là kẻ ăn thịt người không nhả xương nữa. Ai dám ngăn cản là hắn đánh cho vào viện luôn. Chúng ta mà dính vào một chút, em là xương vụn cũng chẳng còn. Mẹ ơi, mọi người nhìn kìa. Cái gì thế kia? Đây là vị thần phương nào vậy? Nhìn cái bao tải kia kìa, đó không lẽ là xác người chứ? Xịt, đừng lên tiếng. Nhìn cái dáng đi kia kìa, nhìn cái là biết ngay sát thủ chuyên nghiệp mang án mạng. Chết người rồi, chắc chắn là do đám côn đồ kia phải tới để dẹp đường. Cùng lúc đó, đám lưu manh chặn đường cũng chú ý tới. Đại Mạnh đang tiến lại gần. Cường ca, có người tới. Hình như là ông lão chở rau trong thôn dẫn. Về ơi, mẹ kiếp, còn dám gọi thêm người à? Lão tử để xem đứa nào chẳng sống dám. Mày ơi, mày thuộc băng nhóm nào? Có biết bọn tao là người của ai không? Long Ca của bọn tao là... Tránh ra, đừng cản đường. Địch, đây tuyệt đối là ông tổ xã hội đen mà lão thọ kia mời về rồi. Tôi nói lại lần nữa, đừng cản đường. Còn nữa, bắt nạt người già là không đúng đâu. Đừng hạ gục tôi chỉ là một tên bán cơm hộp hèn mọn thôi. Đại ca, hiểu lầm rồi, chúng em, biến ngay đây, biến ngay đây. Phi, cái lũ cẩu tạp trùng ý mạnh hiếp yếu, vẫn là mãnh tử nhà chúng ta có uy nhất. Kia, Lưu Tẩu, Lý Đại Mã, đừng trốn nữa. Đó là mãnh tử nhà lão Lý về rồi, là người nhà mình cả. Người nhà cái nỗi gì chứ? Cái đứa trẻ ngoan hiền năm xưa chỉ biết nuôi lợn, giờ ánh mắt này, khí thế này, rõ ràng là đã lăn lộn bên ngoài thành kẻ hạ sát người, không chớp mắt, cấp bậc bố già rồi. Vương Mãn Đôn, lão già này lại dám đi cùng với hạng người tàn nhẫn như vậy. Lưu Thẩm nặn ra một nụ cười còn khó coi hơn cả khóc. Là Vương thúc đấy à? Về ơi, về là tốt rồi, cái đó. Nhà tôi hình như quên tắt bếp và xi. Chúng tôi không làm phiền mãnh tử làm việc. Xử lý cái gì đó nữa. Vương thúc, Lưu Thẩm bọn họ chạy cái gì thế? Cháu đâu phải người ngoài, lẽ nào là do cháu đi lâu quá nên xa lạ rồi? Chắc là bị đám lưu manh vừa nãy dọa sợ cho khiếp vía, vẫn chưa hoàn hồn lại thôi. Kệ đám đàn bà lèo mép đó đi, chúng ta mau về nhà thôi. Ngay lúc này, từ sâu trong thôn đột nhiên vang lên một trận tiếng chiêng đồng náo loạn và tiếng chó sủa. Ngay sau đó, một luồng khói đen bốc lên từ phía tây thôn. Hỏng rồi, đó là hướng nhà cũ của cháu. Lũ xúc sinh đó tuy đã chạy, nhưng trong thôn chắc chắn vẫn còn kẻ ở lại gây chuyện. Lũ xúc sinh này, nếu không phải cái Trần lão phong thấp này của tôi phát bệnh vào cái lúc quan trọng này, thì mấy tên tiểu tặc này tôi đã sớm ném chúng vào rừng cho sói ăn rồi. Lý Thiết Quân nhìn thoáng qua, cánh cửa sau bị mấy tên lưu manh cầm hàng nóng chặn kín, liều mạng bảo vệ bài vị trong lòng một mảnh thê lương. Liệt tổ liệt tông trên cao, đứa cháu bất hiếu. Lý Thiết Quân đã cố hết sức rồi. Trong sân, mấy tên côn đồ đang phóng hỏa vẫn còn đắc ý nhìn vào bên trong. Ui cha, cái quái gì thế này? Chỉ thấy Đại Mãnh lái chiếc xe ba bánh chở đầy cải bắp, khúc bay cổng sân với tiếng gầm rú lao thẳng tới. Trước khi dừng lại còn đâm bay hai tên côn đồ. Bụi mù tan đi, lộ ra diện mạo thật sự của người tới. Đó là một người đàn ông cao gần 2 mét, trông sừng sững như một tòa tháp sắt. Đám lưu manh theo bản năng lùi lại một bước. Đây là vị thần phương nào vậy? Đó là xác người sao? Tên này là ai? Cũng là dân trong nghề à? Nỗi sợ hãi đến từ sự không biết là chí mạng nhất. Không ai dám động đậy, sợ sẽ làm chọc giận gã đàn ông. Trông còn giống giang hồ hung tợn hơn cả bọn chúng này. Đại Mạnh thậm chí chẳng thèm nhìn đám lưu manh đó lấy một cái, nhanh chóng đi tới trước cửa chính. Qua khe cửa, thất thoáng có thể nghe thấy tiếng ho kìm nén của Nhị thúc bên trong. Khóa cửa bị kẹt chết rồi, không kịp nữa rồi, chỉ có thể dùng sức thôi. Mở ra cho ta. Tiếng gầm trầm thấp vang dội trước mặt bao nhiêu người. Hai cánh cửa gỗ dày bị Đại Mãnh dùng sức giật phăng ra khỏi tường. Trong nhà, Nhị thúc Lý Thiết Quân đã chuẩn bị sẵn sàng liều mạng. Nhờ ánh lửa, nhìn rõ bóng dáng cao lớn ở cửa. Nhị thúc không sao chứ? Nhìn thấy khuôn mặt quen thuộc của cháu trai mình, Lý Thiết Quân thở phào nhẹ nhõm. Nhưng ngay lập tức khí thế hào hùng trỗi dậy. Mãnh tử, cháu về thật đúng lúc. Lũ chó chết này bắt nạt người quá đáng. Hai bác cháu mình liều mạng với chúng. Nhị thúc, chân cẳng thúc vẫn chưa khỏe hẳn, cứ ở đây xem cháu tác chiến, đánh đuổi mấy cái hạng xấu xa này. Mình cháu là đủ rồi. Lý Thiết Quân ngẩn người, nhìn ánh mắt kiên định của cháu trai rồi gật đầu. Được, cháu cứ lo phía trước, Nhị thúc canh gác sau lưng cho cháu, cẩn thận đấy. Đám người này có hàng trong tay.
Nhóc con, mày thuộc băng nhóm nào? Cũng không thèm nghe ngóng xem đây là địa bàn của ai à? Dám phá hỏng chuyện tốt của lão tử, mày chán sống rồi phải không? Trương Bưu thấy đối phương căn bản không coi mình ra gì, liền tức giận gầm lên, mẹ kiếp, tất cả đầu người ra làm gì? Nó chỉ có một mình thôi, đứa nào phế được nó cho tao? Lão tử thường 10.000, trọng thường tất có dũng phu. Hơn 10 tên lưu manh của Kiến Thiết Đại Long hò hét lao lên. Chưa đầy 1 phút sau, trong sân ngoài Đại Mãnh và Nhị Thúc ra, chẳng còn ai đứng vững được nữa. Khắp mặt đất toàn là tiếng rên rỉ đau đớn của đám lưu manh đang lăn lộn. Khá làm nhóc con, sức trâu này không uổng công lớn xác thế kia. Đừng động, mẹ kiếp tất cả đừng động. Động nữa lão tử cho bay màu đấy. Chỉ thấy Trương Bưu hai tay nắm chặt một cây đồ chơi hỏa mai tự chế, họng súng chĩa thẳng vào đầu Đại Mãnh. Mãnh tử cẩn thận, đó là hàng thật đấy. Đại Mãnh ra hiệu cho ông lão đừng lo lắng, ngay sau đó quay đầu nhìn chằm chằm vào Trương Bưu. Tâm niệm vừa động, không chút do dự mở ra thần kỳ trận thế. Trong chớp mắt, không khí dường như đóng băng lại. Dưới góc nhìn của Trương Bưu, thế giới ngay lập tức bị bao phủ bởi một lớp kính màu máu. Sau lưng người đàn ông cao lớn trước mắt, lúc này trở nên u tối và đáng sợ. Dường như giây tiếp theo, hắn sẽ bị con quái thú hình người này xé thành mảnh vụn. Ngay cả linh hồn cũng bị nuốt chửng, một loại sức mạnh đến từ bản năng sinh học, dọc theo xương sống xông thẳng lên đỉnh đầu. Đại Mãnh cúi người xuống, như xách một con gà con mà nhấc Trương Bưu lên. Lớn tướng thế này rồi, có chuyện gì không thể bình tĩnh mà nói, cứ phải động dao động súng làm gì? Phát hiện mục tiêu cực độ sợ hãi đáng ngất xỉu. Cấp độ sợ hãi cộng 3.000. Nhị Thúc, tố chất tâm lý của tên này kém quá. Cháu còn đang định giảng đạo lý với hắn, khuyên hắn làm người tốt, sao hắn đã lăn ra ngất rồi? Ê, Mãnh tử cháu không sao chứ? Thúc đã báo cảnh sát rồi, cảnh sát tới ngay đây. Vương Mãn Đôn đang hồn hển xông vào, tay còn cầm một viên gạch. Rõ ràng là đã phải đấu tranh tâm lý rất lâu mới dám quay lại cứu viện. Chuyện này là sao? Mãnh tử, cháu chặn bọn họ. Không được cử động, thả con tin xuống, lập tức đầu hàng. Dưới gốc cây hoè già ở lối vào thôn Kháo Sơn, mấy bà thím sau khi ăn cơm tối xong đang thực hiện cuộc trao đổi thông tin hàng ngày. Nghe gì chưa? Mãnh tử nhà lão Lý lần này thật sự xong đời rồi. Tôi đã nghe ngóng kỹ rồi. Một mình nó đánh hơn 20 người. Đám lưu manh đó tuy không phải hạng tốt lành gì, nhưng Mãnh tử ra tay ác quá. Nghe nói tay chân người ta đều bị tháo xuống hết rồi. Cái này gọi là phòng vệ quá mức, phải đi tù đấy. Thật hay giả thế? Vậy chẳng phải nhà lão Lý tuyệt hậu rồi sao? Con giả được à? Không thấy xe cảnh sát tới mấy chiếc rồi sao? Đúng là cái số rồi, nhìn cái mặt Mãnh tử như thế, tôi đã biết sớm muộn gì nó cũng vào đồn mà. Lưu Quế Hoa, bà ngậm miệng lại đi, ai bảo Mãnh tử phải đi tù? Mãnh tử đó là chính đáng phòng vệ. Hơn nữa tôi nói cho mọi người biết, Mãnh tử lần này là lập đại công trở về đấy. Cảnh sát đã kiểm tra trên hệ thống cảnh vụ rồi. Trước đây cậu ấy không chỉ bắt được mẹ mình, mà còn bắt được cả tội phạm truy nã nữa, là anh hùng đấy. Cảnh sát chắc chắn sẽ thả cậu ấy về thôi. Mọi người phải có lòng tin chứ. Lão Vương, chắc ông sợ đến lù lẫn rồi hả? Cứ cho là nó bắt được tội phạm đi, không bị coi là tội phạm truy nã mà bắt đi là may rồi. Cả thôn này ai mà không biết Mãnh tử đi nuôi lợn chứ? Lấy đâu ra bản lĩnh mà bắt người? Đúng thế, Lão Vương ông đừng bốc phét cho nó nữa. Nếu thật sự được thả về thì trừ phi mặt trời mọc đằng Tây. Tới rồi, xe cảnh sát tới rồi kìa, xem đi. Tôi đã bảo là bị áp giải về để chỉ điểm hiện trường mà. Nếu là thả người thì sao lại dùng xe cảnh sát đưa về chứ? Đại Mãnh và Sở trưởng Vương Kiến Quốc bước xuống xe. Mọi người nín thở, chờ đợi cảnh tượng bị còng tay, bị mắng nhiếc, bị đẩy đi như trong tưởng tượng. Chỉ thấy Vương Kiến Quốc mặt mày rạng rỡ, nắm chặt lấy bàn tay to lớn của Đại Mãnh. Đồng chí Lý Đại Mãnh, lần này đa tạ cậu nhiều, cần gì cứ bảo, sau này đứa nào dám quấy phá thì cứ gọi thẳng cho tôi. Xe cảnh sát quay đầu rời đi. Đại Mãnh đứng ở đầu thôn tiễn một lúc, sau đó quay người, sải những bước chân vững chãi đi vào trong thôn. Vương Thúc, Lưu Thẩm, mọi người đang nghỉ ngơi à? Đang nghỉ. Ai cha, Mãnh tử, Thẩm đã biết ngay là cháu có tiền đồ mà. Thẩm đã bảo rồi, giống nhà lão Lý làm sao mà là người bình thường được. Mãnh tử, cháu có muốn lấy vợ không? Chỉ cần cháu gật đầu một cái thôi. Trở về nhà cũ họ Lý, trong sân là một đống hỗn độn. Mãnh tử, việc xây dựng lại này cần nhiều nguyên vật liệu lắm. Dạo này Kiến Thiết Đại Long đang phá phách. Em là chúng ta đi mua vật liệu, người ta cũng chẳng dám bán cho mình đâu ôi. Chỉ có thể ngày mai đi hỏi xem thế nào thôi. Nhị Thúc ngồi trên ghế, xoa cái đầu gối đang âm ỉ đau, lông mày cũng nhíu chặt ải. Nhà cũ bị hủy, chấn thương chân tái phát, lại còn phải đối mặt với sự trả thù của Đại Long. Lúc này Đại Mãnh tâm niệm khẽ động, hệ thống mở vòng quay 10 lượt liên tiếp. Xác suất trúng thưởng gấp đôi. Giải thưởng xe Mercedes tăng, điện thoại đời mới, tiền mặt, xe Mercedes, vàng thỏi, cả đồng hồ Rolex nữa. Cho xin cái gì có ít chút đi, cái gì hữu dụng tí đi mà, đừng toàn ra mấy cái thứ linh tinh đó nữa.
Chúc mừng ký chủ nhận được các phần quà sau: 131 măng khô nhanh siêu cấp, phong thủy kiến trúc học từ nhập môn đến tinh thông, 20 miếng liệt dương khu hàn thiếp, 2 chai rượu Mao Đài Phi Thiên 53 độ, 4 chiếc máy thét chói tai đồ chơi, 40 ngón tay giả trơn và 4 bao gạo Đông Bắc. Đại Mãnh nhìn đống đồ trong kho hệ thống. Máy thét đồ chơi và mấy thứ dùng để trông, ngón tay giả làm mí mắt anh giật liên hồi. Nhưng khi nhìn thấy đống 11 măng, rượu Mao Đài, đặc biệt là lúc thấy liệt dương khu hàn thiếp, tảng đá lớn trong lòng Đại Mãnh cuối cùng cũng được hạ xuống. Buổi tối, trong căn phòng nhỏ không bị hỏa hoạn ảnh hưởng, Đại Mãnh lén lấy từ trong kho hệ thống ra một miếng liệt dương khu hàn thiếp. Nhị thúc, đây là loại thuốc đặc trị mà cháu mang từ ngoài về, chuyên trị bệnh phong thấp lâu năm đấy, thúc dùng thử xem. Mãnh Từ đừng tốn tiền nữa, cái chân này của nhị thúc là bệnh cũ rồi. Mấy năm nay loại thuốc ngoại hay bí phương gia truyền nào mà chưa thử qua. Dán lên thấy mát lạnh mà chẳng có tác dụng gì, chẳng thà mặc thêm cái quần bông còn thực tế hơn. Cái này lại bị người ta lừa mua rồi phải không? Nhị thúc cứ yên tâm đi, cái này không phải mua đâu, là bạn cháu tặng đấy, không tốn tiền. Người ta bảo dán lên là nóng ngay, không hiệu quả không lấy tiền. Thúc cứ coi như nể mặt cháu, dán thử một miếng xem sao, dù sao cũng chẳng mất gì. Nhị thúc không nỡ từ chối tấm lòng hiếu thảo của cháu trai, thở dài một tiếng. Được rồi, dán. Dù có là dán miếng da chó lên, chỉ cần là cháu mang về thì lòng nhị thúc cũng thấy ấm áp rồi. Sau đó Đại Mãnh dán cao cho nhị thúc 1 giây, 2 giây, 3 giây. Biểu cảm vốn không mấy để tâm của nhị thúc ngay lập tức đóng băng. Đôi mắt đột nhiên trợn trừng, một luồng khí nóng hừng hực từ chỗ dán cao ngay lập tức bốc lên, xua tan cái lạnh tích tụ nhiều năm trong kẽ xương. Cảm giác sảng khoái đó xông thẳng lên đỉnh đầu. Ui cha, cái này nóng thật. Nóng thật đấy, cứ như có người đang xoa bóp xương cốt cho ta vậy. Đây cũng là bạn cháu tặng, để dành cho thúc uống, giúp thoải mái gân cốt, hoạt huyết hóa ứ. Cái thằng danh này, tiêu xài hoang phí quá. Nhị thúc tuy mắng mỏ, nhưng hốc mắt đã hơi ửng hồng. Sau khi lo cho nhị thúc ngủ say, Đại Mãnh lấy cuốn sách phong thủy kiến trúc học ra. Cái hệ thống này lại định giở trò gì đây? Trước thì cho cái kỹ năng diễn xuất sơ cấp, giờ lại đưa cả cuốn sách xem phong thủy. Chẳng lẽ chê mình diễn vai ác quá đạt rồi, muốn mình sau này đừng đóng phim nữa mà chuyển sang xem phong thủy à? Dù trong lòng lẩm bẩm, nhưng dù sao cũng là tốn 1 vạn điểm sợ hãi mới quay được, không thể lãng phí. Tâm niệm vừa động, cuốn sách hóa thành luồng sáng nhập vào giữa lông mày, trong óc ngay lập tức tràn ngập một lượng lớn kiến thức về địa mạo Xuân Xuyên, âm dương ngũ hành. Cái thứ này hình như còn phức tạp hơn cả công thức nấu ăn nhiều. Đại Mãnh có chút tò mò, đẩy cửa đi ra ngoài sân, ánh trăng như nước soi dọi lên đống đổ nát. Đại Mãnh nhìn quanh mảnh đất nhà mình bị thiêu rụi, ánh mắt cuối cùng dừng lại ở phía sau, phía cánh rừng đen kịt nhấp nhô trên núi. Đó là núi Mộ Tổ, cũng là nơi mà Kiến Thiết Đại Long muốn cướp đoạt. Tựa sơn hướng thủy, tàng phong tụ khí, tả thanh long vương thủ, hư bạch hổ đề phúc, chính là mảnh đất phong thủy bảo địa trong sách nói. Xem ra tổ tiên chọn mảnh đất này để xây nhà là có tính toán cả. Hèn gì đám người của Kiến Thiết Đại Long cứ nhất quyết đòi cướp mảnh đất này, nắm giữ kỹ năng mới. Đại Mãnh nhìn đống đổ nát khắp sân, trong lòng không hề có chút nản lòng nào, ngược lại còn dấy lên hào khí muốn xây dựng lại quê hương. Đã muốn sửa, vậy thì phải sửa cái tốt nhất. Ngày hôm sau, Lý Thiết Quân ngủ một mạch tới tận trưa. Cái bệnh chân này khiến ta bao nhiêu năm nay chưa được giấc ngủ ngon nào. Miếng dán này đúng là thần kỳ thật. Cảm giác đau nhức lâu năm vậy mà đã tan biến hơn nửa rồi. Mang theo vài phần nhẹ nhõm đi ra sân. Trong khoảnh sân vốn dĩ trống trải, lúc này bên lề đường đang đặt mấy chục bao 11 măng, bên cạnh còn chất đống cát sỏi như ngọn núi nhỏ. Đại Mãnh đang vung sảng trộn 11 măng. Mãnh tử, đống này, một đêm lấy đâu ra nhiều đồ thế này? Nhị thúc tỉnh rồi à? Đây là đêm qua cháu liên lạc với đồng đội cũ ở đơn vị, họ chuyển đến ngay trong đêm đấy. Đây là công trình đặc chủng, vật liệu thừa này trên thị trường không mua được đâu, chuyên dùng để xây hầm trú ẩn và công sự đấy, chắc chắn lắm. Đồng đội tặng à? Lý Thiết Quân nghi hoặc nhìn đống vật liệu đó, lại nhìn vẻ mặt cổ quyết của thằng cháu, trong lòng cũng yên tâm phần nào. Thôi được, chỉ cần không phải trộm cắp cướp giật là được. Loại 11 măng này nhìn cứ lạ lạ, nhưng nếu đúng như cháu nói là xây được công sự, vậy thì nhà mình xây xong, chẳng sợ đám khốn khiếp nhà Đại Long lại đến phóng hỏa nữa. Đại Mãnh gật đầu, trong lòng thầm suy tính, đồ của hệ thống xuất phẩm, giới thiệu thì nổ vang trời, nào là khâu nhanh, nào là cường độ cao, chắc là không tệ đâu. Lát nữa xây xong, kiểu gì cũng phải lấy búa đập thử xem. Yên tâm đi nhị thúc, lần này sửa xong chắc chắn sẽ kiên cố hơn trước, nhưng bấy nhiêu gạch chắc chắn không đủ, con phải kiếm thêm ít đồ lớn về trấn giữ móng nữa. Vương thúc có nhà không? Mãnh tử đấy à, thúc đây. Cháu muốn mượn chiếc xe ba gác nhà thúc một lát, gạch ở nhà không đủ, cháu muốn ra bãi đá lở chở ít đá tảng về, làm móng là chuyện chính sự mà. Thúc cũng ăn xong rồi, để thúc đẩy xe cho cháu. Đừng, thúc ơi, mình cháu đi là được rồi, đó là việc nặng. Cháu lại có sức trâu, không cần làm phiền thúc đâu. Cái thằng này nói gì thế? Bán anh em xa mua láng giềng gần, làm gì có đạo lý nhìn cháu làm việc một mình chứ. Đang giằng co, Đại Tráng và Nhị Tráng nhà bên cạnh vừa hay đi ngang qua. Hai cậu nhóc này nghe nói Đại Mãnh một mình sự đẹp hơn 20 tên lưu manh, trong lòng ngưỡng mộ không thôi, thế là vội vàng sán lại gần.
Vương thúc, Mạnh ca, hai người định đi chở đá à? Cho hai đứa em theo với, dù sao rảnh cũng chẳng làm gì, tiện thể luyện sức khỏe luôn ha. Có người giúp rồi đây, đại tráng, nhị tráng là những thanh niên khỏe mạnh có tiếng trong thôn đấy. Đi đi đi, cùng đi nào. Đại Mãnh sợ phụ lòng tốt của hàng xóm, đành phải gật đầu. Vậy được, chúng ta đi thôi. Có điều tôi nói trước, đống đá đó, lát nữa các cậu đừng có giằng quá, chấn thương lưng là không tốt đâu. Mấy người đẩy xe bò đến bãi đá lở sau núi. Nơi này trước đây là một mỏ đá. Sau khi bị bỏ hoang đã để lại không ít tảng đá lớn. Mãnh tử, cháu xem tảng này thế nào? Thứ này dày dặn, vuông thành sắc cạnh, nếu có thể mang về đệm góc tường thì tuyệt đối vững chãi. Đại Mãnh nhìn tảng đá đó một cái, ít nhất cũng phải 400-500 cân. Hơn nữa còn có một phần đang lún sâu trong đất. Chọn nó đi, tảng này hơi nặng. Để chống, Mạnh ca, anh nghỉ ngơi chút đi. Đại tráng, nhị tráng, cho Mạnh ca thấy tài năng của hai đứa mình đi. Đừng để người ta nghĩ chúng ta chỉ được cái mã mà không có nghĩa khí. Đại tráng và nhị tráng muốn thể hiện một chút trước mặt thần tượng. Rõ rồi Mạnh ca, anh xem tảng đá này này. 1, 2, 3, tụi em xử lý nó trong vòng một nốt nhạc. Ba người mặt đỏ tía tai, dồn sức nâng lên, tung ra cả sức bình sinh. Chỉ thấy tảng đá xanh đó như đã mọc rễ, không hề nhúc nhích. Ái chà, tôi không xong rồi, tảng đá này quái quỷ thật, nặng kinh khủng khiếp. Nó bám đất chặt quá. Thúc ơi, thực sự không được đâu, cái này phải về lái máy cày, móc dây cáp mới kéo lên được. Thúc, mọi người nghỉ một lát đi, để cháu thử xem. Mãnh tử đừng có cố quá, thứ này thực sự không phải sức người có thể. Trời đất ơi, đây có còn là người không vậy? Mãnh tử, rốt cuộc cháu ở quân đội là đi nuôi lợn hay là đi luyện cử tạ thế? Thúc, đại tráng, nhị tráng uống miếng nước đi, cảm ơn mọi người. Hôm nay thật sự làm phiền mọi người quá. Phiền hà gì chứ, nhưng mà Mãnh tử này, đá thì trở về rồi đấy. Chứ bức tường này cháu định xây thế nào? Hay để Thúc gọi mấy thợ nề qua giúp cháu một tay nhé. Đúng đấy Mạnh ca, em và nhị tráng tuy tay nghề không tinh, nhưng đưa gạch, pha hồ thì vẫn làm được. Hay là để tụi em ở lại giúp nhé. Đừng, Thúc và mọi người cứ nghỉ ngơi đi. Cháu ở trong quân đội có học quá chút kỹ thuật công trình đặc biệt. Xi măng này cũng là loại đặc chủng, khô nhanh lắm. Một mình cháu thông thả làm là được rồi. Thấy Đại Mãnh kiên trì, cộng thêm sức mạnh thần thánh vừa rồi, thực sự đã làm mấy người họ kinh sợ. Vương Mãn Đôn cũng không miễn cưỡng nữa. Vậy cũng được. Vậy cháu tự mình cẩn thận nhé. Có việc gì cứ ho một tiếng. Thấy Vương thúc và mấy người họ đã đi khuất, trong đầu Đại Mãnh nhớ lại nội dung trong cuốn phong thủy kiến trúc học đêm qua. Hít sâu một hơi, chuẩn bị bắt đầu thi công thực sự. Cùng lúc đó, tại văn phòng Kiến Thiết Đại Long, ông chủ Trương Đại Long tức giận đến mức run rẩy cả người. Phế vật, toàn một lũ phế vật. Luật sư vừa mang tin đến, đám người Trương Bưu vì tình nghi phóng hỏa và dùng hàng nóng, hành hung chứng cứ rành rành, căn bản không thể bảo lãnh ra ngoài được, thậm chí có khả năng còn bị điều tra thêm các tội danh khác. Long ca, giờ phải làm sao đây? Nghe nói thằng danh tên Lý Đại Mãnh đó hôm nay đang rầm rộ xây cất ở nhà, làm như đang xây lô cốt không bằng. Chúng ta có nên dùng biện pháp mạnh không? Chắc chắn là không được rồi. Lão Vương Kiến Quốc kia đang nhìn chằm chằm chúng ta đấy. Nhưng nếu nuốt trôi cục tức này, sau này tôi còn mặt mũi nào mà lăn lộn ở trấn Thanh Thạch này nữa? Hắn đảo mắt một vòng, nở nụ cười lạnh. Chẳng phải nó đang xây nhà sao? Vậy thì khiến nó xây không thành công đi. Tìm hai đứa anh em nanh lợi một chút, đêm nay đi dò la tình hình. Nếu có thể phá hoại được gì thì tốt nhất, không phá được thì cũng phải gây khó dễ cho nó. Cắt hết dây điện của nó đi. Loại nhà cũ này mà mất điện thì chẳng làm ăn gì được đâu. Cho nó tức chết luôn, hiểu chưa? Còn tôi, người sở hữu vật liệu xây dựng đỉnh cao từ hệ thống, chỉ dùng vỏn vẹn vài ngày đã dựng lên được bức tường cao cấp bậc quân sự. Đêm tối gió cao, giơ tay không thấy năm ngón. Hai tên đàn em của Kiến Thiết Đại Long lẻn đến bên ngoài tường rào nhà Đại Mãnh, nhìn bức tường cao ánh lên tia sáng u tối. Hai tên đàn em không kìm được mà rụt cổ lại. Đây mà là nhà dân à? Nhìn kiểu gì cũng giống nhà tù thế này. Bớt nói nhảm đi, mau làm việc thôi. Đầu tiên là làm xong việc còn về nhận tiền. Cái nơi quỷ quái này âm u quá, cảm thấy không thoải mái chút nào. Hai đứa đi men theo chân tường, muốn tìm vị trí đầu nối dây điện. Mẹ ơi, cái quái gì thế này? Tên đàn em đi sau cúi đầu nhìn xuống, cũng phát ra tiếng kêu như lợn bị chọc tiết. Đó là món đồ chơi ngón tay mô phỏng mà Đại Mãnh quay thưởng được, bị Đại Mãnh coi như rác, vứt cùng với đống sơn chống gì màu đỏ dung thừa, đổ hết ở chỗ này. Văn phòng Kiến Thiết Đại Long. Trương Đại Long nhìn chằm chằm màn hình điện thoại, sắc mặt còn khó coi hơn là nuốt phải ruồi. Đừng có khóc nữa, nói cho rõ ràng xem nào. Long ca, giận tóc gáy rồi. Cái nơi này căn bản không phải chỗ cho người ở đâu. Anh nhìn xem, toàn là vết thương, đầy đất đều là xi dâu đỏ lòng kìa. Nhị cầu run rẩy đưa ống kính lại gần. Long ca, trong cái sân này chắc chắn có chôn người. Cái thằng Lý Đại Mãnh đó, hắn chắc chắn là một tên biến thái cho đăng sức người hàng loạt, chuyên môn xử đẹp rồi phân xác người ta đấy. Trương Đại Long chỉ cảm thấy da đầu tê dại, một luồng khí lạnh dọc theo xương sống sộc thẳng lên đại não. Thôi xong, thế này thì giải thích thông suốt hết rồi. Hèn gì thằng danh này ra tay tàn nhẫn như vậy, một mình dám đơn đầu với mấy chục tên lưu manh mà mặt không đổi sắc. Hèn gì nó dám ngang nhiên đối đầu trực diện với mình. Long ca, hay là mình báo cảnh sát đi.
Báo cái quái gì mà báo? Đầu mày vào nước à? Loại điên khùng này mà biết chúng ta báo cảnh sát. Cảnh sát chưa kịp tới, cả nhà già trẻ lớn bé chúng ta có khi bị nó xử lý trước rồi. Hơn nữa, cảnh sát mà tra ra chúng ta. Nửa đêm lén lén lút lút tới sân sau nhà người ta rồi lần theo dấu vết. Tra ra đống nợ xấu và hành vi cũ của chúng ta, thì tất cả cùng đi tong. Mau cút về đây cho tao. Ngắt đoạn video, Trương Đại Long vẫn chưa hoàn hồn. Ánh mắt hắn từ kinh hoàng ban đầu dần dần chuyển hóa thành một tia tàn nhẫn muốn ăn thua đủ. Trương Đại Long cầm điện thoại lên lần nữa, quay một số điện thoại. Hello, lão ngoại, sáng sớm mai đánh con máy xúc lớn nhất ở công trường của ông đến thôn Khảo Sơn cho tôi. Lý do à? Lý do là cải tạo nhà nát, thao tác sai lầm. Có chuyện gì tôi chịu, tiền tôi trả gấp đôi. Trương Đại Long nghiến răng, trong mắt lóe lên tia hung quang, quản nó là biến thái cho đăng xuất người gì chứ. Trước hàng chục tấn sắt thép thế kia, tao xem nó có đỡ nổi không. Sáng sớm hôm sau, một chiếc máy xúc màu vàng loang lổ đang phun ra những luồng khói đen kịt, giống như một con quái thú thép đang trực chờ nuốt chửng con mồi, hầm hồ tiến vào đầu thôn. Trong cabin máy xúc, lão ngoại mang vẻ mặt đầy thiếu kiên nhẫn. Sáng sớm ngày ra đã làm phiền giấc ngủ của người ta, lại còn bắt để nuôi cái nhà nát này. Đúng là dùng đại bác bắn mũi. Còn trong chiếc xe hơi màu đen cách đó không xa, Trương Đại Long nhìn chằm chằm vào chiếc máy xúc đó, lòng bàn tay đầy mồ hôi. Sáng sớm thế này, bác thợ ở đội công trình nào lại lái xe đến đây vậy? Nếu lỡ đâm hỏng tường thì ông ấy phải đền tiền đấy. Mọi người đều phiền phức cả. Đại Mãnh nhổ bọt kem đánh răng trong miệng ra, trong lòng thầm nhủ, phải mau ra hỏi cho rõ ràng với bác thợ mới được. Cùng lúc đó, Tô Tiểu Đường cũng đã chạy đến đầu thôn. Cả nhà ơi, tôi có dự cảm hôm nay chắc chắn có biến lớn. Hôm qua tôi thấy trong nhóm có người đăng video ngắn nói Mạnh ca nhà mình ngày đầu về thôn. Ngay cả đồn trưởng cũng bắt tay với anh ấy. Thể chất của Mạnh ca nhà mình là gì, mọi người còn không biết sao? Đi đến đâu là có chuyện đến đó. Chiếc máy xúc này sáng sớm đã hầm hố vào thôn, chắc chắn lại là nhắm vào Mạnh ca rồi. Ngay khi Tô Tiểu Đường lao đến gần nhà cũ họ Lý, máy xúc cũng đã dừng lại. Mẹ ơi, ngôi nhà của Mạnh ca trông thật hợp với anh ấy quá. Trong cabin lái, lão ngoại liếc nhìn một cái, thân hình vạm vỡ cuồn cuộn cơ bắp của Đại Mãnh phía xa, trong mắt đầy vẻ thiếu kiên nhẫn. Hắn cầm loa phóng thanh lên, này, cái tên to xác kia, tránh ra một chút. Nhận được tin báo bức tường này xây trái phép, là nhà nát có thể sập bất cứ lúc nào. Ông chủ nói rồi, vì sự an toàn của cả thôn, bây giờ cưỡng chế tháo dỡ. Có va chạm cháy sức gì chúng tôi không chịu trách nhiệm đâu nhé. Nói láo. Bức tường vừa mới xây xong mấy ngày trước mà đã thành nhà nát rồi à? Tôi xem ai dám động vào đất nhà tôi. Nhị thúc đừng vội. Đại Mãnh chắn Nhị thúc ra sau lưng, quay đầu lại, nặn ra một nụ cười hiền hậu, dễ mến để trấn an đối phương. Bên trong chiếc xe Mercedes màu đen ở phía xa, hắn đang cười nhạo chúng ta không tự lượng sức mình. Hắn căn bản không hề coi máy xúc ra gì cả. Hắn đang khiêu khích. Lão ngoại, đừng nói nhảm với nó nữa, nó đang kéo dài thời gian để chuẩn bị ra tay đấy. Ui thẳng cho tôi, ui bằng cả người lẫn hàng nóng luôn, nhanh lên. Vậy thì đừng trách tôi. Chiếc cầu múc khổng lồ mang theo tiếng gió rít gào, không hề giảm tốc độ, như một con mãnh thú công trình, đập mạnh vào bức tường nhìn có vẻ mỏng manh yếu ớt kia. Đại Mãnh đứng bên cạnh, nhìn chiếc cầu múc lớn đang lao tới, hơi nhíu mày lại. Tô Tiểu Đường ở bên cạnh sợ hãi hét lên một tiếng, ống kính điện thoại rung lắc dữ dội. Nhị thúc lại càng nhắm nghiền mắt lại, không nỡ nhìn thảm cảnh tiếp theo. Bùm, tiếng va chạm kim loại chói tai vang tận mây xanh. Tia lửa bắn tung tóe, khói bụi tan đi, bức tường bên trong vẫn im lìm không hề nhúc nhích, thậm chí đến một lớp da cũng không hề bong ra. Chỉ thế này thôi à? Thứ này nhìn thì ai lắm. Sao mà cứ như làm bằng giấy thế nhỉ? Trương Đại Long ở phía xa nhìn thấy cảnh này, mồ hôi lạnh lập tức ướt đẫm lưng áo. Đây khốn kiếp căn bản không phải là nhà dân. Xi măng chỉ thủy ngân, tuyệt đối là tiêu chuẩn của công sự chống nổ đặc chủng. Hắn quả nhiên chôn thứ gì đó không thể lộ ra ánh sáng ở bên dưới. Bức tường này là để chống tên lửa hạt nhân sao? Nếu không thì nhà ai lại xây sân sau thành ra thế này chứ? Lão ngoại trong cabin lái, nhìn bóng dáng cao lớn kia từng bước tiến lại gần. Khoảnh khắc đó, chút kiêu ngạo của một thợ phá đá trong đầu hắn lập tức tan biến sạch sành xanh. Hắn định đến xử lý mình sao? Bác thợ ơi, xe này của bác mua ở đâu thế? Đồ cũ thanh lý à? Thế này thì không an toàn chút nào đâu. Bác không bị thương ở đâu chứ? Có cần tôi giúp bác gọi 120 đến kiểm tra một chút không? Đại ca, tôi sai rồi, đừng xử tôi không đi bệnh viện đâu. Chiếc xe này là hàng kém chất lượng, là do bản thân tôi thao tác sai sót nên mới làm hỏng thôi. Tôi không báo cảnh sát đâu, tôi cũng sẽ không nói ra ngoài đâu. Cầu xin anh đừng cho tôi đăng xuất mà. Giữa lúc đó, tiếng còi cảnh sát dồn dập truyền đến, nhanh chóng bao vây hiện trường. Đồn trưởng Vương Kiến Quốc dẫn theo vài cảnh viên, hừng hực khí thế xông tới. Vốn dĩ họ đang lập chốt kiểm soát gần đây, vì cục thành phố vừa thông báo có một băng cướp mang theo hàng nóng hung hãn đang lẩn trốn vào vùng núi khu vực này. Toàn bộ lực lượng cảnh sát trong trấn đều đang dàn trận. Vừa nghe thấy bên này có động tĩnh, lập tức chạy tới ngay. Đại Mãnh, chuyện này rốt cuộc là sao? Cậu đang diễn tập quân sự ở nhà đấy à? Sao nhìn cứ như vừa lạc vào chiến trường Si Jin thế này?
Báo cáo đồn trưởng, chuyện này thật sự không trách cháu được. Sáng sớm cháu đang đánh răng, kết quả là bác thợ này như bị điên ấy, cứ thế lái xe đâm thẳng vào tường nhà cháu. Vương Kiến Quốc tiến lại gần, nhìn chiếc máy xúc đó, vết xích bánh xe vẫn còn hiện rõ mồn một, đúng là đâm thẳng vào thật. Ông lại sờ vào bức tường cứng ngắc lạnh lẽo kia, sự nghi hoặc trong lòng như cỏ dại mọc lan ra. Mới có mấy ngày thôi mà, bức tường này được xây lên như thế nào vậy? Thứ này cũng quá cứng rồi đấy, ngay cả máy xúc đâm vào cũng bị phản chấn đến hỏng hóc. Cái này phải dùng bao nhiêu vật liệu tốt đây? Bây giờ bên đội nuôi quân còn dạy cả những tuyệt kỹ của lính công binh này nữa à? Rốt cuộc thằng nhóc này ở trong quân đội đã học được những gì thế? Được rồi, đưa người xuống trước đã. Tiểu Triệu, cậu sang bên kia căng dây cảnh báo đi. Đại Mãnh cậu cũng đừng đi đâu, phối hợp điều tra một chút. Cách đó không xa, Trương Đại Long thấy cảnh sát bắt đầu căng dây cảnh báo, trong lòng cũng biết chuyện hôm nay coi như hỏng bét rồi. Phế, đúng là phế vật. Lái xe, mau lái xe đi. Nhân lúc cảnh sát không chú ý, chúng ta mau chuồn thôi. Ngay khi chiếc xe Mercedes định lén lút chuồn đi, một tiếng động lớn vang lên, nắp ca đến cô chiếc Mercedes bị đâm bẹp rúm vào trong. Ôi da, chết tiệt thật. Đúng là người hiền thì bị người ta bắt nạt, ngựa hiền thì bị người ta cưỡi mà. Cái tên to xác kia bắt nạt tôi thì cũng thôi đi, sao bạn đâu một chiếc xe bánh mì rách nát cũng dám đâm vào tôi thế này? Mù mắt chó của bọn mày rồi à? Có biết lái xe không hả? Có biết ông đây là ai không hả? Cảnh sát đang đứng ngay đằng kia kìa. Bọn mày dám vuốt râu hù mà. Có tin ông đây cho bọn mày ngồi tù mò công không? Bắt lũ nghèo kiết xác bọn mày đến chết luôn. Ngậm cái mồm thối của ông lại đi.